Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tôi đã ăn tôm hùm đất từ con sông mà không ai cần. Cả khu quân sự đều cười nhạo tôi không có cơm ăn. Xem cách tôi làm thế nào để chiếm được trái tim của mọi người. Trong một sự cố, người phụ nữ xuyên thành một người vợ của quân nhân. Nguyên chủ không chỉ vừa ngốc vừa lười, thế mà còn bị sự khiêu khích của kẻ tiểu nhân chạy đến ký túc xá của quân đội. Chỉ vì muốn ngủ cùng phòng với chồng, người đàn ông không để cô ấy thành công. Thế mà nguyên chủ dám nhảy từ tầng 2 xuống, đập vỡ đầu rồi chết. Đường Cẩm cũng vì thế mà xuyên vào thân thể này. Mộ Hằng, cho anh thêm 3 tháng nữa, cố gắng khuyên vợ của anh, đến lúc đó vẫn không thể giải quyết được, đơn ly hôn tôi sẽ phê duyệt cho anh. Lão Mộ, người phụ nữ này được trời gửi đến để trừng phạt anh đấy, anh em cũng không giúp được anh, trại của chúng ta sao lại gặp được một người vợ kỳ lạ như vậy, thật sự cảm thấy không đáng cho anh ấy. Xung quanh có tiếng ồn, Đường Cẩm chỉ cảm thấy chóng mặt. Phía sau đầu vẫn còn hơi đau, ngạc nhiên mở mắt. Người xuất hiện là một anh chàng đẹp trai mặc quân phục. Đầu chóng mặt quá, đầu còn hơi đau. Tôi đang ở đâu? Không sao chứ, sau này có thể đừng làm như vậy nữa không? Những chuyện đáng xấu hổ như vậy. Xấu hổ? Sao tôi lại làm chuyện xấu hổ thế? Và người đàn ông này là ai? Mặc dù trông đẹp trai, nhưng mà vẻ mặt lại lạnh lùng đáng sợ. Lúc này Đường Cẩm lại cảm thấy chóng mặt. Nhìn lại người đàn ông đẹp trai mặc quân phục trước mắt. Đây không phải là chồng mới cưới 3 tháng trong ký ức của cô gái này chứ. Nghĩ đến nguyên chủ là bởi vì muốn cùng ông chồng cùng ngủ với nhau, nam chủ không chịu mới nhảy lầu. Đường Cẩm lúc này thật muốn tìm một chỗ chui vào. Đây là đâu? Anh là ai? Nếu đã không có lỗ để chui, vậy thì mất trí nhớ đi. Vừa vặn vỡ đầu mất trí nhớ rồi. Mộ Hằng bất đắc dĩ, đành phải ôm Đường Cẩm, bước nhanh về phía trạm y tế của quân khu. Đến trạm y tế trong quân khu, Mộ Hằng và bác sĩ đã giải thích tình hình. Bác sĩ khám đầu cho cô ấy. Chẩn đoán cuối cùng, không có vấn đề gì. Khả năng là phần đầu bị đập, hơi bầm tím, mất trí nhớ tạm thời. Quan sát 2 ngày không có vấn đề gì là có thể về. Đường Cẩm bị đưa vào một phòng bệnh. Bên trong còn có một người nhà quân nhân. Người phụ nữ này cô ấy nhớ là vợ của đại đội trưởng Trương, tên là Ngô Tú Lan, cũng sống trong khu quân sự. Chị dâu, chị ở đâu không thoải mái mà ở chỗ này à? Đã phẫu thuật viêm ruột thừa, vết thương chắc đau lắm. Nếu chị dâu muốn uống nước hoặc gọi bác sĩ, chỉ cần gọi cho tôi. Mặc dù cô ấy có đeo băng trên đầu, cũng hơi đau, nhưng việc thảm hại mà nguyên chủ làm cô ấy phải gánh chịu. Bước đầu tiên là thu phục lòng người. Nhờ ký ức của nguyên chủ, chị dâu Tú Lan này nổi tiếng người tốt, nhân phẩm cũng tốt. Chị dâu, tôi đập đầu mất trí nhớ rồi. Hai chúng ta trước đây có vấn đề gì không? Nếu có tôi xin lỗi bạn. Em mất trí nhớ rồi. Vâng, tôi đã bị đập đầu và không thể nhớ bất cứ điều gì. Chị xem trên đầu còn băng đầu lớn nữa nè. Vậy em gọi tôi là chị dâu. Sao em biết tôi đã kết hôn? Ngô Tú Lan năm nay 25 tuổi, mặc dù nguyên chủ năm nay mới 19 tuổi, nhỏ hơn cô ấy 6 tuổi, nhưng cũng có thể gọi cô ấy là chị gái. Tôi thấy trên mặt cô ấy có hào quang của tình mẫu tử, da trắng hồng hào, một khuôn mặt hạnh phúc. Đó nhất định là có tình yêu dưỡng thành mới có biểu cảm như vậy. Vậy em biết tôi là ai không? Tôi không biết, tôi vừa mới biết. Tên tôi là Đường Cẩm, chồng tên là Mộ Hằng. Ngô Tú Lan bỗng nhiên có chút thương hại anh ta, có thể giải thích được là mất trí nhớ. Nhưng sau khi mất trí nhớ này, hình như thái độ nói chuyện cũng tốt rồi, hình như có vẻ khác so với trước đây. Tôi là chị dâu Tú Lan. Em mất trí nhớ chắc sẽ suy nghĩ rộng lượng hơn. Yên tâm đi, Đường Cẩm ở lại bệnh viện 2 ngày, rồi bị Mộ Hằng đón về. Vừa đưa vào cửa, vẫn còn việc ở trại, buổi trưa sẽ mang cơm về cho cô. Nói xong liền vội vàng đi rồi. Đường Cẩm nhìn phòng khách như bãi rác. Điều cô không thể chịu nổi nhất chính là bẩn thỉu. Đường Cẩm dọn dẹp căn phòng một lượt, rồi còn đi tắm. Khi Mộ Hằng mang theo cơm mở cửa phòng mang theo đồ ăn bước vào, ngạc nhiên, phòng khách không bẩn thỉu, có phải là nhà của anh ta không? Chồng, anh đã về rồi, mang theo món gì ngon vậy? Mộ Hằng khi nhìn thấy cô ấy ăn mặc trang điểm như vậy vô cùng ngạc nhiên. Lúc này Đường Cẩm trong sáng và quyến rũ, như tia nắng ban mai, da trắng như tuyết, khuôn mặt như ngọc bích, tỏa ra một mùi hương thuần khiết. Chồng ơi, anh đã ăn chưa? Mộ Hằng lúc này mới lúng túng tỉnh táo lại, không tự nhiên nói, ăn rồi. Vậy thì tôi sẽ không khách sáo nữa, làm việc lâu như vậy, đói chết tôi rồi. Là cô đã dọn dẹp căn phòng này à? Ừ, trong này lộn xộn quá. Chồng ơi, trước đây tôi có lười lắm không? Quân khu tôi còn có việc thì đi trước. Chồng ơi, buổi tối không cần ăn cơm ở nhà ăn đâu. Tôi sẽ làm cho anh. Muốn có được trái tim của một người đàn ông, chúng ta cần phải tấn công từ món ăn trước. Đây là những gì cô ấy đọc trong một cuốn sách. Cô có biết nấu ăn không? Không phải là mất trí nhớ sao? Còn không nhớ mình không biết nấu ăn luôn à? Tôi nghĩ tôi sẽ biết. Cô ấy kiếp trước là một người sành ăn, nấu ăn đương nhiên không thành vấn đề, ăn gì cũng khen. Được rồi, tôi sẽ mua ít thực phẩm khi về. Được, vậy chồng, anh đi làm đi. Cầm lấy tiền theo trí nhớ, sau đó bắt xe đưa đón đến thành phố. Trên xe buýt toàn là người quen, các chị dâu quân nhân nói chuyện nhiệt tình.
Chị dâu, chị bị sao vậy? Đừng làm tôi sợ. Cảnh này làm kinh động mọi người trên xe. Tất cả đều nhìn về phía người phụ nữ bỗng nhiên nằm trên mặt đất. Đây là người yêu của Lục sư trưởng Quách Tố Na. Vừa rồi còn đang nói chuyện với Trần Lệ Lệ. Bỗng nhiên chị ta ngã ra khỏi ghế. Chị dâu, dậy đi, nhanh chóng đưa đến bệnh viện. Mồm 5 miệng 10. Không khí trong xe bỗng nhiên trở nên căng thẳng. Mọi người tránh ra. Giữ không khí lưu thông. Nhanh chóng mở cửa sổ thông gió. Cô ấy vừa nói vừa kiểm tra tình hình của Quách Tố Na. Đây là ngừng tim. Tình trạng này rất có thể là nhồi máu cơ tim. Đường Cẩm nhanh chóng làm phục hồi tim. Người trên xe nhìn thấy hành động này của Đường Cẩm, tất cả đều chết lặng. Trương Lệ Lệ nhanh chóng phản ứng lại Đường Cẩm. Cô muốn chết sao? Cô đang làm gì thế? Phải, Đường Cẩm, đây là tính mạng con người, không phải là trò đùa của cô. Vợ của tiểu đoàn trưởng, mau buông tay đi, giết người thì phải ngồi tù. Cả một đoàn người đang tấn công cô ấy. Đường Cẩm không có thời gian để ý, vẫn nhấn một chút lại một chút. Sau khi hành động này kéo dài vài phút, Quách Tố Na cuối cùng cũng từ từ tỉnh lại. Đường Cẩm nhìn Quách Tố Na tỉnh rồi, cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Tài xế, vẫn là nhờ anh lái xe đến bệnh viện nhân dân. Chị dâu có thể là nhồi máu cơ tim, con phải đến bệnh viện để bác sĩ xem. Đồng chí Tiểu Đồng, cô từng học y khoa. Vâng, lãnh đạo tôi chưa từng học qua một chút, tôi đã từng đọc một số kiến thức sơ cứu trong sách. Vậy thì cô có tài đấy. Cô có muốn tiếp tục học thêm không? Tôi có thể sắp xếp cho cô đến trạm y tế của quân khu, học với bác sĩ Bàng. Nghe nói sẽ sắp xếp cho cô ấy đến trạm y tế. Mấy chị dâu khác đều ngưỡng mộ. Đó là một công việc tốt, 80 tệ một tháng. Con là biên chế chính thức. Đây thực sự là một công việc tốt. Nhưng Đường Cẩm muốn. Trên thực tế, hàng chục tệ một tháng là đủ. Ngoài ra, cô ấy không có hứng thú với việc học y khoa. Cảm ơn lãnh đạo, tôi có kế hoạch khác cho tương lai. Tạm thời không muốn học y. Đường Cẩm cảm ơn thị trưởng Lục, lại xác định chị dâu Quách Tố Na không có gì nghiêm trọng, thì vội vàng rời đi. Đường Cẩm về đến nhà, nấu một nồi cháo gạo kê, rán một vài bánh hành tây. Mộ Hằng đi đến cửa nhà liền ngửi thấy mùi thơm. Cái này chắc là vợ của nhà lão Thẩm đối diện. Thẩm Kiến Quân, đúng là nấu ăn giỏi. Vừa vào cửa thấy mùi thơm nồng hơn. Trên bàn có 2 bát cháo gạo kê, một đĩa dưa chuột lạnh. Đúng lúc này, Đường Cẩm bưng bánh hành tây đi tới. Anh đã trở lại rồi. Bánh này vừa nướng xong, rửa tay đi, ăn khi nóng. Ngon quá, người phụ nữ này thực sự biết nấu ăn. Mộ Hằng ăn một miếng bánh hành tây, bên ngoài mềm, đầy hương thơm. Đây chắc là món bánh hành ngon nhất mà anh ta từng ăn. Anh ta hơi khó tin, người phụ nữ này không chỉ biết nấu ăn và còn nấu rất ngon. Khi khôi phục trí nhớ thì lại biến thành trở lại như cũ chứ. Anh Hằng, trưa mai anh muốn ăn gì? Em sẽ làm cho anh. Anh Hằng, đây là xưng hô mới dành cho tôi. Dù sao 3 tháng nữa sẽ ly hôn. Tên gì thì để cô ta gọi đi, miễn là cô ta không gây ồn ào là được. Buổi trưa tôi ăn nhà ăn là được rồi. Nếu cô có thể tự nấu ăn, ngày mai tôi sẽ không về. Nói xong lại móc ra 30 tệ từ trong túi. Đây là chi phí sinh hoạt trong tháng này. 2 ngày nữa tôi phải đi thực địa thực hiện nhiệm vụ, ước tính phải 10 ngày nửa tháng. Vậy anh phải cẩn thận khi thực hiện nhiệm vụ. Tôi có thể chăm sóc bản thân ở nhà. Đường Cẩm cũng không từ chối 30 đồng của anh ta. Dù sao cô ấy hiện tại rất thiếu tiền, đàn ông chỉ ngăn cản bước chân kiếm tiền của họ. Tạm thời tách ra cũng được. Mộ Hằng vừa đến cổng nhà người nhà, gặp được Lục Văn Sinh từ bệnh viện trở về. Chào thị trưởng, nè nhóc, hôm nay là nhờ vợ anh. Ngày mai tôi sẽ để đài phát thanh của bệnh viện gia đình tuyên truyền. Nói về hành sáu hữu ích, chuyện ly hôn của anh thật sự phải suy nghĩ thật kỹ. Hôm nay tôi thấy đồng chí Tiểu Đường có biểu hiện rất tốt. Giới thiệu cho cô ta công việc, anh cũng bảo cô ta nên suy nghĩ kỹ. Mộ Hằng nghe vậy hơi ngơ ngác. Đường Cẩm sẵn sàng giúp đỡ người khác. Hôm nay lần đầu tiên nghe có người khen ngợi cô ta. Còn là Lục sư trưởng tự mình khen ngợi. Tiểu Đường về nhà không nói với anh sao? Hôm nay cô ta đã cứu mạng chị dâu cậu. Tôi nghĩ cô ta biết cách chữa trị, chuẩn bị đưa cô ta đến phòng y tế. Bị cô ta từ chối, cô ta đã cứu mạng vợ của anh. Cho nên nói đồng chí Tiểu Đường vẫn rất có tình thương. Ngoài ra, trong số những ứng cử viên trở thành tiểu đoàn trưởng, hơn nữa số lượng chỉ có 1. Cho nên vẫn là xử lý tốt quan hệ vợ chồng, đừng để người khác nói ra nói vào. Lục Văn Sinh nói lời khuyên chân thành. Ông ta là người thích người tài. Mộ Hằng, người này có năng lực siêu cấp, cho dù đó là khả năng chiến đấu thực tế cá nhân hay là khả năng lãnh đạo đều là người giỏi nhất. Đây là một thanh niên có tương lai tươi sáng. Không thể vì cuộc hôn nhân này bị trì hoãn. Được rồi, tôi biết rồi, cảm ơn. Đường Cẩm lúc này còn chưa biết, sư trưởng Lục đang nói tốt về cô ấy. Cô ấy đang nghiêm túc vẽ bản thiết kế. Vẽ xong bản thiết kế lại tự cắt 2 bộ quần áo. Cắt xong Đường Cẩm lại làm cảm thấy khó khăn rồi. Không có máy may, nhưng ai sẽ cho cô ấy mượn? Người nhà đều bị nguyên chủ đắc tội hết rồi. Nghĩ đi nghĩ lại, chỉ có thể kiên trì đi tìm Ngô Tú Lan thôi.
Đường Cẩm à, có việc sao? Chị ơi, em muốn mượn máy may của chị dùng. Làm 2 chiếc váy. Em dùng được không? Có à, mất 1 tiếng. Đường Cẩm làm xong 2 cái váy. Hơn nữa còn mặc cho Ngô Tú Lan xem. Sao đẹp thế? Hôm khác em cũng sẽ làm cho chị một cái. Đường Cẩm không khỏi phàn nàn. Ngô Tú Lan này có thân hình đẹp, mặt cũng đẹp, mới 25 tuổi, cũng đang tuổi trẻ. Nhân duyên cũng tốt, mặc quần áo cô ấy làm cũng tương đương với quảng cáo sống. Thật sự, chị em vừa vặn có vải. Bây giờ hãy làm đi. Ngô Tú Lan là một người thẳng tính, làm gì cũng quyết đoán. Được. Tôi sẽ đo vòng 3 cho chị dâu. Chị muốn váy ngắn hay váy dài? Hay váy sườn xám? Sườn xám đi, chị luôn thích sườn xám. Đường Cẩm từ cắt may đến khi hoàn thành sản phẩm mất hơn 1 giờ. Khi Ngô Tú Lan mặc sườn xám, váy bay theo gió, để lộ đôi chân thon dài của chị ấy, dáng đi quyến rũ hơn. Thân hình của chị ấy cao và cân đối, như thể được sinh ra để mặc sườn xám, mỗi cử động đều đầy quyến rũ nữ tính. Hấp dẫn. Đường Cẩm lại thiết kế cho chị ấy một kiểu tóc khác, trông còn xinh đẹp hơn. Quyến rũ nồng nàn. Ngô Tú Lan vui vẻ, không khép được miệng, lập tức liền thân thiết với Đường Cẩm. Mấy ngày còn lại, Đường Cẩm làm phần vải còn lại thành quần áo. Đã làm tổng cộng 12 cái. Đường Cẩm lấy bản thiết kế của cô ấy, lấy quần áo của cô ấy làm và chuẩn bị vào thành phố. Vừa đến khu quân sự, thấy Đường Cẩm ăn mặc đẹp như vậy, tất cả đều ngạc nhiên nhìn cô ấy. Thêm 2 ngày này nữa, đài phát thanh của bệnh viện gia đình luôn phát sóng chuyện Đường Cẩm sẵn sàng giúp đỡ người khác. Mọi người đều biết cô ấy đã cứu vợ của sư trưởng. Đường Cẩm, cô mua chiếc váy này ở đâu vậy? Cũng đẹp đấy. Người nói chuyện chính là Phương Quyên, vợ của tiểu đoàn trưởng Thẩm, tiểu đoàn 2, đối diện với Đường Cẩm. Đây là em tự làm. Trong túi của em còn có 10 mấy cái nữa, nếu chị dâu thích bán cho chị một cái rẻ hơn. Được thôi, vậy tôi sẽ xem có bộ nào vừa ý không. Đường Cẩm lấy ra áo dài. Phương Quyên nhìn một cái là thích luôn. Cái này tôi muốn. Giá bao nhiêu? Cái này giá 30 tệ ở cửa hàng bách hóa. Chúng ta là hàng xóm, chỉ 15 tệ thôi. Cô ấy cũng muốn gần gũi với những chị dâu này. Cô ấy vốn định đi con đường đặt làm riêng cao cấp. Lợi ích trước này sẽ bắt đầu từ những chị dâu này. Tốt, Phương Quyên rất sảng khoái lấy ra 15 đồng từ túi xách. Đưa cho Đường Cẩm. Lương của chị ta ở đoàn văn nghệ tương đối cao, 1 tháng có khoảng 100 tệ, cho nên tiêu tiền thường rất thoải mái. Chị ta cảm thấy 15 đồng này thật sự không đắt, tôi muốn xem có cái nào khác phù hợp không. Được, Đường Cẩm, lần này là mẫu sườn xám. Vẫn chưa đợi Phương Quyên mở miệng, một chị dâu quần khác hét lên trước, cái này tôi muốn rồi. Hôm qua chị ta thấy Ngô Tú Lan mặc, vô cùng đẹp. Cứ như vậy, 12 chiếc váy của Đường Cẩm đều bán hết. Phương Quyên đã mua hẳn 3 cái, những bộ quần áo này vốn là hàng mẫu, cho nhà máy sản xuất quần áo xem. Bây giờ chỉ có thể dựa vào bạn thiết kế để nói về hợp tác. Nhưng không sao, nếu có thể thuận lợi hợp tác thì cô ấy làm lại là được rồi. Dù sao đi nữa, 180 đồng này đã đến tay rồi. Người phụ nữ này đang chạy trên sông, bỗng nhiên nhìn thấy phía trước trong bụi cỏ sâu đang lắc lư. Wow, tôi thấy người khác làm việc rồi à? Cô ấy không thể không tò mò, cẩn thận đi qua. Chỉ thấy trong đám cỏ sâu kia có một vũng nước, có một con rùa trong nước. Ôi được lợi rồi, đây là hoang dã đấy. Đường Cẩm cầm con rùa vui vẻ quay về. Đến cửa quân khu vừa đến giờ làm việc, nên nhiều người hơn bình thường. Đồng chí Đường, đây là rơi xuống sông à? Còn bắt được một con rùa. Xin chào, tôi không rơi xuống sông. Tôi đặc biệt xuống sông bắt được. Cẩn thận đấy, con sông đó rất sâu. Cảm ơn sư trưởng đã quan tâm, súp hầm rùa này vô cùng ngon. Buổi trưa tôi sẽ gửi cho anh một bát thử xem, đưa cho lãnh đạo thì luôn đúng. Một người cũng không ăn hết. Trời nóng quá, không có tủ lạnh, không thể lưu trữ được. Kể từ khi Đường Cẩm cứu vợ ông ta, và vợ ông ta luôn muốn gặp lại cô ấy, muốn cảm ơn cô ấy. Nói chuyện xong với sư trưởng Lục, Đường Cẩm lại gặp Phương Hướng Đông. Cô ấy biết đây là người hướng dẫn của tiểu đoàn 3, quan hệ rất tốt với Mộ Hằng. Chị dâu, sao còn xuống sông bắt rùa nữa? Nước sông nguy hiểm, đừng đi nữa. Nữ nhân này gần đây hình như không làm loạn nữa. Nghe nói còn cứu vợ sư trưởng, chắc chỉ thay đổi vài ngày lại trở lại như bình thường thôi. Xuống sông bắt rùa, nếu chết đuối thì sao? Tôi biết bơi, súp hầm rùa này ngon lắm. Chị dâu à, tôi là huynh đệ tốt của Mộ Hằng. Nếu cô không có tiền để ăn, tôi có thể cho cô mượn. Đừng xuống sông bắt rùa nữa, quá nguy hiểm. Ngoài ra, thứ này trông thật xấu xí, chắc cũng không ngon. Hướng Đông cảm thấy mình là người hướng dẫn này, đã rất quan tâm rồi. Ngay cả sự sống chết của vợ sắp ly hôn của anh em cũng phải quan tâm. Cảm ơn, tôi có tiền. Món hầm rùa này rất ngon. Buổi trưa tôi sẽ gửi cho bạn một bát thử xem. Không cần đâu, tôi ăn trưa ở nhà ăn là được rồi.
Mặc dù cậu ta ăn rất nhiều, nhưng thứ xấu xí giống rác rưởi này và còn được do một người phụ nữ không đáng tin cậy làm, thật không dám ăn. Đường Cẩm đi chợ, mua một con gà và một ít rau, một số nguyên liệu cần thiết cho món hầm. Làm xong cơm, Đường Cẩm một tay cầm súp rùa, một tay bưng đĩa gà lớn đến nhà sư trưởng Lục. Cô tìm ai? Cảm giác hơi quen. Quách Tố Na cố gắng nhớ lại. Chị dâu không nhớ tôi nữa à? Tôi là Đường Cẩm, em là Đường Cẩm. Hôm đó cũng không nhìn kỹ. Cô bé xinh đẹp quá. Tôi biếu súp rùa cho chị và sư trưởng. Đứa bé này, chúng tôi vẫn chưa cảm ơn em. Con biếu thức ăn cho chúng tôi. Thật ngại quá. Đường Cẩm, tôi cứ tưởng hôm nay cô chỉ nói lịch sự với tôi. Không ngờ thật sự đến tặng súp. Tôi là người nói là làm mà. Hãy thử xem món súp rùa này ngon như thế nào. Đáng để cô mạo hiểm xuống sông bắt rùa. Chị dâu, sư trưởng, hai người thử xem món súp rùa này ngon lắm. Đường Cẩm sử dụng phương thức này chỉ chờ sư trưởng Lục khen cô ấy thôi. Sư trưởng Lục cười hì hì nếm một ngụm, vốn không hy vọng. Tôi đã rất ngạc nhiên bởi hương vị thơm ngon này. Ngon quá. Quách Tố Na cũng vội vàng nếm thử một miếng, cũng bị hương vị thơm ngon này chinh phục. Chị ta sống nửa đời người, cũng chưa từng uống qua món súp ngon như vậy. Hai người khen ngợi Đường Cẩm. Đường Cẩm được khen cảm thấy rất vui. Tiểu Đường, tay nghề của cô tốt hơn cả đầu bếp ở khách sạn Quốc Ngân. Tiểu Cẩm, tại sao em không để lại ăn? Ở trong nhà còn lát nữa tôi về ăn, nếu không đến tối sẽ hỏng mất. Cuối cùng đĩa sạch xanh xanh, súp cũng ăn hết rồi. Tay nghề nấu ăn của Tiểu Cẩm quá tốt. Sư trưởng, nếu anh cảm thấy ngon, ngày mai tôi sẽ xuống sông bắt 2 con cá, làm cá kho cho hai người thử xem. Lục Văn Sinh vừa nghe lại muốn xuống sông, không thể không cau mày. Mặc dù ông ta vẫn muốn ăn cơm cô ấy nấu, nhưng mà lúc nào cũng xuống sông rất nguy hiểm. Tiểu Đường, con cá này không phải có bán ở chợ sao? Tôi sẽ cho cô tiền, ngày mai đi mua ở chợ. Chúng ta không xuống sông nữa, hơi nguy hiểm. Xong, lấy từ trong túi ra một tờ tiền lớn đưa cho Đường Cẩm. Không cần mua, bắt trên sông không cần tiền. Ngoài ra, bắt cá rất vui. Tiểu Cẩm, chú của em cũng lo lắng cho em. Con sông đó rất sâu và nguy hiểm. Chú gì chứ? Tôi còn gọi chị là chị dâu cơ mà. Gọi sư trưởng là chú, đây không phải là gọi bừa sao? Tôi không biết phải gọi cái gì nữa. Vậy thì đừng lo lắng nữa, gọi cha mẹ đỡ đầu đi. Ta nhận cô làm con nuôi. Cố Văn Sinh rất thích cô bé này. Nhìn rất thông minh, lại có kỹ năng nấu ăn tốt. Nói là con gái nuôi, sau này mới có thể ăn cơm danh chính ngôn thuận. Ông ấy cũng chỉ có một sở thích này, thích ăn ngon. Nhưng cơm của vợ ông ấy làm lại không ngon bằng một nửa của Đường Cẩm. Sao thế? Không đồng ý à? Đồng ý, tất nhiên đồng ý. Bố mẹ nuôi. Rồi Đường Cẩm cười ngọt ngào, làm kiểu dễ thương, giơ tay ra và nói đùa. Bố mẹ nuôi, có phải sẽ tặng quà cho con gái không? Đứa bé này thế mà lại là một đứa nghiện tiền. Lục Văn Sinh cười lấy ra 10 tấm tờ tiền lớn từ trong túi, đặt nó vào bàn tay dang rộng của cô ấy. Quách Tố Na cũng không muốn tụt lại phía sau, cho Đường Cẩm một cái vòng tay ngọc. Đường Cẩm không hiểu loại ngọc, nhưng nhìn màu sắc này nhất định là ngọc tốt hạng nhất. Cảm giác có thể trị giá vài ngàn tệ. Mẹ nuôi, cái này hơi có giá trị phải không? Tất nhiên là đưa đồ tốt nhất cho con gái tôi. Bà ấy chỉ có một đứa con trai, vẫn còn ở quân khu của Kinh Thành, một năm cũng không gặp được mấy lần. Giờ đây thêm một cô con gái nuôi. Bà ấy thực sự hạnh phúc. Cô ấy giống như một mặt trời nhỏ. Cảm ơn bố mẹ nuôi. Ngày mai tôi sẽ làm cá chép kho và qua lồng hấp để hiếu kính hai người. Đường Cẩm đang vui vẻ vì tự nhiên có thêm một bố mẹ nuôi. Còn có thêm 10 tờ tiền lớn nữa thì gặp phải Trương Bồi Bồi. Nụ cười lập tức cứng đờ. Nguyên chủ chính là do sự tính toán của Trương Bồi Bồi mới làm nhiều chuyện quá đáng như vậy. Giờ nghĩ lại, cái người Bồi Bồi thích Mộ Hằng không phải một ngày 2 ngày rồi. Cho nên lúc nào cũng tác quái với nguyên chủ, khiến cô ấy xấu mặt khắp nơi. Muốn đợi nguyên chủ ly hôn, cô ta dễ dàng thay thế. Ôi, đây là đến làm giá ở nhà sư trưởng Lục. Cô đi ăn xin bị từ chối rồi phải không? Cô là ai? Sao miệng đầy phân vậy? Không có tiền mua kem đánh răng sao? Đường Cẩm trong lòng hận đến ngứa răng, nhưng cô ấy bị mất trí nhớ, không thể cho Trương Bồi Bồi cơ hội vạch trần mình. Nhưng cãi nhau không được thua. Tại sao cô lại chửi thế? Mấy ngày không gặp, cô còn không biết tôi nữa. Cô là minh tinh nào sao? Tại sao tôi phải biết cô? Tôi không phải là ngôi sao, mà là trụ cột của Đoàn Văn Công, là sự tồn tại mà cô không thể leo lên được. Đường Cẩm này bị sao vậy? Thật sự không biết cô ta nữa. Trước đây cô ta rất thích bản thân mình, bảo cô ta làm gì thì cũng làm. Sao bỗng nhiên lại trở mặt, còn giả vờ không biết mình. Tôi chẳng quan tâm cô là trụ cột hay không phải là trụ cột. Nếu không thể leo cao thì không leo. Đỡ hơn rơi xuống và chết. Cứ tưởng ai thèm muốn bám vào cô. Đừng cảm thấy quá tốt về bản thân. Nếu không phải do cô, nam chủ sao ghét nguyên chủ như vậy. Nguyên chủ danh tiếng có thể xấu như vậy. Đường Cẩm đi về phía trước không định để ý đến cô ta nữa. Đường Cẩm, cô dừng lại cho tôi để cô đi sao? Cái đứa đầu đất này hôm nay cũng không để mình vào mắt nữa. Không được,
tôi phải dạy cho cô ta một bài học. Nếu không còn tưởng mình là người ăn chay. Cô là giáo viên thể dục của tôi phải không? Bảo tôi đi là tôi mới được đi à? Bảo tôi dừng là tôi phải dừng à? Đường Cẩm thật sự là chả muốn quan tâm. Cô ấy còn sợ cô ta nữa chắc tập qua cãi nhau. Được chứ? Miệng nhỏ của cô mấy ngày nay không thấy. Nó đã trở nên sắc sảo rồi à? Tôi sẽ tát cô mấy cái cho tỉnh ra. Nói xong giơ tay chuẩn bị cho Đường Cẩm một cái tát. Thấy vậy, Đường Cẩm đá một chân. Trương Bồi Bồi bị ngã 4 chân hướng lên trời. Đường Cẩm chết tiệt nhà cô. Dám đánh tôi. Bố, có người đánh con. Đánh không được thì kiện. Thật trẻ con. Phục rồi, bố nuôi có người đánh con. Bây giờ cô ấy cũng có bố nuôi bảo vệ rồi. Cô điên rồi. Bố nuôi, ai sẽ làm bố nuôi cho một kẻ ngốc như cô? Đoàn trưởng Trương và sư trưởng Lục ở đối diện nhau. Động tĩnh lớn như vậy, hai người đều nghe thấy rồi. Ra khỏi nhà vội vã, và cả Lý Chính Vĩ nữa, ngay cả Quách Tố Na cũng đi theo ra ngoài. Bố, Đường Cẩm này đánh con, bố phải làm chủ cho con. Hãy để anh trai Mộ Hằng ly hôn với cô ta, đưa cô ta ra khỏi nhà gia đình quân khu. Chuyện gì vậy? Sao đang yên đang lành lại đánh nhau? Bố nuôi, cô ta mắng con là ăn xin. Cô nói nhảm, rõ ràng là cô đá tôi ngã xuống đất. Là cô muốn tới đây và tát tôi chỉ trốn thôi. Chính cô nằm ăn vạ trên mặt đất, cô nói dối. Đừng cái nữa, đầu tôi đau lắm. Đại tá Trương, ông nói phải làm gì? Có thể làm gì? Quan lớn cấp một đè chết người. Mặc dù Bồi Bồi là viên ngọc trong mắt tôi, nhưng tôi cũng không dễ dàng tác yêu tác quái trước mặt sư trưởng. Trẻ con cãi nhau thôi, quay về dạy dỗ là được rồi. Sư trưởng Lục, khi nào thì ông nhận một đứa con gái đỡ đầu, rất đẹp nữa. Trương Đại Phúc nghĩ một đằng nói một nẻo, vốn là muốn nói là rất lợi hại, mới nhận đó. Con gái tôi không chỉ xinh đẹp, nấu ăn còn vô cùng tuyệt vời. Trưa mai, Lão Lý, đến đây thử tay nghề của con gái tôi. Lục Vân Sinh chỉ muốn khoe con gái nuôi của mình thôi, khiến họ khoe con gái cả ngày. Cười nhạo ôn ấy không có con gái. Được rồi, ngày mai có lộc ăn rồi, chuẩn bị 2 chai mao đài nhỉ. Có con gái thì nên được ăn mừng chứ. Không vấn đề gì, phải ăn mừng. Trương Bồi Bồi không nói nên lời, thế là trong lòng rất không phục. Nhưng cũng biết Lục sư trưởng lớn hơn cha cô ta, cũng không dám kiêu ngạo nữa. Bố yên tâm, bữa ăn ngày mai con sẽ chuẩn bị đầy đủ, cho người có thể diện. Đứa ngốc này không gây rắc rối cho cha đỡ đầu là được. Không bị đánh đau chứ? Tiểu Cẩm có bị thương không? Nhìn vẻ mặt quan tâm của họ, Đường Cẩm rất cảm động. Quyết định sau này hiếu thuận họ cho thật tốt. Con ổn. Hai người thấy con gái là người có thể chịu thiệt sao? Bố mẹ giỏi như vậy, con gái có thể nuôi giỏi như vậy, làm con gái làm sao có thể tụt lại phía sau? Người chịu thiệt là cô ta, không đánh được con thì lại mách lèo. Buổi chiều, Đường Cẩm đã mua hết mọi thứ cần thiết rồi, mua thêm một ít lụa. Cô ấy chuẩn bị làm một cái sườn xám cho Quách Tố Na. Dù sao người ta tặng cô ấy một thứ giá trị lớn như vậy. Một chiếc vòng tay ngọc bích hàng ngàn và mua một ít vải pha trộn len. Chuẩn bị làm cho Lục Văn Sinh một bộ đồ. Đường Cẩm luôn biết cách báo ân. Người ta đối với cô ấy tốt 3 phần, cô ấy sẽ trả lại người ta 7 phần. Đường Cẩm đến bờ sông, không ngờ lại có phát hiện mới. Chỉ thấy bên cạnh ao nước phía trước có một con tôm hùm nhỏ. Mẹ ơi, bây giờ kiếm được nhiều tiền rồi, lát sau vớt được nửa thùng. Hôm nay không thể chỉ làm một món này, vẫn là phải nhanh chóng câu cá mới được. Cô lại đi tiếp về phía trước, không thấy cá, mà thấy mấy con qua. Đường Cẩm vớt hết qua len bằng lưới, cho vào xô nước. Đường Cẩm lại đi xuống, bắt được một cặp song sinh cá, 2 con cá. Đường Cẩm cảm thấy sắp xong rồi nên quay lại. Vừa đi vào khu quân khu lại đụng phải hướng đông. Chị dâu, sao cô lại xuống sông nữa vậy? Không phải nói ở đó nguy hiểm sao? Con bọ đỏ trong thùng này là cái gì vậy? Con rùa xấu xí thì cũng thôi đi, bây giờ ngay cả con bọ không rõ nguồn gốc này cũng ăn. Xong ăn lại có vấn đề thì sao? Mộ Hằng lại không có ở nhà. Ôi, thật sự làm tan nát trái tim tôi. Phương Hướng Đông vội vàng lấy trong túi ra 10 đồng, đưa cho cô ấy. Chị dâu, 10 đồng này chị mua đồ ăn trước nhé. Anh Hằng phỏng chừng mấy ngày nữa sẽ về, nhưng tôi sẽ đưa thêm cho cô. Đây không phải là bọ, đây gọi là tôm hùm đất nhỏ ướp với bia lạnh. Đó quả thực là món ngon của nhân gian. Cái tên cô đặt rất hay. Hướng Đông cười khổ. Sau khi cảm thấy người phụ nữ này sau khi mất tinh thần không bình thường, mấy ngày nay cũng không làm những việc linh tinh, chỉ thích chạy xuống sông và có những thứ kỳ lạ. Cậu em Hướng Đông, tôi sẽ không nói với cậu nữa. Tôi phải về nhà để xử lý tôm hùm đất nhỏ nữa. Đường Cẩm trực tiếp đến nhà sư trưởng Lục, nhìn một đống bọ đỏ trong thùng. Quách Tố Na cũng bị sốc. Con gái à, cái này ăn được không? Mẹ ơi, tôm hùm đất này ăn ngon lắm. Mẹ cứ đợi đi ạ. Làm 2 phần tôm hùm đất, 1 phần vị cay, 1 phần vị hương. 2 con cá, 1 con ôm, 1 con làm chua ngọt, qua thì hấp. Lão Lục, con bọ đỏ này là cái gì vậy? Tiểu Cẩm à, đây là cái gì vậy? Con vớt nó trên sông, ngon lắm. Tôm hùm đất nhỏ này cũng giống với ta ăn tôm hùm đất lớn một lần ở khách sạn ở Kinh Thành. Đây chắc là em trai của tôm hùm lớn phải không? Vâng. Ngon lắm ạ. Con làm 1 phần cho cha nuôi nếm thử. Lục Văn Sinh cho một miếng vào miệng. Bỗng nhiên hương thơm tươi cay kích thích vị giác của ông ấy. Nhai từ từ vị thịt trong miệng. Món này ngon quá nhỉ? Lý Chính Vĩ xem ông ấy ăn hưởng thụ như vậy, cũng thử ăn một miếng.
Lát sau 2 đĩa tôm hùm nhỏ đều sạch sẽ hết. Các món ăn khác cũng hết sạch rồi. Lão Lục, vẫn là con gái ông lợi hại. Con gái nhà tôi xào món nào chảy món đó. Không ăn được. Lý Chính Vĩ tôi đây là có chút ghen tị với Lão Lục rồi ha ha. Tôi đã nói rồi, con gái tôi không chỉ xinh đẹp, tài nấu ăn cũng là số 1. Không nói dối ông chứ. Lục Văn Sinh rất tự hào. Đứa con gái này đã cho ông thể diện. Tôi nói này Mộ Hằng, có phải anh cũng quá tàn nhẫn với chị dâu không? Mặc dù muốn ly hôn, nhưng bây giờ không phải cô ta mất ký ức rồi sao? Cô ta gần đây không gây chuyện nữa. Mỗi ngày xuống sông không phải bắt rùa mà là câu cá. Hôm đó còn nhặt một đống bọ đỏ để ăn. Có phải anh không cho cô ta tiền ăn cơm không? Tôi để lại 30 tệ. Hesi, tôi không lo lắng nữa. Vợ nhà anh quay lại mà quản lý. Lần này, lực lượng đặc nhiệm mà anh dẫn đầu đã lập được công lớn. Tất cả những kẻ buôn bán ma túy đều bị bắt. Không có tên nào có thể trốn thoát. Lãnh đạo sẽ tổ chức tiệc ăn mừng cho các anh. Lần này anh trở thành tiểu đoàn trưởng đã ổn định rồi. Đừng ly hôn nữa. Hướng Đông thật sự là vì tương lai của người anh em này mà lo lắng rất nhiều. Gã này cái gì cũng tốt, chỉ là xui xẻo. Kết hôn với một người như vậy. Đừng lo lắng cho tôi nữa, tôi khác có chừng mực. Hesi anh đến đó tốt nhất là về nhà xem sao. Chắc là vợ anh lại xuống sông tìm thứ để ăn rồi. Anh cho cô ta tiền ăn. Gần đây đừng để cô ta làm loạn nhé. Ông à, ông còn nhớ cháu không? Mấy ngày trước đến rồi, đương nhiên nhớ rồi. Cô gái xinh đẹp như vậy rất hiếm thấy. Vậy tôi vào đây. Lần sau lại mua thuốc lá cho ông. Tôi là nhà thiết kế trang phục. Anh là giám đốc nhà máy ở đây phải không? Tôi là giám đốc nhà máy. Tôi đến để nói chuyện hợp tác với anh. Đây là bản thiết kế tôi vẽ, anh xem đi. Lý Đại Vĩ tiếp nhận bản thiết kế, Dương San cũng xem. Từng cái một đều thiết kế quần áo đẹp. Làm hai vợ chồng kinh ngạc. Có váy ngắn có váy dài. Có quần áo. Những mẫu này họ đều chưa từng thấy qua. Mới lạ và đẹp. Quần áo này thiết kế rất tốt. Những quần áo này cô đều có thể làm được. Tất nhiên, cái này tôi đang mặc là do tôi tự làm. Cô muốn hợp tác như thế nào? Thân hình của chị gái tốt như vậy, tại sao tôi không làm cho chị một chiếc váy ngay tại chỗ? Cô cảm thấy tốt, chúng ta sẽ nói chuyện tiếp. Đường Cẩm thích dùng thực lực nói chuyện. Nếu có thể làm cho Dương San hài lòng, vậy thì tiền đầu tư của cô ấy có thể thêm một chút nữa. Dương San nghe có người khen cô ấy thân hình đẹp, tâm trạng tự nhiên cũng rất tốt. Cô ấy cũng muốn nhìn lại khả năng của nhà thiết kế này. Cứ theo như cô nói, trong thời gian hơn 1 tiếng, quần áo được làm xong rồi. Dương San thay bộ đồ này. Đường Cẩm cũng đi theo, trải cho cô ấy một đĩa tóc kiểu Pháp mềm mại. Chị San, bộ đồ này đẹp quá. Chị San, chị nhìn hình như đã gầy được 10 cân rồi. Đây có phải là mẫu mới của chúng ta không? Quá xa lạ. Tiếng khen ngợi trong xưởng. Tất cả những gì khoe khoang về Dương Sa đều được vang lên. Hai người lại, trở lại văn phòng. Khi Lý Đại Vĩ nhìn thấy vợ mình, cũng là thể hiện tâm trạng rõ ràng sửng sốt. Em nói xem em muốn hợp tác như thế nào. Đường Cẩm đã lấy ra hợp đồng đã chuẩn bị sẵn đưa cho Dương San. Cứ mỗi quý tôi sẽ cung cấp 6 bản thiết kế, chia theo tổng số tiền bán được. Hợp đồng được ký kết là 6 mẫu mỗi quý. Bản quyền thiết kế không phải mỗi mình tôi, cá nhân tôi vẫn có thể bán bất kỳ mẫu nào khác ngoài 6 mẫu. Thời hạn hợp đồng quần áo dự kiến là 1 năm. Nếu hợp tác vui vẻ thì tiếp tục hợp tác. Vậy em muốn chia theo tỷ lệ nào? 5/5 lợi nhuận ròng. Tôi cũng có thể cung cấp một loạt các kế hoạch tiếp thị, đảm bảo quần áo của chúng ta bán chạy. Nếu có thể là 6, 4, nếu không thì 7, 3 cũng không phải là không được. Đừng vững trước đã. Cô gái nhỏ này thật tham lam. Nhưng chị đây coi trọng em rồi. 5 năm hơi cao. 4-6 đi, chị 6 em 4. Kế hoạch tiếp thị mà em nói đến nhất định phải đề cập đến hàng ngày. Dương San sẵn sàng đồng ý. Cô ấy cứ cảm thấy nhân duyên của mình và cô gái nhỏ này hơn nữa cô ấy không hiểu sao lại tin vào thực lực của cô bé này. Cảm ơn chị. Kế hoạch tiếp thị tôi sẽ viết khi về, chắc chắn sẽ nghiêm túc. Cái này bán nhiều, không phải tôi cũng được chia nhiều sao? Sẽ cố hết sức. Hợp đồng đã được ký ngay tại chỗ. Lúc đi, Dương San còn tặng cho cô ấy một cái máy may. Bởi vì cô bé hỏi một câu, máy may có thể mua ở đâu? Thì Dương San đã tặng cho cô ấy rồi. Đường Cẩm, mấy người này đều là đồng nghiệp của đoàn văn nghệ của tôi. Họ đều muốn tìm em mua quần áo. Phương Quyên nhìn phòng dọn dẹp vô cùng sạch sẽ. Trong lòng cũng thở phào nhẹ nhõm. Lúc trước đã đi qua cửa nhà cô bé này, nhưng mùi hôi thối không chịu được. Nó giống như một bãi rác. Đứa bé này thật sự là thay đổi lớn rồi. Bây giờ tôi không có váy sẵn. Nếu chị muốn, mấy chị dâu có thể đo kích thước trước, tùy chỉnh cho mấy người. Mấy người cũng có thể đưa ra yêu cầu của mình. Hôm nay cô ấy vốn muốn đi mua ít vải. Kết quả người ta đến tặng máy may cho cô ấy, cô còn chưa kịp đi. Chúng tôi sẵn lòng đợi. Chúng tôi sẵn sàng chờ, chỉ cần làm xong trong vòng 3 ngày là được. Thời hạn 3 ngày đã đến. Mấy người phụ nữ trong đoàn, tôi rất hài lòng với quần áo của Đường Cẩm. Tất cả lại đặt hàng yêu cầu làm thêm một cái nữa. Đường Cẩm cầm kế hoạch tiếp thị tốt, lại xách nửa túi tôm càng cay. Đến nhà máy sản xuất quần áo. Xin chào, đoán xem tôi đã mang gì cho mấy người. Nói xong mới phát hiện trong phòng không chỉ có hai vợ chồng chị San, và còn có một người đàn ông trẻ. Tiểu Cẩm đến rồi, đúng lúc tôi đang định tìm em. Dương Lệ Phàm nhìn thấy Đường Cẩm mắt sáng quắc.
Cuối cùng cũng hiểu cái gì gọi nhất kiến trung tình. Sao vậy? Là quần áo làm không tốt? Tất nhiên là không, em làm rất rõ về biểu tượng thiết kế. Quần áo làm ra hiệu quả rất tốt. Có một tin tốt cho em. Tháng tới có một cuộc thi thiết kế thời trang quốc gia. Tôi nghĩ em có thể tham gia. Ngay cuộc thi trang phục quốc gia, cô ấy rất hứng thú. Kiếp trước cô cũng từng tham gia và giành chức vô địch. Trước khi xuyên qua, cô ấy đã là một nhà thiết kế nổi tiếng rồi. Cô ấy có studio riêng, đi theo tuyến đường tùy chỉnh cao cấp. Chị San, đây thực sự là một tin tốt cho tôi. Đúng lúc tôi mang đến đồ ăn ngon, hãy ăn mừng nào. Vừa mới vào đã ngửi thấy mùi thơm. Em mang món gì ngon thế? Chỉ riêng mồi cũng thơm như vậy. Nhìn anh kia. Cứ nói đến ăn là mắt sáng cả lên. Lương Sơn phát hiện em trai mình cứ nhìn chằm chằm vào Đường Cẩm, đôi mắt cứ nhìn không chớp. Thằng nhóc này chẳng lẽ là nhìn trúng Đường Cẩm rồi sao? Không phải ánh mắt của nó cao lắm sao? Bảo xem mắt đều không muốn. Đúng là anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Quên giới thiệu rồi, đây là nhà thiết kế Đường Cẩm. Đây là em trai tôi Dương Lệ Phàm vừa tốt nghiệp đại học, đến nhà máy giúp đỡ. Cùng ăn nào? Được, Đường Cẩm, đây là cái gì? Ăn được không? Đây là tôm hùm đất, tôi sẽ cho mấy người xem ăn như thế này. Lý Đại Vĩ vội vàng học cách ăn thử một cái. Món này ngon quá. Em gái em mua tôm hùm đất ở đâu vậy? Lý Đại Vĩ, khách sạn lớn nhỏ ở thành phố Nam Côn đều đã đi qua. Chưa từng thấy loại thức ăn này. Đây là tôi tự làm. Kỹ năng nấu ăn của em gái cũng quá tốt. Lý Đại Vĩ chân thành khen ngợi. Hắn chưa từng ăn qua đồ ăn ngon như vậy. Ăn xong còn muốn ăn, nhịp điệu không thể dừng lại khi ăn. Lần sau, hãy để một ít bia lạnh vào tủ lạnh. Tôi sẽ làm thêm ít tôm hùm. Bia lạnh và tôm hùm là món ngon của nhân gian. Tôi sẽ đi mua bia ngay bây giờ. Anh à, anh mua thêm cầu cơ cho tôi nữa nhé. Đường Cẩm không khách sáo với anh ta chút nào. Cô ấy có thể nhìn ra được hai người này đều là người có thể dễ ở. Được, anh Lý này của em cứ nghĩ đến ăn uống là như thế. Chị ăn mới vậy thôi, nói có đồ ăn ngon. Anh ấy còn chạy nhanh hơn cả thỏ. Chị San, tôi đã viết kế hoạch tiếp thị này rồi. Chị xem lại xem. Còn có, tôi muốn đến xưởng để xem hiệu quả của mẫu. Xem có chỗ nào cần sửa đổi không? Được rồi, chúng ta đến xưởng. Ba người đến nhà xưởng. Nhìn vào sản phẩm đã hoàn thành, tương tự như hiệu của cô ấy muốn. Rất hài lòng, lại nhìn thấy mấy tấm vải xếp chồng lên nhau. Bỗng nhiên có ý tưởng. Chị San, mấy tấm này thường xử lý như thế nào? Mấy tấm vải phế phẩm này, ngoại trừ là một số túi áo trên quần áo, lấp lỗ may hay gì đó, phần còn lại được bán làm phế liệu. Quá nhiều cũng không dùng hết. Bán phế liệu bao nhiêu tiền một cân? 2 xu một cân. Vậy sau này những loại vải phế liệu này đều bán cho tôi đi. Đường Cẩm trong lòng suy nghĩ, 2 xu một cân là quá rẻ. Em muốn làm gì? Em cần phải kéo tất cả đi, còn cần tiền gì vậy nữa? Vậy không thể cho một ít. Nếu cho nhiều thì không cần lấy tiền, không phù hợp có thể dựa theo 2 xu. Nếu em không muốn tiền, chị cũng không muốn nữa, sẽ đồng ý với em. Đứa trẻ này rất nghiêm túc. Dương San thích cô ấy nhiều hơn, lại thêm một ưu điểm nữa, không thích lợi dụng nhỏ. Dương Lệ Phàm cũng thích cô gái này hơn. Xuyên thành một người vợ quân nhân vào những năm 80, tôi bắt rùa trên sông không ai muốn ăn. Toàn bộ quân khu đều cười nhạo tôi nghèo không có cơm ăn. Xem cách tôi sử dụng nó để thu phục lòng người. Đường Cẩm, em sao lại xuống sông bắt rùa rồi? Nếu em không có tiền để ăn, chị dâu cho em mượn trước nhé. Chờ tiểu đoàn trưởng nhà em trở về mới trả lại là được. Cảm ơn chị dâu, em có tiền. Chị biết em làm quần áo mà. Mấy ngày nay kiếm được rất nhiều tiền. Con rùa này chỉ là tiện tay bắt thôi. Súp hầm ngon lắm. Lạc Lạc bị mắc kẹt phía sau Ngô Tú Lan. Đường Cẩm thấy Lạc Lạc rất thích. Nhưng mà thấy nhóc sợ mình như vậy, không khỏi trong lòng cười khổ. Lạc Lạc, chị trước đây làm không đúng. Chị sẽ không bao giờ đánh em nữa. Nhìn thấy con rùa trong tay chị gái không? Làm món hầm ngon lắm. Chị gái làm xong mời em uống nhé. Chị gái còn biết làm khoai tây chiên. Lát nữa cho em ăn khoai tây chiên nhé. Lạc Lạc gật đầu. Có vẻ ít sợ hãi hơn. Nó chỉ là một đứa trẻ 4 tuổi. Nghe nói có đồ ăn thì vui. Chị dâu, chị đi mua đồ ăn đi. Lát nữa em sẽ nói chuyện với chị, giúp chị kiếm tiền tiêu vặt. Cách kiếm tiền. Cô ấy cũng là nông thôn đến, cũng không có việc làm. Cha của Lạc Lạc là một tháng mấy chục tệ. Còn phải gửi cho cha mẹ ở quê một nửa. Cuộc sống của họ cũng rất eo hẹp. Ngoài ra, Lạc Lạc nên đi học sớm thôi. Sau này cần tiêu tiền rất nhiều chỗ. Cô ấy ở nhà cũng nhàn rỗi không sao. Thật sự muốn kiếm tiền làm đồ thủ công. Chị đi mua đồ ăn trước đi, em ướt hết cả người rồi. Về nhà tắm rửa trước đã. Buổi trưa chị mang Lạc Lạc đến nhà em ăn cơm đi. Đến lúc đó chúng ta sẽ nói chuyện chi tiết hơn. Vậy chị mua ít đồ ăn về nhà em xem còn cần mua gì nữa không? Mua một con gà đi. Quay lại đây, em sẽ đưa tiền gì cho chị. Ai trả cũng giống nhau. Được rồi, em về trước. Chị mua xong đồ ăn đến nhà em nhé. Người phụ nữ này từ khi nào trở nên xinh đẹp như vậy? Cái cô gái trước kia đâu rồi? Chuyện gì đã xảy ra trong nửa tháng qua? Và cái máy may kia đâu ra? Máy may từ đâu ra? Đường Cẩm tạm thời không muốn anh ta biết mình và nhà máy quần áo hợp tác.
cho nên không thể nói là chị san tặng. Cái đã qua sử dụng tôi mua chỉ có mấy chục đồng. Cô lấy đâu ra tiền để mua để làm gì? Giọng điệu này nghe trong tai cô ấy rất không chịu được. Cho nên cô ấy cũng thẳng thừng nói, tôi tự kiếm tiền mua nó dùng để làm quần áo. Cô biết làm quần áo? Vâng, những gì tôi mặc trên người là do tôi tự làm. Cô đã mất ký ức xong chưa? Còn chưa, Đường Cẩm thật ra rất muốn nói. Cô ấy không mất trí nhớ, nhưng dường như vẫn chưa đến lúc. Vậy có gì cần giúp đỡ không? Nếu không giúp tôi xử lý một con rùa. Lát nữa hầm súp uống. Mộ Hằng cuối cùng cũng tin lời Phương Hướng Đông. Gần đây cô ta thích xuống sông bắt rùa. Súp rùa này anh ta tự nhiên đã uống qua rồi. Từ nhỏ sống ở Bắc Kinh, bán ở khách sạn này còn không rẻ. Cũng biết rùa có nhiều dinh dưỡng hơn. Vốn định chỉ mua một con gà. Ông chủ vội vàng đóng cửa hàng. Bán miếng thịt này rẻ cho chị rồi. Trông béo và gầy rất tốt. Hôm đó em ở bệnh viện còn nói mời chị ăn thịt kho. Cái này còn nhớ. Em tưởng chị đã quên. Đó là lần đầu tiên em nói mời tôi đi ăn tối. Tôi đã sợ hãi. Thịt này không đến miệng thì lúc nào cũng không quên được. Mộ Hằng nghi ngờ, hai người này khi nào thì hợp nhau như vậy? Đường Cẩm có bạn rồi. Trước đây không ai nói chuyện với cô ấy, trốn tránh cô ấy như tránh tà. Tiểu Đoàn trưởng Mộ đã trở lại. Vậy Trương Quảng nhà tôi có phải cũng đã về không? Mê mơ, quay lại rồi. Có thể nghỉ 3 ngày. Nghe nói Trương Quảng đã trở lại. Ngô Tú Lan đang vội. Chị ấy phải về nhà nấu cơm cho đàn ông của mình. Đường Cảnh chị về nhà thì không ăn ở đây nữa. Trương Quảng không biết nấu ăn. Chị dâu gọi anh Trương cùng đến đây. Nhiều người vui vẻ cùng nhau ăn. Lạc đi gọi chú Phương Hướng Đông cùng đến ăn. Để cậu ta nếm thử con rùa xấu xí. Có ăn được không? Tránh cho cậu ta luôn không thích tôi. Xuống sông bắt rùa. Đường Cẩm biết Hướng Đông là vì Mộ Hằng quan tâm cô ấy. Người ta còn muốn cho cô ấy mượn tiền đây. Mời cậu ta ăn cơm cũng được. Lạc về gọi bố con rồi gọi chú Phương. Mẹ ở đây giúp dì nấu cơm nhé. Nhìn một bàn đồ ăn, Hướng Đông và Trương Quảng đều chết lặng. Đường Cẩm này có năng lực như vậy, tại sao trước đây không nấu ăn? Hai người muốn đi cùng nhau. Khoai tây chiên này ăn ngon lắm. Ha ha. Cái này nhúng nước sốt cà chua này ngon hơn. Súp rùa này ngon quá. Trông xấu xí như vậy, thảo nào chị dâu luôn xuống sông bắt rùa. Chị dâu, lần sau tôi sẽ giúp cô bắt nó. Hướng Đông lần này phục thật rồi. Súp này ngon quá. Cậu ta vốn không dám uống. Thấy Mộ Hằng uống cậu ta mời uống. Không ngờ đây là món ngon của nhân gian. Món ngon thực sự của nhân gian là con bọ đỏ kia. Cậu có dám ăn không? Dám, chúng ta đi ăn xong thì bắt đi. Vậy thì tôi sẽ cố gắng làm món tôm hùm đất cho mấy người ăn một lần, để các người nếm thử xem thế nào mới là món ngon của nhân gian. Chị dâu, tôi có kênh không đầu tư phí mua hàng. Chị tìm mấy người có quan hệ tốt, chị dâu có tay nghề tốt và nhân cách tốt. Tôi sẽ dạy các chị làm một số đồ thủ công, ví dụ như kẹp tóc, đồ lót hoa đầu, quần lót, những thứ nhỏ nhặt. Chúng ta mang đến thành phố bán. Ý hay đấy. Tôi biết nhiều chị dâu quân nhân ở nhà đều có thời gian may vá. Tất cả đều đến từ nông thôn, là một số thủ công nhỏ chắc chắn không có vấn đề gì. Vậy chị tìm người trước đi, sau đó chúng ta sẽ bàn bạc kỹ. Phí tôi thu chỉ thấy rất rẻ và đảm bảo sẽ không hết hàng. Lợi nhuận của những đồ thủ công nhỏ này sẽ rất đáng kể. Đến lúc đó chị làm trưởng nhóm, chị quản lý tài khoản. Đường Cẩm cũng là muốn làm kinh doanh lớn cho bản thân sau này, phát triển một số người có sẵn. Sao được? Đội trưởng, em làm đi, em là lãnh đạo, em bảo làm thế nào thì sẽ làm thế đó. Chúng tôi nghe lời em, tôi còn rất nhiều việc phải làm, có thể không giúp được. Tùy thuộc vào chị để dẫn đầu. Tục ngữ nói, sư phụ giới thiệu môn, thực hành trong cá nhân. Em coi trọng chị, em thấy chị cũng được sao? Chị sợ chị sẽ không làm được. Tôi nói chị dâu nè, chị rất lợi hại. Ngày mai chị sẽ gọi tất cả các chị dâu đến nhà chị. Tôi sẽ lấy vải vụn. Buổi sáng tôi phải đi mua quạt điện trước. Buổi chiều nhé. Được, sáng mai chị đi mua quạt với em nhé. Có thể giúp em bê. Sau khi ăn no nê, Hướng Đông hoàn toàn bị Đường Cẩm mua chuộc. Lão Mộ, tối nay anh ở nhà đi. Nghỉ phép cũng đi chen chúc ký túc xá với người khác thật sự là không ổn. Một chai rượu Ngũ Lương Dạ. Phương Đông uống hết nửa chai, nói chuyện không chú ý lắm. Khả năng uống rượu của cậu không được rồi. 3 ly rượu lười cũng không tỉnh được. Tôi có say đâu. Tôi vô cùng tỉnh táo. Tôi nói nè anh Quảng, tuổi lớn nhất trong chúng ta là 25. Nhưng con anh còn có thể đi mua nước tương rồi. Tôi vẫn là một xử nam. Lão Mộ này còn tệ hơn tôi, đã kết hôn rồi. Vậy mà chưa có con. Đi thôi, tôi sẽ đưa cậu về. Tôi sẽ không quay về. Tối nay tôi ngủ ở phòng anh với chị dâu ngủ phòng kia. Hướng Đông đừng giả vờ nữa. Anh lại biết rồi. Tôi biết tôi không thể trốn tránh đôi mắt của anh. 4 năm đại học ngủ chung đúng là không phí. Ha ha, chú Phương giả vờ tội. Tôi nói nè Mộ Hằng, quan hệ giữa chúng ta là gì? Nửa anh em nửa người thân nửa tri kỷ, nhưng đều không bằng vợ chồng. Đó là mối quan hệ mà người bình thường không thể so sánh được. Ít nhất là bây giờ. Chị dâu xinh đẹp và nấu ăn ngon.
Hơn nữa còn nói sau này thay đổi, tôi chỉ hy vọng hai người sống tốt. Đừng ly hôn nữa. Hướng Đông cũng có tư lợi. Nếu ly hôn thì làm sao để thể ăn cơm chua? Cậu lo lắng hơi nhiều. Người xưa có Vân Chỉ Sĩ không uống nước của đạo tuyền. Người lương thiện sẽ không bị kẻ gian ăn thịt. Cậu Hướng Đông, cậu nghĩ tôi nỡ tình cảm của người khác sao? Không ngờ nhà chị dâu là người văn hóa. Không giống một cô gái từ nông thôn ra. Mộ Hằng cũng rất ngạc nhiên, cô ấy đã thay đổi hoàn toàn kể từ khi mất trí nhớ. Phóng khoáng, tính cách cũng trở nên tươi sáng. Phong cách ăn mặc thay đổi rồi, tính khí thay đổi rồi. Bây giờ ngay cả khí chất cũng thay đổi. Tôi bị mất trí nhớ, không biết trước đây có phải là cô gái thôn quê không, nhưng tôi nghĩ ít nhất cũng phải tốt nghiệp trung học. Hơn nữa gần đây tôi thường xuyên đọc sách, chuẩn bị thi đại học năm sau. Đường Cẩm, không phải em muốn chúng ta cùng nhau kiếm tiền sao? Chị dâu, chị yên tâm, không trì hoãn việc kiếm tiền, vừa học vừa kiếm tiền. Anh Hằng, em cũng không biết anh ghét em như vậy. Nếu em thay đổi cũng không được. Ngày mai đi ly hôn đi. Không được, không được. Chị dâu sao có thể ly hôn? Cái tên Mộ Hằng là một tên đầu gỗ, không hiểu yêu đương, nhưng chắc chắn là một người đàn ông tốt. Tôi đảm bảo với nhân cách của mình. Đường Cẩm à, tiểu đoàn trưởng là người tốt vừa giữ mình trong sạch. Con trẻ đã là tiểu đoàn trưởng rồi. Tương lai vô bờ bến, sao em có thể ly hôn? Ngoài ra, phụ nữ ly hôn không xấu hổ sao? Ly hôn có gì đáng xấu hổ? Phụ nữ cũng chiếm nửa bầu trời. Chị chưa từng nghe một câu này sao? Nếu đàn ông đáng tin cậy, lợn nái có thể trèo lên cây. Cho nên tự dựa vào bản thân mới là an toàn nhất. Làm việc chăm chỉ để kiếm tiền mới là đúng. Đường Cẩm không đồng ý với lời của Ngô Tú Lan. Đó đều là tư tưởng phong kiến của xã hội cũ. Mặc dù cô ấy không phải là người không kết hôn, nhưng cũng không phải là trong đầu chỉ toàn tình yêu. Cô ấy muốn làm người thanh tỉnh, nam nhân và tiền đều muốn. Tất nhiên là tiền xếp đằng trước. Lão Mộc, ngươi xong rồi. Hướng Đông cảm thấy Đường Cẩm thật sự không phải là Đường Cẩm trước kia nữa. Ngay cả Mộ Hằng cũng không hiếm nữa. Cô ấy còn muốn ly hôn. Chắc nguyện vọng này sẽ phải thực hiện rồi. Tôi sẽ đến thành phố, chuẩn bị mua quạt. Buổi trưa anh muốn ăn gì? Nhân tiện em mua ít đồ ăn về, tôi đi mua cho. Tôi lái xe tiện mang theo. Vậy cũng được, em sẽ lấy tiền cho anh. Tôi có tiền. Mộ Hằng có chút không vui. Khi nào anh ta cần tiêu tiền của phụ nữ? Anh ta không thiếu tiền, nhưng người phụ nữ này kiếm được rất nhiều tiền trong nửa tháng này. Hơn 100 tệ quạt nói mua là có thể mua. Làm quần áo có kiếm được nhiều tiền như vậy không? Nữ nhân này thật đúng là không thể tin được. Được rồi, em và chị dâu Tú Lan ngồi xe của anh đi. Em mua chút đồ ăn, nếu không chúng ta chưa đến nhà cha nuôi ăn lẩu đi. Đường Cẩm nghĩ mấy ngày rồi không đến nhà bố nuôi. Vừa vặn sườn xám và bộ đồ đều làm xong rồi. Vậy đến đó đi. Bố nuôi là ai? Bố nuôi là Lục sư trưởng. Sư trưởng Lục là bố nuôi của em. Mộ Hằng cảm thấy người phụ nữ này không gây chuyện nữa. Muốn thành tiên rồi à? Mất trí nhớ này có phép thuật gì? Là bị thần tiên nhập sao? Không phải em đã cứu vợ của Lục sư trưởng sao? Ông ấy nhận em làm con nuôi, có lẽ muốn trả ơn em. Đơn giản thế thôi. Mộ Hằng cảm thấy chắc chắn không đơn giản như vậy. Lục sư trưởng là ai? Sao lại tùy tiện nhận một đứa con gái nuôi? Nhưng nhất thời cũng không đoán được nguyên nhân. Ôi, đừng nghĩ nữa, đến lúc đó anh sẽ tin. Chúng ta đi vào thành phố thôi, muộn rồi, đồ ăn không còn tươi nữa. Chờ hai người xuống lầu, vừa vặn gặp được Ngô Tú Lan vừa nghe nói Mộ Hằng lái xe đưa hai người đi. Chị ấy liền tìm lý do không đi nữa. Chị ấy không ngốc, không đi làm bóng đèn thì hơn. Sau này anh dạy em lái xe đi, em nghĩ lái xe có vẻ dễ dàng. Đường Cẩm nghĩ sau này có tiền thì không thể không muốn mua xe. Đến lúc đó bỗng nhiên nói biết lái có thể rất kỳ lạ. Vì vậy, cần phải làm một sự chuẩn bị trước. Lái xe rất nguy hiểm. Đừng học nữa. Có gì nguy hiểm? Chỉ cần nhìn một tí là em biết lái rồi. Em coi như anh là sư phụ của em. Váy của em ấy đẹp quá. Tôi chưa bao giờ thấy mẫu này trên đường phố. Chẳng lẽ là mua từ tỉnh thành? Mẹ hỏi giúp con nhé, xem em ấy mua ở đâu. Tại sao con không tự hỏi? Khi đến gần Đường Cẩm, chỉ một ánh nhìn thôi, trái tim đập thình thịch. Tại sao cô gái nhỏ này với người quân nhân lại đi với nhau? Giống như cô gái kết hôn với một người lính. Người phụ nữ này bây giờ đã là vợ của thống đốc rồi. Chỉ là một đứa con gái chết sớm thôi. Nếu không bây giờ con gái cũng lớn như vậy rồi. Cô gái này, cô mua váy ở đâu vậy? Cô gái nhà tôi rất thích, cũng muốn mua một cái. Váy của tôi là do tôi tự làm. Vậy thì em thật thông minh. Vậy em cũng giúp tôi làm một cái đi. Bao nhiêu tiền tôi cũng trả. Cô ấy nghe xong tự nhiên trong lòng rất vui. Giao hàng đến cửa làm ăn gì có lý do gì để từ chối. Được rồi, chị cho tôi một địa chỉ đi. Ngày mai tôi sẽ đến nhà phục vụ. Tôi quay lại làm thêm vài cái mới nữa để chị chọn. Hẹn với hai mẹ con thời gian đến nhà vào chiều mai. Đường Cẩm và Mộ Hằng đi về hướng bán quạt. 120 tệ mua một cái quạt điện sàn. Hai người lại cùng nhau đi chợ mua nguyên liệu. Bố nuôi, con đến rồi đây. Tiểu Cẩm đến rồi. Hôm nay chuẩn bị làm gì ngon cho bố nuôi? Chào sư trưởng, chào Lý Chính Vĩ. Lão Lục, hóa ra con rể nuôi của anh là Mộ Hằng. Bố nuôi, sắp chiều tướng rồi. Lục Văn Sinh vội vàng nhìn một cái. Quả nhiên, bước tiếp theo Lý Chính Vĩ thua rồi. Con gái anh còn biết chơi cờ nữa. Quả nhiên là bố giỏi con cũng giỏi.
Ha ha ha, Lục Văn Sinh đắc ý. Cha nuôi, chúng ta sẽ ăn lẩu vào buổi trưa. Con đi nấu súp xương đây. Bố và chú Lý cứ từ từ chơi. Mộ Hằng cái tên nhóc này còn nhường à? Đứng như vậy còn làm gì? Thể hiện xem nào. Lục Văn Sinh đối với Mộ Hằng là rất không khách khí. Đây là binh lính ông ấy huấn luyện, đã coi anh ấy như con của mình. Đừng cầm thế mà còn có thể chơi cờ. Người phụ nữ này bây giờ đầy bí ẩn. Có chuyện gì khác mà tôi không biết. 5 người cùng nhau ngồi quanh bàn ăn lẩu. Mỗi người ăn một đầu mồ hôi. Càng nóng càng ăn. Mộ Hằng lần này nhiệm vụ hoàn thành tốt lắm. Thủ tục của tiểu đoàn trưởng đã được phê duyệt rồi. Lệnh sắp được đưa ra ngay lập tức. Chờ 2 ngày ăn mừng cũng dẫn Tiểu Cẩm đến. Tiểu Cẩm à, người đàn ông này của con vô cùng yêu quý. Con phải làm hậu thuẫn vững chắc cho nó. Yên tâm đi chú Lý. Con phụ trách kiếm tiền nuôi gia đình, anh ấy phụ trách bảo vệ đất nước. Con kiếm tiền nuôi gia đình, cách kiếm tiền như thế nào? Nói cho cha đỡ đầu nghe đi. Bố ơi, đây là bộ đồ con làm cho bố. Mẹ nuôi, đây là sườn xám con làm cho mẹ. Hai người xem thế nào? Ôi, sườn xám này đẹp quá. Thêu tinh tế như vậy, con thêu à? Vâng ạ, mẹ nuôi vào nhà thử xem. Thay sườn xám, Đường Cẩm lại nhanh nhẹn, làm cho Quách Tố Na một kiểu tóc Hàn Quốc. Bố nuôi xem sườn xám này của mẹ nuôi thế nào? Lục Văn Sinh sáng mắt lên, người phụ nữ này lập tức trẻ hơn vài tuổi. Trông thanh lịch, tư thế duyên dáng, mẹ nuôi của con trẻ hơn 10 tuổi. Nói ở độ tuổi 30 cũng tin, phải không? Bố nuôi nói chuyện ngọt xớt. Lúc còn trẻ chắc mẹ nuôi cũng được rất nhiều người yêu thích nhỉ. Thường Nguyệt thêu hoa, Đường Cẩm khen ngợi, làm cho Quách Tố Na xấu hổ. Bố ơi, bố cũng thử bộ đồ đi, xem có phù hợp không? Con gái à, con còn chê cha nuôi không đủ nóng sao? Nhìn một thân mồ hôi của cha, phàn nàn thì phàn nàn, vẫn rất hợp tác, thay bộ đồ vào rồi. Bố ơi, bố xem bố kìa. Mặc bộ đồ này, bố trông trẻ hơn 10 tuổi ngay lập tức. Ngọc thụ lâm phong, khí thế hiên ngang, giống khí thế của đại tướng quân, rất phù hợp với tính khí của bố nuôi. Con Lục à, tôi ghen tị với ông lắm đấy. Ông đúng là nhận được con gái nuôi giỏi, tốt hơn con gái tôi. Con gái tôi nấu ăn rất dở, càng đừng nói may quần áo cho tôi. Thậm chí không thể khâu lấy một cây kim, thậm chí chưa bao giờ mua cho tôi một cái quần lót. Đúng là ghen tị chết đi được. Lý Chính Vĩ thật sự hâm mộ lão Lục. Kế hoạch kiếm tiền của con là làm cá nhân. Đúng rồi, bố, sân nhỏ một tầng bên cạnh viện gia đình. Nó để làm gì? Đường Cẩm nhân cơ hội hỏi một chút. 2 ngày trước cô ấy đã nhìn trúng sân nhỏ đó rồi. Sân đó? Không có gì đâu. Vậy cho con mượn đi. Con muốn những người vợ quân nhân không có việc làm một số thủ công bên trong, kiếm tiền tiêu vặt để dùng. Đường Cẩm cảm thấy sân nhỏ kia để vải vụn cũng thích hợp. Tiết kiệm hơn thuê nhà. Đóng cửa lại là một nhà máy chế biến nhỏ. Dùng đi, nhàn rỗi cũng là nhàn rỗi. Chìa khóa hình như là ở chỗ chú Lý của con. Lão Lý, cho con gái tôi dùng đi. Tất nhiên là cho. Lát nữa tôi sẽ đi lấy chìa khóa cho con. Sau này con lại để nấu cơm cho cha nuôi của con. Gọi chú Lý một tiếng. Lý Chính Vĩ là thật sự thích ăn cơm của Đường Cẩm. Vậy tất nhiên là được. Nếu chú thích tây trang của bố nuôi, cháu cũng sẽ làm cho chú một bộ. Khả năng tầng bốc của Đường Cẩm, đó cũng là hạng nhất. Thật à, vậy ta cũng không khách sáo nữa. Vừa rồi thật sự là thích tây trang của lão Lục, chỉ là ngại mở miệng. Không ngờ mắt cô gái này lại tinh như vậy. Thật là khiến người khác mở rộng tầm mắt. Bữa cơm này ăn rất vui vẻ. Mộ Hằng là thật sự nhìn thấu rồi. Người phụ nữ này rất linh hoạt. Cái miệng nhỏ ngọt ngào đó, dỗ một nhóm người đều rất vui vẻ. Vài hỏng mà nhà máy quần áo không muốn. 1 cân giá chỉ có giá 2 xu. Lần đầu tiên đàm phán để các chị dâu quân nhân mỗi người kiếm được 60 đồng. Chị dâu có chuyện tốt, chính là sân nhỏ bên cạnh quân khu chúng ta có thể dùng rồi. Cũng không cần mỗi ngày leo lầu nằm vất vả như vậy. Chủ yếu là do vải vụn quá vất vả để lấy lên. Chuyện tốt đó là tiểu đoàn trưởng nhà em giúp em phải không? Em tìm sư trưởng Lục để hỏi à? Ngô Tú Lan nghe xong bị dọa sợ, cảm thấy Đường Cẩm rất dũng cảm, dám trực tiếp đi tìm sư trưởng Lục. Đừng quan tâm như thế nào nữa, chúng ta còn phải dọn dẹp sân nhỏ nữa đó. Ước tính mất 2 ngày. Buổi chiều có thể mở. Tí nữa em phải đến thành phố, mua ít vải, chuẩn bị làm vài bộ quần áo. Chị tập hợp tất cả các chị dâu lại với nhau trước. Em quay về lại trực tiếp đến nhà chị. Chúng tôi đã thảo luận vào buổi chiều, ngày mai lại đi dọn dẹp sân sau nhé. Ngày mai các chị dâu cùng nhau dọn dẹp cũng nhanh. Vậy chúng ta chia ra đi. Bây giờ em sẽ đến thành phố, chị đi triệu tập đi. Đường Cảnh chọn một vài màu sắc phù hợp với các cô gái trẻ, lại chọn 2 miếng vải hợp phụ nữ trung niên mặc, rồi vội vàng trở về. Các chị dâu, trước đây em đã làm nhiều việc sai trái. Tiếp theo ở đây nói xin lỗi mọi người. Hy vọng mọi người xem vì em còn trẻ không hiểu chuyện gì, tha thứ cho em. Sau này em nhất định sẽ làm người tốt, làm việc chăm chỉ để kiếm tiền với các chị dâu. Hãy để quá khứ qua đi, cũng chẳng phải chuyện gì to tát. Tất cả đều là những chuyện nhỏ nhặt, đã qua rồi. Ai mà chưa phạm sai lầm, em còn nhỏ, em có thể thay đổi là một đứa trẻ ngoan. Tôi một câu cô một câu, rất dễ dàng tha thứ cho Đường Cẩm.
Cảm ơn các chị dâu, sự rộng lượng của các chị dâu là lớn. Vậy chúng ta hãy bắt đầu. Mọi người phải làm, đó là tận dụng tối đa những miếng vải vụn này. Vải hoa nhỏ chúng ta có thể làm hoa treo đầu. Tơ thật, chúng ta có thể nối để làm một bộ đồ ngủ dây treo. Chất cotton nguyên chất, chúng ta có thể làm quần lót. Chúng ta có thể làm một cái kẹp tóc, cũng có thể làm áo ngực. Một cái túi nhỏ và tay nghề đơn giản trả 5 xu. 1 xu cho mỗi công việc phức tạp hơn một chút. Như vậy những cái túi nhỏ mỗi ngày có thể làm 20 cái, chính là một đống tiền. Cái này phức tạp hơn một chút, mỗi ngày có thể làm 10 cái, cũng là 1 tệ. Bằng cách này, chúng ta có thể kiếm được 2 tệ một ngày. Một tháng cũng khoảng 60 đồng. 60 tệ là quá tốt cho việc đỡ vất vả cho chồng nhà tôi rồi. Hay lắm, thật tuyệt vời khi chúng ta có thể tự kiếm tiền. Chúng ta chỉ cần làm những thứ không cần bán. Công việc này có thể làm mãi không? Mọi người nghe này, người mua em sẽ tìm. Các chị cứ yên tâm kiếm tiền lương. Sản phẩm này có thể làm mọi lúc. Sau này em sẽ cắt một số quần áo cho mọi người làm. Cái này một cái tiền công 1 đồng. Ngoài ra, chúng ta cần mang theo máy may của riêng mình. Thống nhất chuyển đến sân nhỏ bên cạnh sân phụ thuộc quân khu để làm. Tiền công của chúng ta mỗi ngày một thanh toán, nhưng cần kiểm tra hàng. Tay nghề quá kém cần phải làm lại. Cái này giao cho chị dâu Tú Lan. Chị ấy kiểm tra hàng không có vấn đề gì. Thanh toán trực tiếp tiền lương trong ngày. Mọi người còn có vấn đề gì nữa không? Sân nhỏ ở tầng 1 chắc chắn chúng ta có thể sử dụng được. Chìa khóa ở chỗ chị dâu Tú Lan. Ngày mai các chị dâu nếu rảnh, các chị có thể giúp dọn dẹp. Ngày kia chuyển máy may vào. Chúng ta có thể bắt đầu công việc. Đến lúc đó, em đích thân đi dạy mọi người một số cắt may thủ công. Và thực hành tốt. Ngày mai tôi rảnh, tôi cũng rảnh. Chúng ta đều rảnh. Đường Cẩm nhìn các chị dâu đều nhiệt tình như vậy. Trong lòng rất vui. Nhà máy chế biến nhỏ của cô ấy sắp thành lập rồi. Ngày mai vào thành phố đưa quần áo. Nhân tiện xem có phòng trước phù hợp cho thuê không. Bạn đến rồi, vẫn chưa hỏi tên bạn là gì. Tên tôi là Đường Cẩm, tôi là Phó Văn Tĩnh. Tôi nghĩ chúng ta bằng tuổi nhau. Vậy cứ thế gọi tên nhá. Phó Văn Tĩnh rất thích Đường Cẩm. Hôm đó về nhà nghe mẹ cô ấy nói về Đường Cẩm này. Trông giống gì của cô ấy? Văn Tĩnh, đây là váy tôi làm. Thiết kế mới, bạn xem có thích không? Phó Văn Tĩnh mặc thử, rất đẹp. Cô ấy cảm thấy chiếc váy này còn đẹp khi mua ở thành phố. Kiểu cách rất lạ, mặc lên hoàn toàn độc đáo. Đường Cảnh, tôi muốn cả 2 chiếc váy này. Tổng cộng bao nhiêu tiền? Một cái váy 40 tệ, 2 cái tổng cộng 80 đồng. Chiếc váy này trị giá 40 tệ một cái. Nếu là mua ở tỉnh thành chắc còn phải đến 70 đến 80 tệ một chiếc. Cái này nó đẹp hơn nhiều so với váy của tòa nhà cửa hàng bách hóa tỉnh thành. Dì ơi, bộ đồ này con tặng cho dì. Hôm qua tôi cảm thấy khí chất của dì rất đặc biệt. Mặc bộ đồ này chắc chắn là đẹp. Và tôi cảm thấy dì vô cùng thân thiết. Tôi đặc biệt thích dì. Tôi vẫn nên trả tiền cho cháu thôi. Dì à, thật sự là tặng cho dì mà. Dì ăn mặc đẹp rồi. Không phải cũng là làm quảng cáo trực tiếp cho tôi sao? Dì đi thử xem. Đường Cẩm vốn chẳng quan tâm mấy chục tệ này. Tầm nhìn phải dài hạn mới được. Vậy mẹ cũng đi thử xem. Con cũng muốn xem. Thẩm Đông Mai thay xong quần áo đã bị sốc. Khí chất đàng hoàng và thanh lịch, đơn giản là quá phù hợp với thẩm mỹ của bà ấy. Dì ơi, tôi xấu hổ khi gọi dì là dì, nên đổi giọng gọi chị gái mới phải. Chúng ta trông như chị em. Vậy bộ đồ này của mẹ cũng quá đẹp. Chờ 2 ngày, không phải mẹ có buổi tiệc quan trọng với bố sao? Mặc nó đi ạ. Tiểu Đường à, cháu làm quần áo thật đẹp. Tôi sẽ giới thiệu lại mấy chị em tìm cháu làm quần áo. Vậy thì tôi sẽ cảm ơn dì trước. Đường Cẩm, nếu sau này muốn làm quần áo thì đi đâu tìm bạn? Mấy ngày nay tôi đang tìm phòng trước. Muốn mở một cửa hàng quần áo cao cấp hơn một chút, chưa chọn địa chỉ. Tôi sống ở nhà gia đình quân khu, để tôi để lại điện thoại cho bạn. Bạn thuộc khu quân đội. Phải, chồng tôi là quân nhân. Chồng, bạn đã kết hôn rồi. Đúng thế, năm này vừa kết hôn. Tôi sẽ 19 tuổi vào ngày Quốc khánh. Câu nói bình thường này nhưng lại khiến tim Thẩm Đông Mai đập thiếu một nhịp. Ngày Quốc khánh 19 tuổi. Cháu sinh vào ngày Quốc khánh phải không? Phải, sinh vào đêm Quốc khánh. Sinh nhật của tôi rất dễ nhớ, cả nước ăn mừng. Thật là trùng hợp. Không chỉ giống nhau mà còn sinh cùng ngày, cùng tháng, cùng năm. Nhưng con của chị gái tôi đã chết khi mới sinh. Không thể nào sống lại từ cõi chết được. Thật kỳ lạ. Trên thế giới thế mà còn có những cảnh tình cờ. Chúng ta chỉ cách nhau 1 tháng. Tôi sinh vào tháng 11, chúng ta bằng tuổi nhau. Bây giờ bạn là học sinh cấp 3 hay là học sinh năm nhất? À, quên đi, mặc dù điểm số vẫn chưa giảm. Tôi và bố tôi đã hỏi thăm rồi. Cho nên tôi định đọc lại. Năm sau tôi cũng chuẩn bị thi đại học. Nhưng tôi không có tư cách học sinh ở bên này. Tôi chuẩn bị đi thi đại học. Bạn cũng thi vậy, hai chúng ta cùng một đội đi. Nếu không bạn đến trường của tôi. Chú tôi là hiệu trưởng. Không được, tôi còn phải làm ăn kiếm tiền. Không thể mỗi ngày đi học. Đến trường Đường Cẩm không muốn từ bỏ kinh doanh để thi đại học. Cô ấy tốt nghiệp cao học ở kiếp trước. Vậy cũng không thành vấn đề. Bạn có thể đi mỗi khi thi. Học kỳ trước lớp chúng tôi có 2 bạn học. Bình thường không ở trường, chỉ đi khi thi thôi.
Như vậy cũng được đi học vậy sao? Đương nhiên được, đó không phải là câu nói của chú tôi. Vậy một ngày nào đó bạn đưa tôi đến trường để đăng ký đi. Sau này quần áo của bạn và gì tôi sẽ làm hết. Tất cả đều miễn phí, tôi nghĩ vậy là xong rồi. Tôi sẽ nói chú tôi trước. Đến lúc đó thông báo cho bạn. Sau khi Phó Văn Tĩnh nghe nói về quần áo mới của mình, Đường Cẩm nhận làm hết thì rất vui. Đây là điện thoại nhà mẹ nuôi của tôi. Bạn muốn tìm tôi thì gọi số điện thoại này, hoặc trực tiếp đến bệnh viện gia đình quân khu tìm tôi. Tôi nấu ăn rất ngon. Nếu đi, tôi sẽ làm đồ ăn ngon cho bạn, đảm bảo là bạn chưa từng ăn qua. Một khi ăn sẽ nghiện món ngon của mỹ vị nhân gian. Thật đấy, vậy tôi sẽ không khách sáo nữa. 2 ngày nữa tôi sẽ đến tìm bạn. Không vấn đề gì. Đường Cẩm đi trên đường. Hôm nay thu hoạch rất nhiều, nhóm khách hàng cao cấp đã có, việc học lại cũng sắp được giải quyết rồi. Bây giờ chỉ còn lại là tìm phòng trước. Không đi được bao xa, lại gặp Dương Lệ Phàm trên đường phố. Thật là trùng hợp, Đường Cẩm, cô đi mua sắm một mình à? Là anh Dương, tôi đang phụ trách tìm phòng trước, mở một cửa hàng quần áo cao cấp. Vậy cô tìm được phòng nào phù hợp chưa? Nếu không, tôi có thể giúp. Chưa đâu. Anh biết chỗ nào chuyển nhượng không? Đi với tôi, hôm nay tôi đến đây để giải quyết chuyện này. Cậu Dương, cậu có thể cho chúng tôi thêm vài ngày nữa không? Chú Lý, không phải là cháu không cho chú nợ tiền thuê nhà 1 năm rồi. Cửa hàng này của chú không phải là không nhưng con trai chú đánh bạc là cái động không đấy. Tất cả số tiền chú kiếm được đều để nó lấy đi đánh bạc. Tiền thuê nhà này của tôi cũng không nhận được. Tôi bảo cháu nó sửa đổi thì nó sẽ đổi mà. Chú Lý, con cũng thương hại nhưng chúng tôi là doanh nhân, biết cách dừng lỗ. Như vậy 1 năm tiền thuê nhà tôi không cần nữa. Chú có 3 ngày để dọn sạch chỗ này. Ông già Lý tự biết mình đuổi Lý. Không chỉ tiền thuê nhà năm nay không trả được, ông ấy còn mắc nợ người thân. Biết cửa hàng này sớm muộn gì cũng không giữ được. 2 ngày nữa tôi sẽ đóng gói đồ đạc. Đường Cẩm lúc này mới cẩn thận đánh giá cửa hàng này, chính xác kích thước mà cô ấy muốn. Đối diện là cửa hàng bách hóa. Vị trí này là một vị trí đắc địa. Mấy cái này có đủ cho cô không? Vừa đủ. Vị trí này quá tốt. Không ngờ anh lại là một đứa trẻ giàu có. Tất cả đều là sản nghiệp do ông tôi để lại, không phải khả năng của tôi. Mấy phòng này thuê 1 tháng bao nhiêu tiền? Nhà của mình, tiền thuê gì chứ? Sao thế được? Nếu anh không muốn tiền thì tôi không cần. 100 tệ 1 tháng. Dương Lợi Phàm thấy Đường Cẩm kiên trì như vậy, anh ta biết tính cách của cô. Giống như khi mua vải vụn ngày hôm đó, cô ấy kiên trì không muốn cho không. Có phải anh lấy ít không vậy? Người quen không được rẻ hơn một chút sao? Giá hữu nghị. Nếu Tổng Giám đốc Dương đã đồng ý như vậy rồi, tôi sẽ về trước. 2 ngày này anh ký hợp đồng thuê nhà. Tôi đến đây để ký và trả tiền thuê nhà, tôi sẽ gửi cho anh. Tôi vừa lái xe đến đây, không cần rắc rối, tôi đi xe buýt. Chúng ta có thể nói chuyện trên đường đi. Các vấn đề cụ thể của việc thuê nhà. Hoặc tôi sẽ giới thiệu cho cô một nhà máy dệt. Không phải cô cần rất nhiều vải để làm quần áo sao? Vậy thì làm phiền anh Dương rồi. Tôi đợi vài ngày, làm một ít tôm hùm đất và cá bắp cải muối như một món quà cảm ơn. Đến nhà máy quần áo tìm các anh. 2 người cùng nhau bàn bạc rất nhiều chuyện. Đường Cẩm bây giờ tiền eo hẹp, tiền thuê nhà tạm thời trả theo tháng. Sau nửa năm tất cả đều trả hàng tháng. Dương Lệ Phàm không quan tâm đến chuyện này. Nói thế nào cũng được, 2 người nói chuyện. Đến cửa bệnh viện gia đình quân khu, Đường Cẩm không ngờ cô là người nhà quân nhân. Đúng vậy. Đúng rồi, anh Dương, anh biết người trang trí không? Biết. Lát nữa giới thiệu với người nhà máy sản xuất đồ nội thất của cô nhé. Tôi cần tự thiết kế một số tủ trưng bày. Lão mộ đó không phải là chị dâu sao? Người đàn ông đó là ai? Chàng trai trẻ trông rất đẹp trai. Hướng Đông hoàn toàn tập trung sai điểm. Mộ Hằng cũng nhìn thấy. Đường Cẩm cười rạng rỡ với những người đàn ông khác. Anh ấy lập tức cảm thấy trái tim bị chặn lại. Có cảm giác muốn đánh người. Vợ à, em làm gì ở đây? Đường Cẩm bị gọi tiếng vợ này tương đối sững sờ. Nhìn người đàn ông đang đi về hướng này. Người đàn ông này hình như lần đầu tiên gọi cô ấy là vợ. Lạ thật. Người này là ai vậy? Giới thiệu một chút. Chủ nhà của tôi Dương Lệ Phàm. Sau đó lại nói với Dương Lệ Phàm, đây là chồng tôi, Mộ Hằng. Chủ nhà, người phụ nữ này có định chuyển ra ngoài không? Cô ấy thật sự muốn ly hôn với tôi. Nghĩ đến chuyện này, trong lòng Mộ Hằng vô cùng muộn phiền. Và Dương Lệ Phàm sau khi nghe được lời giới thiệu của Đường Cẩm, trái tim cũng đang chảy máu. Cô gái mà anh ta cuối cùng cũng thích, chưa kịp tỏ tình, người ta đã có chủ rồi. Dương đại ca, lát nữa tôi còn có việc. Hôm nay sẽ không mời anh ăn cơm nữa, hôm khác lại mời anh và chị San đi ăn cơm. Hẹn gặp lại. Em vẫn chưa giải thích tại sao em lại thuê nhà. Người phụ nữ này còn nói hôm khác mời đàn ông đi ăn cơm. Chẳng lẽ không phải cũng nhìn trúng người đàn ông vừa rồi sao? Tôi thuê nhà anh ta. Cái này về nhà sẽ giải thích cho anh. Tôi đến sân nhỏ xem dọn dẹp thế nào rồi. Đường Cẩm nói xong, không đợi Mộ Hằng nói chuyện thì nhanh chóng đi về phía tiểu viện. Mộ Hằng trong lòng nhất thời không biết nói thế nào. Lão Mộ đi thôi, đi uống 2 ly nào. Hôm đó nói rồi, Mộ Hằng muốn ly hôn, khả năng sẽ thực hiện sớm thôi. Không ngờ nhanh như vậy. Khi Đường Cẩm đến, sân nhỏ đã được dọn dẹp xong rồi. Đường Cẩm một buổi chiều ra rất nhiều mồ hôi. Đi tắm xong, thay đồ ngủ bằng dây treo và bắt đầu ngồi xuống vẽ tranh. Cuộc thi thiết kế này yêu cầu quần áo nữ mùa hè. Đường Cẩm quyết định vẽ sườn xám. Mộ Hằng mở cửa vào. Những gì nhìn thấy là khuôn mặt tập trung của người phụ nữ với khuôn mặt xinh đẹp của cô ấy, đẹp như một bức tranh. Có phải sau khi ngủ cùng nhau, cô ấy sẽ không ly hôn nữa không? Không phải cô ấy luôn muốn ngủ với tôi vậy thì sao? Cùng ngủ thôi. Mộ Hằng mượn rượu đi qua. Ông Đường Cẩm đang ngồi trên ghế đi vào phòng ngủ. Anh làm gì vậy? Tự nhiên làm như vậy dọa chết người ta rồi.
Không phải em luôn muốn ngủ cùng với tôi sao? Tối nay lên giường đi, anh uống nhiều rồi, đặt tắt xuống đi. Đúng lúc này, một tiếng gõ cửa vang lên. Lão Mộ, tôi vẫn không yên tâm hai người. Anh phải nói rõ ràng với chị dâu. Nam tử Hán có thể cứng có thể mềm. Tôi sợ anh bỏ lỡ chị dâu sẽ hối hận. Tôi cảm ơn cậu đã quan tâm. Cốt cho tôi. Đường Cẩm, lâu rồi không gặp. Khí sắc của cô khá tốt. Có phải đã ngủ với tiểu đoàn trưởng Mộ rồi không? Nếu không, tôi sẽ dạy cô một chiêu mới. Người này là Phan Kim Phượng, vợ của phó tiểu đoàn trưởng Mộ. Trước đây thông đồng với Trương Bồi Bồi, làm mất uy tín của nguyên chủ. Cô ta vì giúp chồng mình tranh thủ vị trí tiểu đoàn trưởng Trịnh. Trương Bồi Bồi là vì muốn có được Mộ Hằng. Hai người liền kết hợp. Chuyện của tôi và chồng tôi không cần cô lo lắng nữa. Chuyện phòng the, từ khi nào cô trở thành người văn minh? Một cô gái thôn quê như cô, tiểu đoàn trưởng Mộ Hằng thích mới lạ. Tôi tốt bụng nói cho cô một chiêu, thế mà cô không thấu hiểu gì cả. Đường Cẩm không thèm để ý đến cô ta. Đối với lại tiểu nhân này, cô ấy lời tốn nước miếng với loại người này. Chuyện hôm qua thuê nhà là như thế nào? À, em sẽ mở một cửa hàng quần áo ở phố Phủ Dung. Anh ấy là chủ nhà của cửa hàng đó. Nếu mở cửa hàng ở phố Phủ Dung, tiền thuê hẳn là rất đắt. Em có đủ tiền không? Tiền không đủ, bây giờ tôi chỉ có hơn 500. Tôi sẽ đi mượn phần còn lại. Cả hai đều không nói gì về chuyện thân mật tối qua, như thể không có gì xảy ra. Em cần bao nhiêu tôi sẽ cho. Thật sự, mượn của anh cũng được. 2.000 tệ, tôi sẽ trả lại cho anh. Chúng ta là vợ chồng, tài sản vốn là một của chung. Nếu một ngày nào đó chúng ta ly hôn, tôi sẽ trả cả vốn lẫn lãi cho anh. Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ của anh phải không? Vâng, ngày mai quân đội mở lễ hội, người nhà đều có thể đi tham gia. Đến lúc đó tôi sẽ đi với chị dâu Tú Lan. Tôi sẽ đến thành phố vào buổi sáng, tìm anh Dương đưa tôi đến cửa hàng đồ nội thất một chuyến. Cần đặt làm một cái gì đó. Buổi trưa chưa chắc đã về được, anh đi ăn nhà ăn đi. Tôi sẽ đi với em. Hôm nay tôi không có việc gì. Hai người cùng nhau xuống lầu vừa vặn gặp Phan Kim Phượng. Đường Cẩm vội vàng nắm lấy tay Mộ Hằng. Phan Kim Phượng ở phía sau tức giận mắng, hồ ly tinh, nửa tháng nay không gặp. Tại sao Đường Cẩm lại xinh đẹp như vậy? Vốn cô ta cũng rất đẹp, chỉ là do quần áo quê mùa lúc trước che mất. Chiếc váy hôm nay mặc sao đẹp thế? Còn có Mộ Hằng không ghét bỏ cô ta nữa. Tôi phải đi tìm Trương Bồi Bồi. Có chuyện gì nói đi, tôi đang diễn tập chương trình. Trương Bồi Bái căn bản là coi thường Phan Kim Phượng. Người phụ nữ này không có văn hóa, vô cùng quê mùa, giống như một con chuột cống. Giao tiếp với cô ta cũng chỉ là lợi dụng cô ta để bại hoại danh tiếng của Đường Cẩm mà thôi. Tôi vừa nhìn thấy cái đứa Dương Cẩm chết bầm đó, ôm cánh tay của tiểu đoàn trưởng Mộ đi ra ngoài, khoe khoang với tôi. Nửa tháng nay tôi không ở đây, sao cô ta không làm ở Mỹ? Tiểu đoàn trưởng Mộ bắt đầu thích cô ta từ khi nào? Mộ Hằng không thể nào muốn cô ta, chắc là cô ta dùng sự mất trí nhớ làm cái cớ để ở gần Mộ Hằng. Mất trí nhớ? Cô ta mất trí nhớ khi nào? Tại sao tôi cảm thấy cô ta biết tôi? Mất trí nhớ của cô ta là giả vờ phải không? Chắc chắn là giả. Tất nhiên Mộ Hằng chắc chắn sẽ không để ý đến cô ta. Vậy thì phải làm sao? Chúng ta phải tìm cách lật tẩy cô ta. Trong bữa tiệc mừng ngày mai, chắc chắn cô ta sẽ đi. Đến lúc đó chúng ta sẽ tìm cách để cô ta mất mặt. Một đứa con gái nông thôn quê mùa phỏng chừng cái gì cũng không biết, sau đó lại nhân cơ hội vạch trần cô ta. Chú hai, chú vẫn còn rất nhàn rỗi. Đơn vị quốc danh này tốt nhỉ? Cô gái này là, ông ta cho rằng Lệ Phan đưa bạn gái đến gặp ông ta. Cô gái này xinh quá, xứng đáng với cháu trai của ông ta. Bạn tôi Đường Cẩm muốn làm vài thứ ở chỗ chú. Cháu muốn làm gì? Giám đốc, tôi muốn làm mấy cái tủ trưng bày và một vài dự án cắt may. Dương Vạn Lý tiếp nhận bản vẽ thiết kế, mắt bỗng nhiên sáng lên. Đây là bản thiết kế cháu vẽ. Học thiết kế rồi sao? Từ nhỏ tôi đã thích vẽ, trí tưởng tượng phong phú mà thôi. Bức tranh này khá đẹp, trình độ của nhà thiết kế chuyên nghiệp. Cháu muốn đến nhà máy của chúng tôi làm việc phải không? Tôi sẽ mở một cửa hàng quần áo. Rất bận đi làm chắc là không được. Nhưng nếu chú giúp hợp đồng này có thể hoàn thành, tôi có thể mua cổ phần công nghệ. Cô gái nhỏ này không đơn giản đâu. Cổ phiếu kỹ thuật. Không phải là muốn nuốt tất sao? Chú hiểu nhầm rồi. Công nghệ là cốt lõi của một doanh nghiệp, làm sao có thể nuốt tất được? Đúng vậy, chú ơi, suy nghĩ này của chú lạc hậu rồi. Được rồi, tôi lạc hậu rồi. Bản thiết kế cháu đặt ở đây, tôi để lão Dương làm. Tay nghề của nó là tốt nhất. Có người rơi xuống sông rồi. Đường Cẩm không nói hai lời liền nhảy xuống. Người lớn nhà chúng em đâu? Tôi tự tiện đưa em trai đến đây chơi. Người lớn không biết, em tên gì? Nhà có xa đây không? Em là Phan Tĩnh, em trai tên là Phan Phong. Chúng em sống ở Phan Gia Trang gần đó. Em tự lái xe đưa em trai đến đây. Phan Tĩnh, em là đứa trẻ lớn rồi, sau này không thể mang em trai đến sông chơi. Ở đây rất nguy hiểm, biết không? Em biết sai rồi, chị gái xinh đẹp, sau này tuyệt đối không đưa em trai xuống sông nữa. Phan Phong là một người đàn ông nhỏ bé, sau này phải nghe lời người lớn, không thể đến sông chơi. Được rồi, Phong, nghe lời chị gái. Phong thật là một đứa trẻ ngoan. Phan Tĩnh, mau đưa em trai về nhà đi. Nó ướt hết rồi, cẩn thận cảm lạnh. Chị ơi, chị tên gì? Chị là Đường Cẩm. Dạ vâng, em nhớ rồi, tạm biệt chị Đường Cẩm. Vừa xuống dưới lầu, thật là trùng hợp, gặp phải Phan Kim Phượng. Cô đây là rơi xuống sông rồi à? Đường Cẩm không thèm để ý đến cô ta, đi thẳng lên lầu, làm cho Phan Kim Phượng tức giận, lại nghĩ đến Trương Bồi Bồi, nói hôm nay ăn mừng sẽ làm cô ấy xấu hổ, lại vội vàng gọi một câu Đường Cẩm, hôm nay ăn mừng của chồng cô đừng quên. Hãy mặc cái bộ đồ hoa hoài hoài quần màu xanh đó đi, tôi nghĩ cô mặc bộ đó trông đẹp nhất, đẹp cái đầu nhà cô, cứ tưởng bà đây sẽ như trước sao.
Bị lừa bởi cả hai người. Hôm nay tôi phải ăn mặc thật đẹp, làm mù cả hai mắt chó của hai người. Đường Cẩm trang điểm nhẹ cho mình. Sao hôm nay em đẹp thế? Ha ha, hôm nay chị cũng rất đẹp. Tiểu đoàn trưởng Mộ thật là may mắn. Đường Cẩm, nếu em là đàn ông, chị cũng sẽ cưới em. Kiếp sau chị trở thành người đàn ông cưới em đi. Chúng ta đi thôi, chắc bữa tiệc sắp bắt đầu rồi. Lễ trao giải của chúng ta bây giờ bắt đầu. Mời Lục sư trưởng lên phát biểu. Các vị lãnh đạo, thưa quý vị, chào các chiến binh thân mến. Hôm nay chúng ta tụ họp cùng nhau chứng kiến một lễ giải thưởng trang trọng và ấm áp. Lễ trao giải này, tôi đại diện cho toàn bộ quân khu Tây Nam. Tổ chức hoạt động đặc biệt này, nhóm gửi lời chúc mừng nồng nhiệt và sự tôn trọng cao, các người hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tiêu diệt phần tử ma túy. Bên dưới, xin mời trưởng nhóm hành động đặc biệt của chúng ta, Mộ Hằng phát biểu nhận giải. Trước tiên tôi muốn cảm ơn lãnh đạo quân đội, tin tưởng và khẳng định với tôi, cho tôi cơ hội để bảo vệ đất nước, đóng góp cho nhân dân. Thứ hai, cảm ơn từng đồng chí đã cùng nhau chiến đấu, là sự đoàn kết và đấu tranh của các bạn, giúp chúng ta hoàn thành nhiệm vụ. Là một người lính, tôi nhất định sẽ ghi nhớ sứ mệnh của mình, bảo vệ đất nước, bảo vệ nhân dân, tiến lên, cho đến cuối đời. Bài phát biểu đã thu hút sự tán thưởng nhiệt tình từ khán giả. Sau đó trên sân khấu bắt đầu biểu diễn chương trình văn nghệ. Trương Bồi Bồi lên sân khấu rồi hát một bài hát Đường Cẩm không muốn tiếp tục xem nữa, cảm thấy chả có gì thú vị. Cô ấy còn rất nhiều việc phải làm, muốn lén đi. Lúc này, trên đài bỗng nhiên truyền đến giọng nói của người dẫn chương trình Ma. Dưới đây chúng tôi có đại diện chị dâu quân nhân. Đường Cẩm biểu diễn trên sân khấu. Đường Cẩm nghe thấy gọi mình, cảm thấy tôi trở thành chị dâu quân nhân từ khi nào? Sao không biết? Ngay cả Lục Văn Sinh ở hàng thứ nhất cũng có chút lo lắng. Tiểu Cẩm có hát được không? Tại sao nó lại là chị dâu quân nhân? Chỉ có Trương Bồi Bồi và Phan Kim Phượng ở đó hả hê? Làm sao bây giờ? Em có hát được không? Người dẫn chương trình lại gọi cô ấy. Đường Cẩm biết nhất định là Trương Bồi Bồi đang gây rối với cô ấy. Các vị lãnh đạo, thưa quý vị, đứng ở đây tâm trạng tôi rất kích động. Bởi vì quân nhân là người tôi ngưỡng mộ nhất. Các người đã dùng sinh mệnh của mình để bảo vệ lãnh thổ của Tổ quốc, dùng nhiệt huyết bảo vệ sự bình an của nhân dân. Đâu có năm tháng nào yên tĩnh, chỉ là có người đang gánh nặng tiến về phía trước. Tôi rất vinh dự vì chồng tôi cũng là một người lính, là vợ quân nhân. Thay mặt cho tất cả các gia đình quân nhân, ở đây nói với những người lính gánh nặng tiến về phía trước. Các anh vất vả rồi. Lão Lục, con nuôi của ông giỏi lắm. Ừ, tốt lắm. Con gái tôi, Lục Văn Sinh cũng cảm động trước lời của Đường Cẩm. Ông ấy biết rằng đứa bé này rất thông minh, không ngờ văn nghệ cũng tốt như vậy. Bên dưới, tất cả mọi người đều bị lời của Đường Cẩm cảm thấy vô cùng vui vẻ. Ai cũng rất cảm động. Tôi sẽ hát cho các bạn một bài hát quân đội, tên là Hoa Xanh trong quân đội. Giọng của Đường Cẩm rất rõ ràng, giai điệu và lời bài hát trong lòng người lính. Rất nhiều quân nhân đều chảy nước mắt, nghĩ đến mẹ già ở nhà. Khi bài hát hát xong, mọi người vỗ tay như vũ bão, như sấm sét vang dội, phong cách hùng vĩ. Nghe nói đây là con gái nuôi của ông, để nó đến đoàn văn công của chúng tôi đi. Đại tá Triệu vội vàng mời. Cô gái này hát rất hay, tất cả đều là bản gốc, ông ấy chưa từng nghe qua. Đoàn văn nghệ đang thiếu những tài năng như vậy. Tôi hỏi nó đã, xem nó có muốn đi không. Tiểu Cảnh, đây là đoàn trưởng Triệu, ông ấy muốn mời con đến nhóm nghệ thuật. Đại tá Triệu xin lỗi, tôi không muốn tham gia, nhưng cảm ơn rất nhiều vì đã coi trọng tôi. Triệu Duy Dân không tin, lại có người không muốn đi đoàn văn nghệ. Quyết tâm tiếp tục khuyên nhủ, nếu cháu đi rồi thì đoàn văn nghệ sẽ trở thành trụ cột của nhóm văn nghệ này. Trương Bồi Bồi chắc tức chết mất, nhưng cũng không thể vì tức giận mà khiến Trương Bồi Bồi tức chết. Đồng ý đi nhóm văn nghệ, tôi vẫn quyết định không đi. Nói thật, hát hay là tài năng, nhưng không phải sở thích của tôi. Tiểu đoàn trưởng Mộ, cậu khuyên vợ cậu đi. Đoàn nghệ thuật thật là một công việc tốt, bao nhiêu người muốn đi cũng không đi được. Tôi tôn trọng quyết định của cô ấy. Cháu suy nghĩ lại đi, nếu cháu thay đổi ý định, cháu có thể đến gặp tôi. Được rồi, cảm ơn đại tá Triệu đã đánh giá cao. Con cái hôm nay con làm tốt lắm. Cảm ơn bố nuôi. Đừng chỉ khen ngợi, lát nữa tặng một phần thưởng đáng kể nhé. Cái đứa tham tài này, chị dâu, sư trưởng Lục là cha nuôi của chị. Đúng vậy, nếu tiểu đoàn trưởng Mộ muốn ly hôn với tôi có thể để cha đỡ đầu của tôi chấp thuận trong 1 phút. Ly hôn cái gì? Lão Mộ làm sao có thể chịu được ly hôn với chị dâu? Chúng tôi muốn chị dạy chúng tôi hát bài quân ca đó. Phương Hướng Đông hôm nay nhìn thấy thực lực của Đường Cẩm, ngay cả một vị trí tốt trong đoàn văn nghệ mà cô ấy còn từ chối. Có thể thấy cô ấy giỏi thế nào. Cậu nói cậu muốn học bài hát này, tôi đồng ý. Nhưng gần đây tôi khá bận. Vậy dành thời gian học vào buổi tối đi. Đến lúc đó tôi sẽ tập hợp hết 3 tiểu đoàn. Buổi chiều Dương Lệ Phàm cùng với người nhà máy sản xuất đồ nội thất gửi đến 6 đồ án đã cắt.
Đường Cẩm và Dương Lệ Phàm xuống lầu, chuẩn bị cùng nhau đến cửa hàng ký hợp đồng. Vừa xuống lầu thì gặp Phan Kim Phượng. Đường Cẩm, cô thật là biết quyến rũ người khác. Giữa ban ngày, thừa dịp tiểu đoàn trưởng Mộ không có với người đàn ông khác này, về nhà, chẳng nhẽ tiểu đoàn trưởng Mộ không ngủ với cô à? Cô muốn đàn ông phát điên lên phải không? Đường Cẩm đi lên trước đi. Bùm bùm tát 2 cái tát, đối phó với lại người này. Động miệng không bằng động thủ. Đường Cẩm, mày dám đánh tao? Bà đây liều mạng với mày. Đường Cẩm căn bản không có cho cô ta cơ hội. Tát thêm cái tát vào mặt bên kia. Vừa vặn có một đôi đời xứng. Dương Lệ Phàm đứng bên cạnh hoàn toàn ngây người. Cô gái mà anh ta thích không ngờ mạnh mẽ như vậy. Anh ta càng thích cô gái này hơn. Phải làm sao đây? Sự yêu thích này trái tim không kiểm soát được. Anh ta vừa nghe Mộ Hằng chưa ngủ với cô ấy, có nghĩa là anh ta vẫn còn hy vọng. Mọi người mau đến xem. Đường Cẩm muốn đánh chết tôi. Không lâu sau, dưới lầu có một vòng người. Mọi người bắt đầu bàn tán, muốn biết chuyện gì đang xảy ra. Mọi người đều nói xem cô ta đi chơi với đàn ông hoang dã giữa ban ngày, còn không để người ta nói. Đường Cẩm đi lên và lại tát một cái vào mặt cô ta một lần nữa. Cái miệng đầy phân nhà cô. Cô nói nhảm thêm một câu nữa. Tôi kiện cô vì tội phỉ báng, khiến cô bị phạt. Mọi người nghĩ đi, nếu tôi muốn tìm một người đàn ông hoang dã, dám ban ngày công khai như vậy mang về nhà sao? Dám xuất hiện công khai như vậy, chứng tỏ chúng tôi hoàn toàn trong sạch. Đúng vậy, Đường Cẩm thích Mộ Hằng như vậy, làm sao có thể phản bội anh ấy? Tôi tin những gì cô ấy nói. Lúc trước tôi làm những việc xấu hổ như vậy, tất cả đều được kích động bởi Phan Kim Phượng này. Mục đích của cô ta là muốn tôi và Mộ Hằng ly hôn, ảnh hưởng đến tương lai của Mộ Hằng, để người đàn ông nhà cô ta trở thành thành viên chính thức. Bởi vì số lượng tiểu đoàn trưởng chỉ có 1. Thì ra là vậy, Phan Kim Phượng này thật là ác độc. Đúng vậy, Phan Kim Phượng bình thường làm người không tốt lắm, xấu tính và nhỏ nhen, thích nói chuyện phiếm khắp nơi, một khuôn mặt khiến người khác muốn đánh. Mọi người thực sự không thích cô ta lắm. Bây giờ bị Đường Cẩm nói như vậy, mọi người hoàn toàn tin tưởng. Đường Cẩm, cô chờ đó cho tôi. Anh Dương, xin lỗi. Để anh bị mắng. Không sao đâu, như cô đã nói, chúng ta không làm gì sai cả. Đi thôi, đến cửa hàng. Một buổi chiều, Đường Cẩm ký hợp đồng thuê nhà rồi. Đã ký 5 năm, hợp đồng cải tạo cũng đã được ký kết trong 1 tuần. Làm xong 2 việc này, Đường Cẩm lấy bản thiết kế của một số đồ trang sức nhỏ mà cô ấy đã vẽ. Đã đi đến sân nhỏ. Đây là những bản thiết kế tôi đã vẽ. Theo kích thước của đầu vải vụn, lựa chọn vật liệu phù hợp để làm gì. Làm thành quần lót nữ, có thể làm sashi emeneken. Đây là thứ tự từ nhỏ đến lớn. Khi mọi người làm thì thống nhất khâu nhãn hiệu. Bên trên phải theo là sashi gì. Tất nhiên, tôi đã làm từ sashi sang sashi rồi. Tất cả đều cắt một tờ giấy mẫu. Sau này các chị sẽ so sánh mẫu, cắt trực tiếp là được rồi. Hôm nay tôi đều ở đây. Chị dâu bây giờ có thể cắt theo mẫu này. Sau đó bắt đầu khâu. Có gì không hiểu không? Hỏi tôi bất cứ lúc nào. Rất nhanh có chị dâu liền cắt mấy miếng vải. Bắt đầu khâu lại. Đường Cẩm, quần lót em cắt cũng quá nhỏ rồi. Ước tính con gái 10 tuổi của tôi mặc cũng tương tự. Đây không phải là phiên bản dành cho trẻ em phải không? Tất nhiên là không, chị dâu không hiểu đâu. Đây là trào lưu, quần lót các chị mặc thường mặc rất lỏng lẻo, cứ lõng thõng xuống, không thể hiện được đường cong đẹp của phụ nữ. Và áo ngực, không có mẫu nào cả, không ổn chút nào. Như vậy đi, quần lót và áo ngực hôm nay làm xong, làm một bộ theo một người béo và gầy, đảm bảo các chị mặc vào buổi tối chồng đều không chịu nổi. Đường Cẩm, có người tìm em. Ai tìm tôi? Đường Cẩm, bạn nói muốn mời tôi ăn món ngon nhân gian. Không quên chứ? Tất nhiên không, buổi trưa làm cho bạn ăn, bây giờ là muốn đi đâu? Nhà bạn à? Đây là một trong những xưởng may quần áo của tôi, vẫn còn sớm, cho bạn xem trước đã. Sau đó chúng ta lại đi làm đồ ăn ngon. Cái này tặng cho bạn đấy. Và đây, một bộ đồ ngủ lụa thật dây treo lấy về tặng cho mẹ bạn. Bộ đồ ngủ dây treo này thật sexy, cho nên nói tặng cho mẹ bạn. Hãy để bà ấy mặc cho bố bạn xem. Chưa bạn có đàn ông, tặng bạn một cái đẹp hơn, gợi cảm hơn. Đáng ghét, tôi bây giờ không thèm tìm đàn ông. Chờ năm sau lên đại học rồi nói sau. Chị dâu Tú Lan, 2 cái này một cái là chị dâu Lý làm, một cái là do chị dâu Lưu làm, ghi cho họ. Tôi lấy 2 cái này rồi. Và các chị dâu, trưa nay tôi làm tôm hùm đất. Đến lúc đó mang đến đây một đĩa. Mọi người thử nhé. Được. Mọi người chưa từng ăn tôm hùm đất nhỏ do Đường Cẩm làm phải không? Nó rất ngon. Bản thân tôi cũng có thể ăn một chậu lớn. Hôm nay mọi người đều có lộc ăn rồi đấy. Vậy thì chúng ta sẽ đợi. Nghe Tú Lan khen nhiều lần rồi, kỹ năng nấu ăn của Đường Cẩm rất tốt. Hôm nay thật là may mắn. Các chị dâu nói chuyện phiếm, tất cả đều muốn thử món tôm hùm đất nhỏ chưa từng nghe qua này. Được rồi, tất cả các chị chờ nhé. Món ngon nhân gian mà bạn nói đến chính là con bọ này. Thứ này xấu quá. Đừng để bị lừa bởi vẻ ngoài của nó. Tôm hùm đất này đầy protein, ngon và bổ dưỡng. Đường Cẩm à, chuyện học tôi đã nói với chú tôi. Chú ấy bảo chúng ta ngày mai đi tìm chú ấy. Có vẻ như năm nay học sinh lại nhiều hơn một chút. Chú tôi nói cần làm một bộ bài kiểm tra,
coi như là phỏng vấn. Nhưng bạn yên tâm, cho dù bạn ghi được bao nhiêu điểm, tôi sẽ thuyết phục chú tôi. Thi Đường Cẩm cũng không sợ, cô ấy năm đó cũng là học giả nghệ thuật tự do của thành phố họ. Cô ấy đã tốt nghiệp cao học rồi. Sợ gì chương trình cao học? Vân Tĩnh, bạn học khoa xã hội hay khoa tự nhiên? Khoa xã hội, vậy hai chúng ta giống nhau. Thi thì tôi không sợ, nhưng chúng ta cùng một lớp nhé. Có thi hay gì đó, bạn thông báo cho tôi nhé. Tất nhiên rồi. Ngày mai sẽ có bài kiểm tra của trường lúc 8 giờ sáng. Chúng ta hẹn lúc 7 giờ sáng mai. Gặp ở cửa chính nhá. Được rồi, đã nhặt được hơn nửa thùng rồi. Cảm thấy gần đủ rồi mới bắt đầu quay lại. Đúng rồi, còn có một điều nữa, quên nói với bạn. Hôm trước mẹ tôi mặc quần áo bạn làm. Tham dự một bữa tiệc. Bây giờ có mấy cô muốn tìm bạn làm quần áo đây. Vậy thì thay tôi cảm ơn gì? Chờ 2 ngày nữa tôi sẽ đi tìm bạn. Bạn đi cùng tôi đến mấy chỗ đó. Đi giúp các gì đó sassy một chút. Đường Cẩm rất vui. Nhóm khách hàng cao cấp mà cô ấy muốn đã có rồi. Không thành vấn đề, tôi ở nhà nhàn rỗi cũng rất chán. Đúng rồi, Văn Tĩnh, tôi còn muốn nhờ bạn một chuyện. Có ai không thi đại học chuẩn bị tìm việc làm không? Cửa hàng quần áo của tôi mở cửa cần nhân viên phục vụ, có rất nhiều là đằng khác. Bạn muốn bao nhiêu người? Cái này phải nhanh nhẹn chút. Miệng ngọt ngào, nhân cách tốt. Vẻ đẹp chắc cũng phải trên mức trung bình. Còn nữa, bạn đang tìm bồi bàn hay vợ? Yêu cầu quá cao. Có cao không? Tôi trả lương cũng cao, nhân viên cửa hàng bách hóa gấp đôi. Sao lại hào phóng như vậy? Vậy yêu cầu phải cao hơn một chút. Tôi quay lại hỏi bạn học quen biết, làm theo yêu cầu của bạn. Sau đó hỏi lại ý kiến của họ. Rồi nói tin tức cho bạn. Được rồi, tôi sẽ mời bạn 10 bữa tôm hùm đất nhỏ. Bạn nói đó, 10 bữa tôm đất nhỏ, một bữa cũng không thể ít hơn. Cái này cũng ngon quá, cô gái này cũng rất dễ thương. Ăn xong tôm hùm đất nhỏ, khiến Phó Văn Tĩnh ăn là vừa lòng. Còn chưa xong, la hét bảo 2 ngày nữa ăn tiếp. Cậu, đây là bạn cháu, Đường Cẩm. Chào hiệu trưởng. Khi Thẩm Đông Húc ngẩng đầu nhìn thấy Đường Cẩm, ngay lập tức hóa đá. Cô gái này sao lại giống hệt chị gái khi còn nhỏ? Cậu ấy chết lặng rồi à? Đường Cẩm có giống gì cháu không? Phó Văn Tĩnh nhìn biểu cảm của chú là biết, giống như khi mẹ cô ấy thấy Đường Cẩm. Đúng, quá giống. Hiệu trưởng, anh tìm tôi. Giáo viên Phùng. Đây là Đường Cẩm, là học sinh Đường Cẩm muốn học lại muốn vào lớp của cô. Lát nữa không phải còn 10 mấy học sinh kém nữa sao? Hãy để họ cùng làm một bộ bài kiểm tra, coi như là phỏng vấn năm nay hơi nhiều người, số lượng có hạn, khó nhập học. Được rồi, hiệu trưởng Thẩm, em đi với tôi sẽ đợi bạn ở tiệm mì bò đối diện trường. Kỳ thi này của chúng ta, theo mô hình đặt câu hỏi của kỳ thi tuyển sinh đại học, thời gian thi và điểm số được thực hiện. Cho nên mỗi môn thi xong, ở giữa chỉ có 10 phút nghỉ ngơi. Mọi người đều có chuẩn bị tâm lý, sắp xếp thời gian hợp lý. Môn đầu tiên là môn ngữ văn, Đường Cẩm xem nội dung, sau đó bắt đầu trả lời câu hỏi. Đường Cẩm viết sáng tác vẫn khá ok. Viết như có thần. Thi xong gần 1 giờ trưa rồi, Đường Cẩm đến tiệm mì bò. Phó Văn Tĩnh của nhiên ngồi đó chờ cô ấy. Ông chủ, 2 bát mì bò, thêm thịt bò. Sao rồi? Sao cậu còn căng thẳng hơn tớ? Yên tâm đi. Không sao thì tốt, tôi đã lo lắng cả buổi sáng. Phó Văn Tĩnh rất nhanh chóng, cô ấy yêu cầu mẹ bảo chị em muốn làm quần áo. Tất cả đều tập trung ở nhà, như vậy là đỡ cho Đường Cẩm đến từng nhà. Các dì thấy thế nào? Bạn cháu đẹp không? Và quần áo cậu ấy mặc đều là do cậu ấy tự làm. Vì vậy, quần áo của các dì yên tâm để cậu ấy làm. Chắc chắn làm các dì hài lòng. Thật đẹp, chiếc váy này cũng làm rất đẹp. Tất nhiên chúng tôi tin cháu nó. Mấy phụ nữ trung niên đều không ngừng khen ngợi Đường Cẩm. Trong số đó có bà cục trưởng cục công thương, bà cục trưởng cục xây dựng thành phố, bà cục trưởng cục công an, bà ủy viên thuế. Nói thẳng ra là bà lớn. Nhưng đều không bằng chồng của Thẩm Đông Mai, đó là bố của Phó Văn Tĩnh. Phó Quang là thị trưởng thành phố Nam Côn, cho nên những phụ nữ này bình thường đều rất thích Thẩm Đông Mai. Hơn nữa, quần áo mà Thẩm Đông Mai mặc rất đẹp. Họ muốn có tình hữu nghị, lại có thể làm một bộ quần áo đẹp, một mũi tên trúng 2 con nhạn. Những người vợ này cũng rất khí chất. Mỗi người đặt 2-3 cái. Cứ chuyến này, Đường Cẩm nhận đơn hàng tổng cộng 20 bộ quần áo. Đường Cẩm, tin tốt, có phải là chuyện thành tích không? Đúng. Cậu đoán xem cậu thi được bao nhiêu điểm? Hơn 500 điểm, 550 điểm. Đường Cẩm, cậu nói rồi, cậu muốn vào lớp nào thì chọn tùy ý. Điểm số này cũng nằm trong dự đoán của Đường Cẩm, không cần chọn nữa, nói là hai chúng ta cùng lớp. Đường Cẩm, cậu thật giỏi. Làm thế nào để đạt điểm tối đa trong tiếng Anh? Lát nữa cậu có rảnh bổ sung tiếng Anh cho tôi không? Được rồi, đây không phải là chuyện nhỏ đâu. Sau khi bên này nói chuyện xong, Đường Cẩm lại đến nhà máy dệt. Đầu tiên, làm 20 đơn hàng này cần vải. Thứ hai, mấy ngày nay cô ấy vẽ xong bản thiết kế, chuẩn bị để các chị dâu quân nhân bắt đầu may quần áo. Cần rất nhiều vải. Đại ca Dương, đang một lát nữa đi tìm anh đây. Muốn anh giúp tôi mua vé đi Kinh Thành. Chỉ còn vài ngày nữa là đến cuộc thi. Với yêu cầu của Đường Cẩm, giao cho tôi chuyện vé tôi là đi đúng với em rồi. Đi. Tôi sẽ cùng em đến Kinh Thành đi. Vừa vặn bên kia có công việc kinh doanh cần mở rộng một chút. Thật tuyệt vời. Đại ca Dương chắc chắn quen thuộc với nơi diễn ra cuộc thi trang phục. Tôi cũng chưa từng đến Kinh Thành, thật sự là không biết gì cả.
Tôi học đại học 4 năm ở Kinh Thành. Nó tương đương với quê hương thứ hai của tôi. Rất quen thuộc, vậy cứ quyết định như thế đi. Chúng ta đi sớm 2 ngày. Trước tiên hãy làm quen với phần thi đấu. Đến Kinh Thành tôi mời anh ăn lẩu thịt cừu và vịt quay. Đến quê hương thứ hai của tôi, đương nhiên là tôi mời em. Tôi biết nơi nào chính thống nhất. Hai người đừng tranh cãi khiến nữa. Cho tôi cũng muốn ăn lẩu thịt cừu. Phùng Khôn thấy hai người hoàn toàn không để ý đến mà còn nhắc đến ăn khi anh ta đang đói nữa chứ. Thật sự không chịu nổi. Ha ha, để tổng giám đốc Phùng cười nhạo rồi. Tôi đến mua vài miếng vải. Tôi đoán được rồi, muốn loại nào? Tổng giám đốc Phùng, ở đây anh có thể sản xuất vải jean không? Quần jean sẽ sớm phổ biến trên toàn quốc. Bây giờ là thời điểm tốt để bắt đầu. Vải jean mà cô đang nói đến, tôi đã thấy nó ở các thành phố phía Nam. Chúng tôi tạm thời không có dây chuyền sản xuất ở đây. Tổng giám đốc Phùng, quần jean sẽ rất phổ biến ngay lập tức. Tôi nghĩ anh nên xem xét sản xuất lại vải này. Nếu ở đây có thể sản xuất tốt nhất, nếu không còn phải đi về phía Nam nhập vải nữa, thật bất tiện. Dương Lệ Phàm cũng có tầm nhìn nhất định, hắn càng tin vào ánh mắt của Đường Cẩm. Lấy 6 mẫu quần áo do Đường Cẩm thiết kế làm ví dụ. Đơn hàng đã được lên lịch đến tháng sau rồi. Phùng Khôn, tôi thấy đề nghị này khả thi. Chúng ta phải dũng cảm đổi mới, tạo xu hướng. Vậy tôi sẽ thương lượng với anh rể tôi sau. Phùng Khôn tuy là thái tử gia của nhà máy dệt, nhưng anh ta chỉ chịu trách nhiệm bán, tiêu thụ mà thôi. Sản xuất là do anh rể của anh ta phụ trách. Họ là công ty gia đình. Không còn sớm nữa, vải tôi chọn. Anh lập một danh sách. Tôi đi thanh toán tài chính, tìm một hộp hàng nhỏ gửi cho tôi nhé. Không vấn đề gì, người phụ nữ chỉ đang dọn dẹp. Vậy mà muốn ly hôn với chồng quân nhân. Hóa ra là người phụ nữ phát hiện trong sách có một bức ảnh, mà người phụ nữ trong ảnh chính là ánh trăng sáng của người đàn ông. Đây là ai? Cẩn thận cất giữ trong sách vậy. Là ánh trăng trắng trong lòng Mộ Hằng. Đó là lý do anh ta không muốn chạm vào mình. Vậy thì đợi từ Kinh Thành trở về thì ly hôn đi. Đường Cẩm không muốn lãng phí tâm tư cho người đàn ông này nữa. Vẫn là cố gắng kiếm tiền. Cô ấy chuẩn bị lên nhà mẹ nuôi một chuyến. Mẹ nuôi, con đến rồi. Tiểu Cẩm đến rồi. Khởi Minh, đây là em gái nuôi của con. Đường Cẩm, đây là anh trai nuôi của con. Lục Đường Cẩm mới biết, người lính này là con trai duy nhất của sư trưởng Lục. Anh trai, em là Đường Cẩm. Rất vui được gặp anh. Anh là Lục Khởi Minh. Rất vui được gặp em. Mẹ nuôi, đây là nước sốt cay bò nấm và dưa chuột muối con làm. Lấy một ít cho mẹ và bố nuôi thử xem. Nếu thấy ngon, lần sau sẽ làm thêm cho mẹ. Đồ con làm chắc chắn sẽ ngon. Tố Na lấy một chai nước ngọt đưa cho Đường Cẩm. Đường Cẩm nhìn nước ngọt và cô ấy có một ý tưởng. Nhà máy sản xuất đồ nội thất hiện không vậy mở một cửa hàng thịt nướng trước, sau đó uống nước ngọt miễn phí. Tiểu Cẩm, nghĩ gì vậy? Gọi con mấy tiếng rồi đấy. Mẹ nuôi, con nghĩ đến việc kinh doanh. Con muốn kiếm thật nhiều tiền, là một cô gái giàu có. Sau đó hiếu kính với mẹ và cha đỡ đầu. Đứa nhóc này miệng thật ngọt ngào. Tại sao cần nhiều tiền như vậy? Chẳng lẽ Mộ Hằng còn không nuôi nổi con? Bản thân con có đủ khả năng kiếm tiền, không cần đàn ông nuôi. Mẹ nuôi, ngày mai con đi Kinh Thành, tham gia cuộc thi thiết kế thời trang quốc gia. Con đến để gửi cho mẹ một ít thức ăn. Không có gì, con sẽ quay lại. Con có hành lý phải đóng gói. Đi Kinh Thành, vừa vặn ngày mai anh trai con cũng về. Hai người cùng đi. Đến Kinh Thành có thể ở trong khu quân cư. Con đi đến một nơi không quen thuộc, mẹ không yên tâm. Khải Minh, em gái con ngày mai cũng đi Kinh Thành. Hai đứa đi cùng nhau đi. Đến Kinh Thành có thể ở chỗ con. Mẹ không yên tâm nó đi một mình. Trùng hợp như vậy sao? Không thành vấn đề. Mẹ nuôi, không cần phiền phức thế đâu ạ. Con đi cùng bạn bè, không phải đi một mình. Vậy cũng không được. Anh trai con ở Kinh Thành, không làm phiền nó chẳng nhẽ làm phiền người khác sao? Đúng vậy, không phiền phức. Con mua vé 10 giờ sáng ngày mai. Còn anh? Về bằng cách nào? Thật trùng hợp, chúng ta vừa có cùng một chuyến xe. Vậy thì cùng nhau đi. Em không biết trận đấu ở đâu. Không biết có xa khu quân sự của anh không? Nếu gần thì ở chỗ anh trai. Xa em sẽ ở khách sạn. Vậy nơi em thi đấu là khu vực nào? Hình như ở khu Đông Thành. Vậy vừa khéo, chúng ta ở cùng một khu. Vậy ở khu quân sự đi. Đến lúc đó anh sẽ lái xe đưa em đi. Vâng, anh trai. Vậy thì gây thêm rắc rối cho anh rồi. Rắc rối gì cũng là người nhà. Con phải chăm sóc tốt cho em gái con, coi như em gái ruột. Vâng, con biết rồi. Đường Cẩm nhìn thấy ghi chú để lại trên bàn trà. Đi diễn tập nửa tháng. Vừa vặn cô ấy cũng muốn đi Kinh Thành một tuần. Đỡ hơn cô ấy lại tốn thời gian viết giấy ghi chú. Dương Lệ Phàm đã đến rồi. Dương Lệ Phàm, bạn kinh doanh của em. Lục Khải Minh, anh trai tôi. Anh ở toa mấy? Xe số 11 anh Dương, chúng ta ở xe số mấy? Chúng ta đang ở toa 12. Anh ơi, lát nữa anh xem đổi chỗ ngồi với ai nhé. Em mang theo đồ ăn. Chúng ta ngồi cùng nhau sẽ tiện hơn. Được rồi, lên xe rồi xem tình hình. Rất nhanh, Dương Lệ Phàm đã tìm thấy chỗ ngồi của họ ở phía trước. Hai vị đại ca là đi cùng nhau sao? Không phải đi cùng nhau, tôi và họ là người nhà đi du lịch. Ô, tôi không nhìn kỹ. Thằng bé này trông giống anh ghê. Trông đẹp trai nhỉ? Vậy đại ca này là đi một người phải không? Vậy bạn có thể đổi chỗ với anh trai tôi không? Anh ấy ở toa 11. Tôi sẽ đổi với anh trai cô. Đúng lúc này Lục Khải Minh tìm đến đây. Đứa nhóc này cũng tinh quái lắm, dũng cảm lắm, không sợ giao tiếp với người lạ. Cô ấy không chỉ can đảm mà còn rất mạnh mẽ. Hôm đó đánh một người phụ nữ chửi thề phải kêu cha khóc gọi mẹ. Vậy các anh biết biệt danh của em từ nhỏ là gì không? Tên là gì?
Khi mọi người nói chuyện với nhau rất nhanh đã đến giờ trưa. Đường Cầm lấy thức ăn cô ấy chuẩn bị xong ra, bánh hành tây, lăn một chút nước sốt thịt bò. Trong chốc lát hương thơm truyền khắp toàn bộ toa xe. Thấy cậu bé đang nhìn chằm chằm vào họ. Em trai, chị mời em ăn chân gà. Muốn ăn thì ăn đi, nhanh lên, cảm ơn chị. Trương Á Như cũng ngửi thấy mùi thơm. Lại thấy Lục Khải Minh mặc quân phục và biết từ cuộc trò chuyện của họ, cô gái xinh đẹp này đang đi đến thủ đô, tham gia cuộc thi thiết kế thời trang. Vì vậy, không phòng bị với bọn họ. Em gái à, không trách mẹ khen em nấu ăn ngon, thật sự xứng đáng với cái tên. Em có thể mở nhà hàng. Câu nói này của Lục Khải Minh vừa vặn nói đến trong lòng Đường Cẩm. Sao anh biết em muốn mở nhà hàng? Em sẽ chuẩn bị mở một cửa hàng thịt nướng. Thật sự muốn mở quán cơm. Cửa hàng thịt nướng hình như trong thành phố chúng ta không có. Đây là một dự án mới. Công việc kinh doanh mà Dương Lệ Phàm nói với cô. Ngay lập tức cũng có hứng thú. Anh Dương, nhà anh còn cửa hàng nào cho thuê không? Loại biệt thự 2 tầng và có phòng riêng. Có nha, các phòng ở phố Phủ Dung đều là của nhà chúng tôi. Có một nơi 2 tầng rất lớn. Nhưng bây giờ họ đang mở cửa. Hợp đồng phải tháng sau mới hết hạn. Nếu tôi có nhiều tiền như vậy, tôi sẽ lập tức lười biếng. Chỉ riêng tiền thuê nhà cũng tiêu không hết. Anh còn vất vả như vậy làm gì? Tài sản đều là của ông nội và cha tôi. Không phải tôi tự mình làm được. Nó không có ý nghĩa gì với tôi. Thật hiếm khi anh nghĩ vậy. Nếu không hai chúng ta hợp tác, mở cửa hàng thịt nướng đi. Anh đầu tư nhà, tôi đầu tư kỹ thuật. 50/50 thì sao? Tất nhiên được. Tôi rất tin vào cách nấu ăn của em. Cửa hàng thịt nướng còn có thể bán tôm hùm đất nhỏ. Hai người bàn chuyện làm ăn, nói vô cùng nhiệt tình. Lục Khải Minh không khỏi lo lắng cho em rể chưa từng gặp mặt. Dương Lệ Phàm này rõ ràng có ý muốn với Đường Cẩm, mà còn rất đẹp trai, nhà giàu nữa. Một đối thủ mạnh mẽ. Con đường này, hai người đã nói được rất nhiều chi tiết về cửa hàng thịt nướng. Các chi tiết đã được hoàn thiện. 10 giờ tối, cuối cùng họ cũng đến Kinh Thành. Bỗng nhiên Đường Cẩm hình như nhìn thấy Tiểu Bảo. Anh ơi, anh xem, là Tiểu Bảo. Đó không phải là cha mẹ của em ấy. Có thể là kẻ buôn người. Có thể là những kẻ buôn người. Dương Lệ Phàm, cậu đi báo cảnh sát đi. Em đến nhà ga tìm cặp đôi đó đi. Chắc họ đang vội. Được, chị ơi, đừng khóc nữa. Vừa rồi tôi nhìn thấy Tiểu Bảo rồi. Nhóc bị bọn buôn người bắt đi rồi. Chắc là anh trai tôi đã bắt được bọn buôn người rồi. Vâng, Tiểu Bảo ở đâu? Bọn buôn người đâu? Tôi muốn đập vỡ đầu chúng. Mọi người đừng vội. Tiểu Bảo không sao. Bạn tôi đã đi báo cảnh sát rồi. Đi, tôi sẽ đưa các bạn đi tìm Tiểu Bảo. Cả đoàn đã đến đồn cảnh sát. Mới biết hai người này là tội phạm thường xuyên. Đã bán 10 mấy trẻ em nhỏ rồi. Cha mẹ của Tiểu Bảo nhất định phải lấy tiền để cảm ơn họ. Bị họ từ chối. Cuối cùng Trương Á Như để lại số điện thoại. Nói cô ấy mở nhà máy sản xuất túi da ở Quảng Tây. Lần này là đến Kinh Thành thăm người thân. Sau này nếu cần đến cô ấy, chắc chắn cô ấy sẽ giúp đỡ hết mình. Đường Cẩm rất bất ngờ. Nói cửa hàng quần áo mình mở, vừa vặn muốn vào một lô túi da nữ. Sau này nhất định sẽ làm phiền cô ấy. Trương Á Như đảm bảo với cô ấy một cái cũng là giá bán buôn. Tôi nói nè lão Mộ, nhà ông Mộ Hằng khi nào chuyển về từ Nam Côn? Cháu gái tôi 21 rồi, không thể chờ thêm được nữa. Lúc trước hai chúng ta đã đồng ý là sẽ kết thành lễ kết hôn. Thật trùng hợp khi cùng tên và họ đều ở thành phố Nam Côn. Lão Phàm, tôi lần này phải xin lỗi ông rồi. Thằng nhóc đã gọi điện thoại vào mấy ngày hôm trước, nói hắn đã kết hôn. Tôi cũng không biết thật hay giả, hay là đừng để Khiêm Khiêm chờ hắn. Thằng nhóc đó không đáng tin. Lão Mục, sự từ chối này của ông quá qua loa phải không? Sao tôi tin là Mộ Hằng đã kết hôn mà không nói lời nào? Ngay cả ông và bố mẹ nó cũng không báo sao? Không ai trong số người thân và bạn bè này biết nó đã kết hôn. Ông rõ ràng coi thường Khiêm Khiêm nhà chúng tôi, không muốn làm thân gia với nhà chúng tôi. Hắn nói đã kết hôn, tôi có cách nào để nó ly hôn sao? Lúc đó chỉ là trò đùa của chúng ta, lại không có định tình. Đừng cãi nhau, đừng cãi nhau. Không sao đâu, đây cũng không phải là lần đầu tiên họ cãi nhau. Trước đây vì hối hận thường xuyên cãi nhau. Vài ngày nữa không phải là lại hòa giải rồi sao? Không ngờ Mộ Hằng còn có một em gái mưa, Phạm Khiêm Khiêm. Có phải là cô gái trong ảnh không? Thôi vậy, về thì ly hôn, thanh toàn anh ấy và ánh trăng sáng của anh ấy. Khi nghĩ đến ly hôn, trái tim cảm giác hơi hoảng, còn hơi đau nữa. Người đàn ông đó ngoại trừ không muốn chạm vào cô ấy, nhưng mặt khác cũng rất tốt với cô ấy. Nhưng trái tim ở chỗ người khác, bảo vệ thân như ngọc vì ánh trăng sáng. Tốt thì sao? Cũng không thuộc về mình. Đường Cẩm, sao lại ở đây? Lâu lắm đó. Anh trai đưa em đi ăn lẩu thịt cừu. Được ạ, có phải. Chuẩn bị giới thiệu chị dâu tương lai cho em biết à? Phải, không phải em muốn gặp sao? Chúng anh vừa thiết lập mối quan hệ. Đừng làm chị dâu tương lai sợ hãi. Anh ơi, hôm qua anh có phải nghe thấy biệt danh của em là Sợ không? Yên tâm, em là tiểu bá vương của Đường Gia Thôn, cũng không phải tiểu bá vương Kinh Thành. Sẽ không làm phiền anh. Em nhất định sẽ khen ngợi anh trước mặt chị dâu em. Những lời tốt đẹp ai mà không biết nói. Không tốn tiền, phải không? Đúng là một đứa trẻ tinh nghịch. Cuối cùng anh cũng biết tại sao bố mẹ anh lại nhận em làm con nuôi. Anh trai tôi khen tôi rồi. Chị dâu làm nghề gì vậy? Em ấy là bác sĩ. Hóa ra là một thiên thần áo trắng. Không tệ. Anh trai nuôi này còn trẻ đã là trung đoàn trưởng rồi. Tương lai vô bờ bến. Cô gái đó chắc cũng phải có chỗ khác biệt. Giá mà có máy ảnh, chụp ảnh chụp lại cho bố mẹ nuôi xem. Khởi Minh, đây là em gái anh phải không? Trông đẹp quá. Chị dâu cũng rất đẹp, tính khí thanh lịch,
xinh đẹp và hào phóng. Thảo nào anh trai em không ngừng khen ngợi khi nhắc đến chị. Ấn tượng đầu tiên của Đường Cẩm đối với chị ấy rất hợp duyên với cô ấy. Anh, em ấy khen tôi thành gì rồi nè? Tất nhiên là khen chị xinh đẹp và thông minh, hiểu lòng người. Anh sẽ chính thức giới thiệu với các em. Đây là Đường Cẩm, em gái nuôi của anh. Đây là Mộc Ảnh, bạn gái anh. Lục Khải Minh. Giới thiệu xong, Đường Cẩm sẽ không cười được nữa. Mộ Ảnh, lại là họ Mộ. Họ Mộ này, chắc là họ không lên được bảng xếp hạng trăm họ phải không? Cũng không phải là Trương Vương Lý chiếu chảy khắp nơi, là một sự trùng hợp hay là một họ Mộ khác? Đường Cẩm, em đã bao giờ nghe nói về những người cùng tên và họ với chị chưa? Dạ không. Chưa, chỉ là cảm thấy họ này rất ít. Tên của chị cũng rất hay. Đường Cẩm, chị có một em trai cũng ở thành phố Nam Côn. Lát nữa giới thiệu các em nhé. Em trai chị rất đẹp trai. Em gặp rồi nhất định sẽ thích. Em trai chị và chị là chị em sinh đôi. Chị ra sớm hơn em ấy 10 phút. Hắn ở Nam Côn là một quân khu Tây Nam, là một tiểu đoàn trưởng, sắp 25 tuổi chưa kết hôn. Tiểu đoàn trưởng quân khu Tây Nam họ Mộ, chắc là chỉ có Mộ Hằng thôi chứ. Tôi nên trả lời thế nào? Tiếp tục giả vờ không biết hay là trực tiếp chỉ ra mối quan hệ. Nhưng chị ấy nói Mộ Hằng vẫn chưa kết hôn. Nhưng vừa rồi ông nội Mộ nói, Mộ Hằng nói với gia đình đã kết hôn rồi. Xem ra chị Mộ Ảnh này còn chưa biết. Tiểu Ảnh, Đường Cẩm Sát đã kết hôn rồi. Kết hôn rồi, nhỏ như vậy. Thật đáng tiếc. Một cô gái xinh đẹp, tôi còn muốn em ấy làm em dâu của tôi. Hôm nay là ngày gì? Ngày cả tháng 4, lập tức gặp hai người nhà họ Mộ. Sự trùng hợp này phim truyền hình đều không thể biên soạn được. Tất cả đều để tôi gặp được. Đường Cẩm, hôm nay em bị sao vậy? Không phải nói là khen ngợi anh sao? Sao không nghe em nói một lời khen ngợi anh? Ô, thịt cừu ngon quá. Em sợ nói nhiều thì ăn ít. Em biết em trai của Mộc Ảnh, anh ấy là chồng em. Vậy em và Mộc Ảnh không biết nhau. Và em ấy nói em trai em ấy chưa kết hôn. Đúng là không quen biết. Hôm nay vừa biết. Nhà anh ấy mấy người, làm cái gì, sống ở đâu, em cũng đâu có biết đâu. Chắc là anh ta vừa nói với gia đình là anh ta đã kết hôn. Mộ Ảnh có thể chưa biết. Anh cũng giả vờ như không biết. Cút đi, em gái tôi làm sao không xứng với anh cả gia đình cậu ấy cũng không giới thiệu cho em. Thật là khốn nạn. Đừng quên, anh ấy là em rể tương lai của anh. Em rể thì sao? Cho dù là em rể hay anh rể, tôi đều là anh trai của cậu ta. Bắt nạt em gái tôi, vẫn phải xử lý cậu ta. Cảm ơn anh trai. Nếu muốn đánh anh ta, em sẽ tìm anh. Chớp mắt đến cuộc thi trang phục. Đường Cẩm lần đầu tiên tham gia cuộc thi quần áo thời đại này, ngoại trừ một chút lo lắng, nhiều hơn là sự phấn khích. Đây là cuộc thi thiết kế trang phục đầu tiên của chúng tôi. Cách chơi lần này, người mẫu mặc tác phẩm thi đấu lên sàn diễn trực tiếp, giáo sư tại các trường đại học, Hiệp hội trao đổi văn hóa trang phục Hán của Pháp và những người nổi tiếng trong ngành công nghiệp quần áo. Hội đồng giám khảo, theo tính sáng tạo của tác phẩm, thị trường ứng dụng, thời trang 5 được đánh giá toàn diện và chấm điểm kết hợp với bình chọn của khán giả trực tiếp. Cuối cùng thiết lập một giải nhất, giải nhì 3 người, giải 3 5 người, giải thưởng nhà thiết kế xuất sắc 20. Anh nói tổng cộng các bài dự thi chỉ có khoảng 100 bộ. Các 30 này đều có thể trúng thưởng. Có phải quá dễ dàng không? Xem ra cô Đường Cẩm của chúng ta rất có lòng tin rồi. Sách kế hoạch tiếp thị tôi viết cho anh cũng đã xem rồi. Sau này chúng ta cũng phải thường xuyên tổ chức loại chương trình này. Như vậy có thể thể hiện rõ hơn điểm sáng của quần áo chúng ta. Em là số mấy? Chúng tôi đến hơi muộn. Số hơi cao, số 52. Lúc đầu tôi cảm thấy cách này để lộ quần áo rất đặc biệt, nhưng xem lâu như vậy, tôi cảm thấy không đẹp bằng thiết kế của em. Lời khen này rất hữu ích. Cảm ơn. Hai người bình luận. Bài dự thi số 12 ra mắt. Khi người mẫu xuất hiện, có một sự kích động dưới sân khấu. Chỉ thấy người mẫu mặc một chiếc sườn xám. Sự cắt may thể hiện sự cao quý và trang nghiêm. Sự va chạm giữa cổ điển và hiện đại. Thiết kế độc đáo. Chi tiết đẹp của sườn xám và thân hình tinh tế của phụ nữ bổ sung cho nhau, đẩy sự dịu dàng và thanh lịch của phụ nữ đến cực điểm. Duyên dáng, vô cùng xinh đẹp, thật tuyệt vời. Ổn định rồi, Đường Cẩm sẽ là nhà vô địch. Cuối cùng Đường Cẩm lấy kết quả tốt là 521 phiếu, trở thành giải nhất cuộc thi thiết kế. Để vinh danh Đường Cẩm, người vô địch của chương trình chúng tôi, nói về ý tưởng thiết kế và bài phát biểu nhận giải của cô ấy. Đầu tiên cảm ơn ban giám khảo, người mẫu vất vả, và những người bạn trực tiếp đã thích và ủng hộ tôi. Ý định ban đầu của tôi khi làm chiếc váy này là một đoạn văn của cô Trương Ái Linh trên thế gian. Chỉ có sườn xám và người đẹp không thể sống theo. Một chiếc áo choàng vẽ tranh nhuộm một bó hoa thơm, ở độ tuổi tốt nhất. Đừng làm thất vọng bản thân khi đó là thời gian giải thưởng này ngay bây giờ. Tôi cảm thấy vô cùng vinh dự, là sự khẳng định của mọi người về khả năng cá nhân của tôi. Tôi sẽ tiếp tục cố gắng, tạo mỗi tác phẩm bằng trái tim, truyền tải vẻ đẹp với thiết kế của tôi, tuyên dương vẻ đẹp không sống theo tuổi trẻ, không chịu trách nhiệm, đóng góp nhiều hơn cho thiết kế thời trang. Cảm ơn mọi người. Đường Cẩm nói xong, khán giả vỗ tay vang dội. Vô cùng to, Đường Cẩm lập tức trở nên nổi tiếng. Đường Cẩm, em thật giỏi, không chỉ đẹp mà còn tài năng như thế. Đáng tiếc là em trai chị không được may mắn. Em nói xem em kết hôn sớm như vậy làm gì? Lục Khải Minh làm theo lệnh của Đường Cẩm. Hắn không nói với Mộ Ảnh, Đường Cẩm là vợ của em trai cô ấy. Chị dâu khen ngợi tôi quá nhiều. Tôi sinh ra ở nông thôn, cho dù tôi chưa kết hôn, em trai chị chưa chắc sẽ thích em đâu.
chắc chắn gia đình chị cũng sẽ không đồng ý. Môn không đăng, hộ không đối mà. Làm gì có, mắt nhìn em trai chị cao, nhưng sẽ không khinh thường người nông thôn. Người nhà chị cũng chẳng quan tâm môn đăng hộ đối. Cuộc hôn nhân của ba anh em chúng chị, tất cả đều tự làm chủ. Gia đình sẽ không can thiệp quá nhiều. Cho nên đại ca của chị cũng là năm nay 28 rồi, chưa kết hôn. Người nhà thúc giục cũng vô dụng. Cho dù anh trai chị tìm một người nông thôn, chị tin rằng chỉ cần anh ấy thích, gia đình cũng không có nhiều ý kiến. Thật là ghen tị với chị, gia đình chị thật dân chủ. Ngày hôm sau, Đường Cẩm và Dương Lệ Phàm lên tàu về Nam Côn. Đường Cẩm làm tốt lắm, giải nhất cuộc thi thiết kế thời trang quốc gia, thật tuyệt vời. Đúng vậy, Đường Cẩm, em đã làm nở mày nở mặt khu quân nhân. Đường Cẩm, em còn không biết, khi chị thấy em trên TV, em đang có bài phát biểu nhận giải trên bục. Nói hay như vậy, làm chị rất phấn khích. Hôm nay em mời khách, nấu rất nhiều tôm hùm đất nhỏ. Chị dâu Tú Lan, bản thiết kế quần áo em đưa trước khi đi, đã làm xong chưa? Làm xong rồi, thêm mấy chị dâu quân nhân nữa gia nhập chúng ta nữa. Em không có ở nhà, chị đã chủ trương nhận họ. Miễn là làm việc tốt, những việc khác chị xem tình hình rồi làm. Cẩm, tháng này, tiền công của các chị dâu đều hơn 1.000 tệ rồi. Em vẫn chưa bán một cái. Tiền có đủ không? Chị còn có vài trăm tệ tiết kiệm. Mặc dù không nhiều, nếu em không đủ, chị có thể giúp em mừng phó khẩn. Cảm ơn chị dâu, chị không cần lo về tiền. Những gì chị cần làm là chất lượng tốt. Cửa hàng quần áo sắp mở cửa rồi, những quần áo này không lo về việc bán. Chị vẫn không tin vào thực lực của em sao? Tất nhiên chị tin vào thực lực của em. Nói đi, giờ em là nhà vô địch quốc gia về thiết kế thời trang. Giá của 100 bộ quần áo trong cửa hàng trực tuyến đã tăng lên rất nhiều. Vậy thì được rồi, đi thôi, chúng ta đi vớt tôm hùm đất nhỏ. Buổi trưa để các chị dâu đến nhà em ăn cơm. Em về nhà lấy xô nước, chị nói với các chị dâu một tiếng, gặp nhau ở cùng nhé. Đến trưa, Đường Cẩm làm 2 đĩa tôm đất nhỏ cay lớn, 1 đĩa lớn sao gà, khiến các chị dâu thèm lắm rồi. Bọn họ thèm tôm hùm đất nhỏ do Đường Cẩm làm đã lâu rồi. Nhà Phan Kim Phượng ở tầng 1, ăn mì trắng và vài củ cải xanh, ngửi mùi hương từ trên lầu, tức giận ngứa răng. Buổi tối, Đường Cẩm cầm vịt quay đến nhà bố nuôi. Con đến rồi, hôm nay con sẽ nói cho mọi người tin tức hoàn toàn bùng nổ. Không phải con đã thắng cuộc thi thiết kế thời trang sao? Là đến hỏi cha nuôi muốn thưởng. Vậy là hai người đã biết con trúng thưởng rồi. Mấy ngày nay mẹ vẫn theo dõi chương trình này. Tiểu Cẩm, con thật giỏi. Con đến để nhận phần thưởng, nhưng không phải lần này. Lần trước tại hội nghị khen thưởng, cha đỡ đầu hứa sẽ cho con một phần thưởng đáng kể. Vẫn chưa có ạ? Nói xem, con muốn gì? Lục Vân Sinh biết đứa con gái này sẽ không muốn phong bì màu đỏ. Không biết nhóc sẽ lấy cái gì. Quả nhiên, con muốn một con chó quân đội. Nghỉ hưu cũng được. Con cần một con chó làm gì? Thấy vui không? Điều kiện nhận nuôi chó quân đội rất nghiêm ngặt. Bọn chúng đều là lập quốc công trên chiến trường, không phải đồ chơi của trẻ con. Bố ơi, con không coi. Chó cảnh khuyển là đồ chơi, chắc chắn sẽ cho nó ăn ngon. Chắc chắn là ăn ngon hơn trong quân đội. Bố có biết quần áo con đạt giải thưởng bán được bao nhiêu tiền không ạ? 12.800 tệ. Con có tiền, con cho nó ăn thịt và xương mỗi ngày. Một bộ quần áo bán nhiều tiền như vậy. Con gái bố là nhà vô địch đó. Không phải ngày nào cũng ăn thịt xương là tốt cho nó. Phải có tình yêu. Con nói xem con muốn một con chó làm gì? Sáng hôm đó con ra bờ sông chạy bộ, gặp một tên côn đồ, suýt bị quấy rối. May mà con chạy nhanh. Con chỉ muốn một con chó, có thể chạy bộ với con mỗi sáng. Chó cũng có thể cùng tập thể dục. Con cần một con chó. Thực ra mục đích chính là muốn trông nhà. Nghĩ nhà may quần áo không có người ở. Có rất nhiều vải và quần áo đã hoàn thành. Nếu nó bị đánh cắp hoặc ai đó làm hỏng, tổn thất sẽ rất lớn. Vẫn là phòng ngừa tốt hơn một chút. Không phải chỉ là muốn một con chó sao? Ông cứ cho nó nuôi một con. Chỉ có mỗi đứa con gái, ông không thương nó sao? Được, sáng mai con sẽ đi cùng ta. Chọn một con chó đã nghỉ hưu. Cảm ơn bố. Cảm ơn mẹ nuôi, đầy cảm ơn. Con sẽ công bố tin nóng hổi đó ngay bây giờ. Đảm bảo hai người sẽ có một đêm vui vẻ. Không ngủ được, tin tức gì vậy? Anh trai con có bạn gái rồi. Khởi Minh có bạn gái rồi. Con đã thấy rồi. Sao rồi? Bố ơi, con còn muốn lắp điện thoại ở nhà nữa. Không biết làm thế nào. Mộ Hằng cũng không có ở nhà. Không phải chuyện nhỏ sao? Ngày mai ta sẽ nhờ người làm giúp con. Nói đi, bạn gái của anh trai con là người như thế nào? Chị ấy là bác sĩ, rất đẹp. Gia đình cũng rất tốt. Ông nội và cha mẹ chắc cũng sống trong khu quân sự. Con đoán cũng là lãnh đạo. Cùng một quân khu với anh trai con. Đường Cẩm nói đúng. Đêm đó, Quách Tố Na và Lục Văn Sinh vui mừng thảo luận về hôn nhân của con trai. Đến nửa đêm mới ngủ. Thủ trưởng, Tiểu Lưu, dẫn Tiểu Cẩm đi chọn một chú chó quân đội đã nghỉ hưu. Sau đó làm thủ tục nhận chó cho nó. Vâng, thủ trưởng, bảo Tiểu Lưu đưa con đi chọn. Bố vẫn còn việc phải làm. Lát nữa ta sẽ sắp xếp người lắp điện thoại. Chuyện điện thoại chắc không nhanh như vậy đâu. Phải đợi đến ngày mai mới có thể cài đặt được.
Vâng, bố cứ đi bận việc đi Cha nuôi. Đường Cẩm nhìn một vòng, Đường Cẩm chỉ vào một con chó quân đội màu vàng nói tôi muốn. Đồng chí Đường Cẩm, cô có cái nhìn tốt ghê. Đây là chó chăn cừu Đức, có danh hiệu chó cả của đoàn chó cảnh sát. Không chỉ đẹp trai, bá khí, cho dù chủ nhân không được bảo hộ khi lấy thức ăn từ miệng nó cũng sẽ không tức giận. Độ trung thành 5 sao, xếp hạng nhất, ít cũng rất cao, rất hung hăng. Tập thể dục nhiều hơn một chút, lượng cơm cũng lớn hơn một chút. Tên nó là gì? Tại sao nó nghỉ hưu? Nó tên là Sải Hổ. Năm ngoái trên chiến trường để bảo vệ chủ nhân bị bắn trúng một phát, may mà cứu kịp thời. Tu dưỡng 1 năm mới dưỡng tốt thân thể, đã phục vụ 3 năm, năm nay 5 tuổi. Đúng rồi, chủ nhân mà nó bảo vệ chính là tiểu đoàn trưởng nhà cô. Tôi sẽ đưa cô đi nhận nuôi nó. Tiểu đoàn trưởng mỗi ngày đều đến thăm nó. Giờ cô nhận nó về, tiểu đoàn trưởng đỡ phải chạy sang bên này. Làm xong thủ tục nhận nuôi, Đường Cẩm đến cửa hàng quần áo của cô ấy. Cửa hàng quần áo sắp mở cửa rồi. Đường Cẩm, chúc mừng. Cậu vô địch nhá, cậu biết rồi sao? Không chỉ có mình tớ biết thôi đâu, mẹ tớ và một nhóm bạn của bà ấy đã biết. Nói là ngày khai trương nhất định sẽ đến ủng hộ. Giúp tớ cảm ơn gì? Ngoài ra còn có quần áo đặt làm riêng cho các dì khác. Làm xong rồi, đợi đến ngày mở cửa, bảo họ đến cửa hàng lấy. Được, tớ bảo mẹ nói với họ. Và cậu thông báo cho 4 người bạn đó. Ngày hôm sau 8 giờ sáng đến cửa hàng đào tạo. Bây giờ hai ta đi ăn đồ ăn ngon đi. Nam Côn vừa mở một nhà hàng Tây. Tớ chưa bao giờ ăn đồ ăn phương Tây. Tớ mời. Chúc cậu nhận được giải nhất thiết kế thời trang quốc gia. Vậy thì tớ sẽ không khách sáo đâu. Ăn cơm xong cậu đi cùng tớ mua một chiếc xe đạp đi. Loại cần 26 gạch chéo. Cậu có biết bán ở đâu không? Tất nhiên là biết. Tớ đã mua với bạn học của tớ. Quá tốt rồi. Kim Phượng, ai chọc phải em vậy? Là cái tên tiểu tử Ngô Quyền Quân giúp em giải quyết. Ai dám bắt nạt em, anh hai. Đánh gãy mồm nó. Đi, bây giờ chúng ta đi tính sổ với nó. Không phải anh ta. Một người phụ nữ trông giống như một nàng tiên, sức mạnh rất lớn. Nhưng em đã tìm ra cách để xử lý cô ta rồi. Cách nào? Đến đây nghe em nói này. Chắc chắn để ba anh trai từng nghiện phụ nữ. Chúng ta như thế này. Ba anh trai nghe xong đều vô cùng mong đợi. Nóng lòng muốn hành động tối nay. Đường Cẩm, chiếc xe đạp em vừa mua à? Vâng, như vậy đi siêu thị mua đồ sẽ dễ dàng hơn. Chị dâu, em có hạt giống, nhưng em không biết trồng rau. Chị dạy em đi. Chị đi nhà chị Lý mượn đủ loại cuốc và xẻng. Chị đã thấy cô ấy trồng. Nhà cô ấy hẳn là có công cụ. Đường Cẩm, em lấy con chó to thế này ở đâu? Thật đáng sợ. Chị dâu đừng sợ. Đây là chó quân đội, được huấn luyện sẽ không tùy tiện cắn người. Em nghĩ chúng ta có rất nhiều quần áo trong sân. Để nó trông cửa vào ban đêm. Đường Cẩm, em nghĩ thật chu đáo. Chị cũng có chút không yên tâm về đồ đạc trong sân của chúng ta. Em mua những hạt giống rau gì thích hợp trồng trong mùa này không? Em hỏi người bán hạt giống. Anh ấy nói có thể, có cà rốt, bắp cải dưa chuột, rau mùi và rau bina. Những thứ này đều có thể trồng. Chị dâu, Lạc Lạc ở quê thế nào? Có quen chứ? Rất hoang dã, theo một đám trẻ hoang dã. Không phải lên cây đào tổ chim, thì cũng xuống sông bắt qua. Không nói có về không? Đó là một tuổi thơ hạnh phúc và vui vẻ. Chị dâu không thì sinh một đứa nữa. Lạc Lạc sắp 5 tuổi rồi. Chị có thể cân nhắc sinh cho em ấy một em gái khác. Chị cũng muốn, nhưng mấy năm nay vẫn chưa mang thai. Cũng không biết có phải là định mệnh hay không. Cứu một đứa trẻ. Hơn nữa bây giờ đều là kế hoạch hóa gia đình rồi. Chỉ ủng hộ có một đứa con. Đường Cẩm à, em và tiểu đoàn trưởng Mộ cũng nên có một đứa con thôi. Cùng ai sinh, người ta căn bản không hiếm. Người ta có ánh trăng sáng rồi kìa. Mà nó, cha quay lại thì nói rõ với anh ấy. Chớp mắt đã đến ngày cửa hàng quần áo mở cửa. Tại sao anh lại tích cực hơn bà chủ là tôi? Đội múa sư tử ở cửa là do anh mời. Đúng vậy, chúc mừng bà chủ Đường đã mở cửa. Vậy thì cảm ơn đại ca Dương. Để cảm ơn, em tìm cho anh một cô gái xinh đẹp. Chắc lát nữa sẽ đến thôi. Hai người quen nhau đi. Tôi tạm thời không cần, làm quen trước nhé, kết bạn nhé. Cậu ấy là bạn thân nhất của em. Giống anh, mọi người đều là bạn tốt. Nhiều bạn nhiều lựa chọn. Lúc này Quách Tố Na cầm theo một khối ngọc bích đi vào. Mẹ nuôi, sao mẹ lại ở đây? Cửa hàng của con gái mở cửa, mẹ có thể không đến. Chúc con kinh doanh phát đạt. Cảm ơn mẹ nuôi. Vừa nói xong Lương Sơn và Lý Đại Vĩ cũng đến. Mẹ nuôi, bạn đến tham quan trước, con đi chào khách. Chị San, đại ca Lý, hãy hai người đi một chuyến rồi. Đại ca Lệ Phàm không phải là đại diện cho gia đình anh sao? Hắn là hắn, chúng ta là chúng ta. Chúng tôi vừa kịp đến thăm cửa hàng mới của em. Quần áo mới thiết kế của em có cái nào phù hợp? Chị San mua mấy cái cho. Chúc em kinh doanh phát đạt. Chị thích cái nào em tặng chị. Hai ta nói chuyện tiền không phải là xa lạ sao? 2 ngày nữa em sẽ đến nhà máy tìm chị. Em có một lô vải jean mới. Làm thành quần bò, chị xem nhé. Hai chúng ta lại nói chuyện cụ thể về hợp tác. Chắc chắn sẽ kiếm được rất nhiều. Vậy thì chị sẽ đợi. Chờ nhà vô địch này làm giàu cho chị. Tiểu Cẩm, bia của anh đã sẵn sàng hơn nửa tháng rồi. Tôm hùm đất nhỏ của em, anh thậm chí còn không đợi được vỏ tôm. Lý đại ca, gần đây em quá bận rộn. Không phải vừa từ Kinh Thành tham gia cuộc thi về sao? Lại bận mở cửa. 2 ngày nữa em sẽ đến nhà máy quần áo của anh. Đảm bảo làm rất nhiều tôm hùm đất nhỏ. Em sẽ cho anh chị biết một tin tức nữa. Em chuẩn bị mở một cửa hàng thịt nướng với anh Dương. Rất ngon.
Đến lúc đó còn bận nữa. Cửa hàng thịt nướng. Lúc này Thẩm Đông Mai và Phó Văn Tĩnh đi tới. Cảm ơn dì đã đến. Lát nữa chọn quần áo nào cháu sẽ tặng cho dì. Các chị em của tôi sẽ đến sớm thôi. Tôi còn nói với người ở đơn vị của tôi, khi cháu giành chức vô địch, chắc hôm nay cũng sẽ đến ủng hộ. Tôi đã nói với một người bạn nhà báo, bảo anh ấy đến đây hôm nay để báo cáo cho công chúng. Cháu đã giành chiến thắng trong cuộc thi thiết kế trang phục quốc gia. Nói thế nào cũng là niềm tự hào của thành phố Nam Côn chúng ta. Cũng cho chúng tôi thể diện về thị trường nhân dân thành phố Nam Côn. Thẩm Đông Mai làm việc trong ban tuyên truyền của Ủy ban Đảng chống lại là thị trường, quảng cáo một chút. Chắc chắn vẫn còn một sức mạnh nhất định. Dì ơi, cảm ơn dì rất nhiều. Lần trước cháu đã đồng ý rồi. Quần áo của dì và Văn Tĩnh cháu đã ký hợp đồng. Là của người nhà thì tiền nong gì chứ. Cháu và Văn Tĩnh có quan hệ tốt như vậy. Cháu coi dì là dì ruột của cháu. Dì ruột, Đường Cẩm thật đúng là giống cháu gái trẻ của tôi. Càng xem càng thích. Thật sự rất giống chị gái khi còn nhỏ. Cảm giác thân thiết này thật kỳ lạ. Con phố này đông khách quá. Khách đến hết đợt này đến đợt khác. Giao dịch thực sự chắc chắn là số ít. Đường Cẩm đã chuẩn bị tâm lý từ lâu rồi. Quần áo của cô ấy có vị trí tương đối cao. Những người có khả năng mua hàng vốn là một số ít người. Chỉ một ngày này thôi, doanh thu đã vượt quá 3.000 đồng. Đường Cẩm hát vui vẻ trên đường về nhà. Bỗng nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Cảm giác phía sau có người theo dõi. Anh muốn gì? Doanh thu hôm nay hơn 3.000 đồng vẫn còn trong túi. Nếu cướp tiền thì đưa cho họ. Quân tử báo thù 10 năm không muộn. Sau này lại đòi lại là được. Nếu là cướp sắc, đánh không được cũng phải đánh. Liều mạng cũng không thể mất đi sự trong trắng. Cùng nhau chết còn hơn. Lại lần nữa xuyên về là được. Ha ha ha. Làm cái gì? Tất nhiên là muốn ngủ với mỹ nhân như em. Mấy người không nghĩ chúng ta đứng cùng nhau giống như Bạch Tuyết và bầy chú lùn. Thiếu 4 cái. Các anh còn anh em không? Cùng nhau mời lại đây. Chúng ta chụp ảnh nhé. Nhìn 3 người béo lùn trước mặt, Đường Cẩm hoàn toàn không sợ hãi nữa. Chưa cao bằng cô ấy dù sao 1m68. Mấy người này phòng trừ 1m65 cũng thấp chưa thì đến. Có làm sao? Cái gì có thì vẫn có thôi. Tí nữa sẽ làm cô em vui vẻ. Phan Kim Cường đi về phía Đường Cẩm. Đường Cẩm nhanh chóng đưa chân phải ra, một cú đá mạnh vào đáy quần. Hai người đi tìm cây gậy đi. Đường Cẩm hất một người bằng vai. Phan Kim Cường nằm trên mặt đất. Đường Cẩm đặt một chân lên ngực hắn. Lúc này Phan Kim mới cầm một cành cây, đánh vào lưng của Đường Cẩm. Khi sắp đập vào, lúc này Mộ Hằng nắm tay Phan Kim tài cầm gậy. Chị dâu, không ngờ chị lại có thể đánh được. Đường Cẩm nhìn thấy Mộ Hằng, tim đập lại đập nhanh hơn. Suýt thì quên mất, hắn là người đàn ông có ánh trăng sáng trong lòng. Vốn không thích cô ấy chút nào. Vừa nãy cảm ơn anh, Mộ đại ca. Câu Mộ đại ca này có nghĩa là gì? Chị dâu, mấy người này thì phải làm sao? Tất nhiên là gửi cho đồn cảnh sát. Cô nãi nãi thả mạng. Đừng đưa chúng tôi đến đồn cảnh sát. Chúng tôi không dám nữa, trễ rồi. Lần trước ở bờ sông, tôi có cảnh báo anh là quấy rối phụ nữ không? Tôi đã tha thứ, nhưng anh còn dám đến lần nữa. Có thể thấy lần trước đánh anh đánh quá nhẹ, không cho các người nếm thử ngục tù. Các anh sẽ không thay đổi. Anh Phương, nhờ anh đến khu quyến. Gọi cảnh sát đi. Chào, hôm nay anh mới về à? Mừng, chiều về rồi. Sau này đừng về muộn thế này nữa, quá nguy hiểm. Cảnh sát đang sắp đến. Chị dâu, hôm nay tôi tìm chị có việc phải làm. Sắp là ngày quân đội vào ngày mùng 1 tháng 8 rồi. Chương trình của chúng tôi vẫn chưa được lên lịch. Chị đã đồng ý dạy chúng tôi cách hát. Khi nào rảnh? Xin lỗi, gần đây tôi bận quên mất. Chiều mai nhé. Ngày mai nhất định sẽ đi. Được rồi. Trưa mai ăn cơm xong, chị cùng lão Mộ cùng nhau đến doanh trại nhé. Đường Cẩm mang theo tôm hùm đất nhỏ đến nhà máy quần áo Phương Hoa. Nhìn thấy Đường Cẩm họ đều rất kinh ngạc. Đặc biệt là cách ăn mặc của cô ấy hôm nay cũng quá thời trang phải không? Đường Cẩm mặc quần bò cô vừa làm xong, vẫn là bím tóc bồng bềnh kiểu Hàn Quốc đó, rất tùy tiện treo ở bên cạnh vai. Cái nhìn này vừa tinh khiết vừa thời trang. Thêm vào đó, cô ấy có thân hình quá đẹp, như người mẫu khiến người ta tỏa sáng trước mắt. Sao rồi? Quần bò này đẹp không? Nó sẽ sớm phổ biến trên toàn quốc. Chị San, đây là bộ sưu tập quần jean của em. Chị thấy thế nào? Dương San nhanh chóng mở ra xem. Cả ba đều được ngạc nhiên bởi thiết kế thời trang mới lạ này. Đặc biệt là bản thân Đường Cẩm là người mẫu sống. Họ càng tin rằng những bộ sưu tập quần jean này sẽ dẫn đầu. Thời trang rồi, Đường Cẩm. Đây là tiền thưởng của 6 mẫu áo sơ mi của bạn trong tháng này. Chị trực tiếp làm cho em một sổ tiết kiệm. Em xem tổng cộng 20.000 vạn đồng. Anh Lý, bia của anh đã sẵn sàng chưa? Em mang theo một đĩa tôm hùm lớn. Sẵn sàng rồi, chỉ chờ tôm hùm đất nhỏ của em thôi. Vậy chúng ta vừa ăn vừa nói chuyện nhé. Khay nướng cần thiết của cửa hàng thịt nướng Dương đại ca, kiểu kẹp lò than và máy hút khói. Trước tiên anh tìm người đặt làm một lô. Mấy ngày nay tôi về quê một chuyến, để tôi lựa chọn và công thức của đầu bếp. Việc tuyển người giao cho anh, giao việc huấn luyện cho tôi. Sau đó đợi tôi từ quê về, chúng ta đi xem cửa hàng đó. Tôi vẽ một bản vẽ thiết kế trang trí, gần như đã sẵn sàng để cải tạo rồi. Tất cả đều nghe lời em. Giọng nói của Dương Lệ Phàm nói chuyện với Đường Cẩm, còn mang theo giọng điệu sủng ái. Đứa trẻ này nói chuyện với Đường Cẩm dịu dàng như vậy, và ánh mắt nhìn Đường Cẩm, bất cứ ai xem đều biết trong lòng anh ta nghĩ gì. Nhưng lâu như vậy rồi, không có tiến triển gì cả. Hai người còn cùng nhau đi kinh thành. Không phải chứ, em trai tôi có tiền.
Muốn có sắc, muốn có tài có Điều tài. kiện này ở thành phố Nam Côn có thể chọn bất kỳ cô gái nào. Người muốn mai mối cho em trai có thể xếp hàng kéo dài đến tận phố Phủ Dung. Không phải em trai mình thì không được. Đường Cẩm lại ưu tú như vậy nhưng mà cũng quá khó đuổi theo. Chị San, em muốn nói chuyện với chị. Chúng ta cũng là người quen rồi, em sẽ nói thẳng luôn. Cho dù chị có đồng ý hay không ảnh hưởng đến sự hợp tác mà chúng ta đã nói trước đây. Có ý kiến gì em cứ nói đi. Dương San là một người thông minh, họ đã đồng ý thiết kế 6 mẫu trong một quý. Đường Cẩm mang đến những bộ sưu tập quần jean này đã vượt quá 6 mẫu rồi, hơn nữa còn chưa đến thời gian giao hàng của quý sau. Thực ra mục tiêu của em cũng là muốn mở một nhà máy sản xuất quần áo, mặc dù vốn tạm thời có chút vấn đề, nhưng có thể giải quyết bằng khoản vay. Nhưng một người như em lại không muốn tốn nhiều tâm tư vào mấy chuyện như chị San. Em sẽ đỡ rắc rối hơn. Nếu không được, em sẽ cân nhắc lại việc tự mình mở xưởng. Hợp tác như thế nào? Nói đi. Em muốn đầu tư vào công nghệ và danh tiếng. Sau này chắc chắn không phải mỗi quý 6 mẫu thiết kế. Em phụ trách tất cả thiết kế. Và cuộc thi đã lên kênh trung tâm. Những người trong ngành may mặc đều biết. Em là nhà vô địch cuộc thi thiết kế thời trang. Chúng ta có thể quảng cáo trên TV. Em là nhà thiết kế và người phát ngôn của nhà máy sản xuất quần áo Phương Hoa. Như vậy danh tiếng của nhà máy quần áo Phương Hoa chắc chắn sẽ lớn hơn. Sau này bán hàng cũng sẽ nhiều hơn. Em muốn chiếm 50% cổ phần của Phương Hoa. Đây cũng chỉ là suy nghĩ của em. Nếu chị San không đồng ý, hợp tác trước đây của chúng ta vẫn tiếp tục. Ngoài ra chuyện sau đó lại đầu tư là được. Tôi có thể giúp quảng cáo. Tôi có bạn học đại học, làm việc tại đài truyền hình ở Bắc Kinh. Vậy cứ như thế đi, lát nữa sẽ làm lại hợp đồng của em. Dương San cũng không do dự. Cô ấy không thiếu tiền, thiếu là tài năng. Số lượng đơn hàng của 6 mẫu quần áo do Đường Cẩm thiết kế là nhà máy của họ làm quần áo khác có rất nhiều. Thêm vào đó, bây giờ danh tiếng ngoài ra còn có bộ sưu tập quần jean vừa được thiết kế. Họ tin rằng có sự tham gia của Đường Cẩm chắc chắn sẽ kiếm được nhiều tiền. Chị Cẩm xảy ra chuyện rồi. Hồ sai nhà chị cắn người rồi. Cắn ai rồi? Tối qua cắn Phan Kim Phượng. Hôm nay cô ta cùng một trong những người ở đang náo loạn ở sân sau. Chị nhanh đi xem đi. Tiểu Trương, tối qua Sài Hổ cắn cô ta lúc mấy giờ? Cắn cô ta ở đâu? Hình như là 1 giờ sáng rồi. Tôi nghe thấy tiếng động. Tôi thấy Sài Hổ đuổi theo cô ta. Cô ta bị cắn mấy chỗ rồi. Tôi biết rồi. Cảm ơn anh, Tiểu Trương. Giờ tôi sẽ qua đó xem tình hình. Đường Cẩm suy nghĩ trong lòng. 1 giờ sáng, không phải là Phan Kim Phượng muốn phá hoại sao? Đường Cẩm, đồ con đĩ. Con chó của cô cắn tôi. Không tiêm vaccine phòng bệnh dại phải không? Bệnh dại của cô đã bùng phát nhanh như vậy rồi à? Thời đại này vaccine bệnh dại còn chưa có. Hơn nữa bị chó cắn phải tiêm phòng bệnh dại. Nhiều người cũng không biết. Quả nhiên, Phan Kim Phượng căn bản không hiểu Đường Cẩm nói gì. Cảm thấy câu đó bệnh chó chắc hẳn là chửi thề. Chẳng lẽ mắng cô ta là chó điên? Cô mới là chó điên. Con chó của cô cắn tôi rồi. Đền tiền, không bồi thường chuyện này không xong đâu. Phượng, cô là muốn giả điên à? Nửa đêm không ngủ, ở cổng tiểu viện làm gì? Muốn trộm quần áo sao? Cô ta không muốn trộm quần áo, có lẽ cô ta muốn phóng hỏa. Chị dâu, gọi cảnh sát đi. Phan Kim Phượng này độc ác hơn Trương Bồi Bồi. Trương Bồi Bồi chỉ là cậy thế đánh người, giờ tính đại tiểu thư mà thôi. Ánh mắt của Phan Kim Phượng nhìn thì khiến cho người ta cảm thấy là một loại dáng vẻ ác độc. Nếu tôi không đoán sai, ba anh em nhà Phan gia này muốn làm nhục tôi, chắc là do Phan Kim Phượng chỉ đạo. Và mối quan hệ của họ rất tốt. Có lẽ ba anh em nhà Phan gia này đã bị kết án rồi. Phan Kim Phượng mới có tâm trả thù. Chẳng nhẽ cô ta có mắt nhìn xuyên thấu? Làm sao cô ta biết mình muốn phóng hỏa? Vốn định đốt cái sân nhỏ nơi Đường Cẩm làm quần áo. Dù sao thì trời cũng khô. Ai biết cô ta có một con chó ăn trong sân, vừa trèo lên tường thì bị chó đuổi theo. Thật là một cảnh xui xẻo. Đường Cẩm đoán đúng, ba anh em nhà Phan đã bị kết án. Cảnh sát điều tra, phát hiện ra họ không chỉ có tội trộm cắp và cưỡng hiếp một vài cô gái làng. Chắc 10 năm, 8 năm phỏng chừng là không ra được. Sau khi Phan Kim Phượng biết ba anh trai bị kết án, mới có tâm tư phóng hỏa. Nếu báo cảnh sát, chắc là sẽ không tốt cho mình. Tôi không muốn bồi thường nữa, tự nhận là mình xui xẻo. Người xem xung quanh cũng coi như hiểu rõ tình hình rồi. Làm loạn lâu như vậy vừa nghe báo cảnh sát là rút lui. Đây không phải là hiển nhiên bên trong có điều mờ ám. Đây là không còn lý do để làm loạn nữa mà không có việc gì. Nửa đêm lại ở gần sân nhỏ, thật sự muốn phóng hỏa sao? Tâm tư cũng quá ác độc rồi. Nếu lửa lan rộng, đốt đến nhà chúng ta thì sao? Đúng thế, ác độc thế. Đáng bị cắn. Mấy người đứng xem mồm năm miệng 10. Phan Kim Phượng nghe vậy, trong lòng hận đến nghiến răng nghiến lợi, nhưng nghĩ đến vấn đề mà Đường Cẩm sẽ phải đối mặt khi về nhà, cô ta lại có tâm trạng tốt. Đồ nhà quê, chờ bị ghét bỏ đi, có lẽ sẽ bị ly hôn. Đường Cẩm sát nhìn Phan Kim Phượng liền muốn đi, cô ấy chỉ có thể nhìn cô ta đi. Cô ấy cũng biết cho dù báo cảnh sát không có giám sát, Phan Kim Phượng nếu chết không thừa nhận, cảnh sát rất khó kết tội, nhưng cô ấy có thể khiến cô ta mỗi ngày vào tai bức óc. Sợ hãi, trà không uống được cơm không thơm. Đợi đã, phổ biến cho cô biết bệnh dại là gì. Bệnh dại, sau khi bị chó mang virus dại cắn, nếu cô không tiêm phòng bệnh dại kịp thời, hầu hết sẽ bị bệnh trong vòng 1 đến 3 tháng. Sẽ có sốt nhẹ trong một khoảng thời gian trước khi khởi phát, nhức đầu, buồn nôn, mất ngủ. Vết thương còn ngứa nữa. Cảm giác như con kiến đang bò xung quanh vậy. Sau đó đến giai đoạn hưng phấn, nhiệt độ của cô sẽ tăng lên, thậm chí sẽ vượt quá 40 độ. Không được uống nước, không được nhắc đến nước, thậm chí còn nghe tiếng nước chảy.
sẽ bị co thắt cơ thanh quản, cuối cùng bước vào giai đoạn tê liệt, làm cho cơn co thắt cơ ngừng lại, bắt đầu hôn mê và chết vì suy hô hấp. Tóm lại thành một câu, cô bị chó cắn. Không có vaccine, nếu con chó này mang 6 rút dại, cô sẽ sớm bị bệnh dại. Và tỷ lệ tử vong của bệnh dại là 100%. Không ai sống sót, cô về nhà và cầu nguyện đi, nói lời tạm biệt với thế giới sau 3 tháng nữa. Chị Cầm, cứu tôi với. Ở đâu có bán vaccine phòng bệnh dại mà cô nói? Tôi mua tôi tiêm, cô mau nói cho tôi biết, là chó của cô cắn tôi. Cô không thể bỏ mặc tôi, làm ơn nói cho tôi biết, xin vui lòng cho tôi biết. Cô đến bệnh viện hỏi xem, nếu không có thì chỉ có thể để mặc cho số phận. Cho dù không dọa chết cô ta thì cũng phải dọa cô ta bị bệnh. Tôi sẽ không nói với cô ta, chó quân đội, tất cả đều sẽ tiêm vaccine phòng bệnh dại. Đây không phải là Đường Cẩm sao? Đi thành phố vài tháng, về cũng không biết đi đường rồi à? Nói chuyện tên là Tôn Tiểu Muội, là bạn tốt của nguyên chủ. Đây chỉ là một bộ mặt của cô ta thôi. Phía sau một bộ mặt ăn khác. Cây táo rào cây sung, cướp đi người đàn ông mà nguyên chủ thích. Phải, quen với những con đường nhựa bằng phẳng ở các thành phố lớn. Con đường đất này nhất thời thật sự có chút không thích ứng. Không giống như cô đi bộ trên con đường đất này mỗi ngày. Có lẽ phải đi cả đời. Tự nhiên là đi tốt hơn tôi. Tôn Tiểu Muội vốn còn muốn phản bác 2 câu, nhưng khi nhìn thấy một cái túi lớn trong tay Đường Cẩm, bỗng nhiên thay đổi thái độ. Tôi cũng đùa thôi mà. Túi này của bạn nặng lắm phải không? Để tôi cầm giúp cô. Một gói đồ lớn như vậy, tất cả đều được mang về từ các thành phố lớn. Chắc chắn là những thứ tốt. Có lẽ sẽ có quà tặng gì đó cho mình. Dù gì cũng sẽ có đồ ăn ngon, đồ tốt đều sẽ phân phối cho mình. Lần này cũng không ngoại lệ. Tôn Tiểu Muội trong lòng tính toán, lập tức bị Đường Cẩm nhìn thấu. Vẫn là không làm phiền cô đâu, tôi tự bê được. Đường Cẩm này không còn giống trước nữa. Không chỉ ăn mặc như người thành phố, giọng nói cũng không giống trước nữa. Đường Cẩm trước đây rất dễ dỗ dành, là một đứa ngốc với bộ ngực to và không có não, và chưa bao giờ lạnh lùng với mình như vậy. Đường Cẩm một cái túi lớn như vậy là gì thế? Cô có mang quà cho tôi không? Chúng ta là chị em tốt nhất. Tôi nhớ cô mấy tháng nay rồi. Tôn Tiểu Muội, trước đây là tôi quá ngốc, từ giờ chúng ta tuyệt giao, không bao giờ qua lại với nhau nữa. Đường Cẩm, sao cô lại tàn nhẫn như vậy? Tôi đã xúc phạm cô ở đâu? Cô đến thành phố vài ngày thì trở nên không quen biết, thật sự coi thường những người nông thôn chúng tôi. Bây giờ là 6 giờ chiều, người dân trong làng tận dụng thời tiết mát mẻ, chuẩn bị đi làm ruộng. Đúng lúc vừa nghe thấy cuộc trò chuyện giữa Đường Cẩm và Tôn Tiểu Muội. Đến thành phố vài tháng thì xem thường người nông thôn chúng tôi rồi. Bản thân cô không phải cũng sinh ra ở nông thôn sao? Nói chuyện là Vương Hỷ Phượng, người thích nói chuyện phiếm nhất trong làng. Người này rất thông tin. Chuyện phiếm của cả làng, gần như tất cả đều phát ra từ miệng bà ta. Đường Cẩm tuy rằng lời nói chuyện với những người này, nhưng cũng không muốn vì vậy mà làm hỏng danh tiếng. Là chị dâu Vương à? Mấy tháng rồi không gặp, tôi gần như không nhận ra chị. Khuôn mặt hồng thuận, trông trẻ hơn vài tuổi. Có chuyện gì vui không? Vương Hỷ Phượng trong lòng lập tức vui vẻ nở hoa. Ai mà không muốn khoe mình còn trẻ. Ngoài ra, bà ta có chuyện vui, bởi vì bà ta có thai. Đường Cẩm, đứa nhóc này có mắt nhìn thật đấy. Chị dâu thực sự có chuyện vui. Tôi có thai, chúc mừng chị dâu, chắc là một cậu bé. Chị dâu, tôi không coi thường người nông thôn, tôi khinh thường Tôn Tiểu Muội. Có biết tại sao tôi lại cắt đứt quan hệ với cô ta không? Bởi vì Tôn Tiểu Muội giúp Đậu Miêu Miêu và Chu Quốc Cường nấu gạo thành cơm. Các chị cũng biết, vốn là tôi và Chu Quốc Cường đều muốn bàn luận hôn nhân. Vậy mà tôi bị đá rồi. Hơn nữa Tôn Tiểu Muội là bạn thân nhất của tôi, nhưng lại phản bội tôi đã rất buồn. Bị phản bội 2 lần thì không muốn sống nữa. Các chị cũng biết, lúc đó tôi nhảy xuống sông mới là ngày tháng 3. Nước sông lạnh buốt, cũng không có lạnh bằng trái tim tôi. Nếu không phải chồng tôi bây giờ không cứu tôi, cỏ mộ của tôi đã cao mấy thước rồi. Các chị nói xem, những người bạn như Tôn Tiểu Muội, làm thế nào tôi có thể tiếp tục với cô ta? Tôi cắt đứt quan hệ với cô ta, không phải vì cô ta là người nông thôn, mà là nhân phẩm của cô ta không được. Nếu phản bội tôi một lần nữa, tôi có thể chết. Làm tốt lắm, loại bạn này không thể kết bạn được. Không phải như vậy, tôi không có. Đừng nghe lời cô ta. Lời của cô ta hiển nhiên không ai tin. Bởi vì mấy tháng nay Đường Cẩm đi rồi, quan hệ của Tôn Tiểu Muội và Đậu Miêu Miêu rất tốt, như hình với bóng. Chị Vương, Di Lý. Vậy mọi người đi làm đi. Trong nửa năm tôi không có về nhà, nhớ bố mẹ tôi rồi, tôi về nhà trước. Được, mau về đi. Cô gái này nói ra còn đáng thương. Thì ra là tự tử bằng cách nhảy xuống sông. Tôi cứ tưởng là vô tình rơi xuống sông. Chịu nhiều ủy khuất như vậy không muốn sống cũng bình thường. Đại nạn không chết phải có hậu phúc. Đây không phải là kết hôn với một sĩ quan. Tốt hơn cái tên Chu Quốc Cường kia nhiều lắm. Con về rồi. Mẹ, Tiểu Cẩm đã trở lại rồi. Là Tiểu Cẩm về rồi. Cha nó ơi, mau ra đây. Con gái chúng ta đã về rồi. Bố, con quay lại rồi. Quay lại là được rồi. Bỗng nhiên, phía sau Đường Quốc Khánh lộ ra một cái đầu nhỏ, một đôi mắt to tò mò nhìn Đường Cẩm quan sát. Đây là ai? Để cô đoán xem, có phải bảo bối Tiểu Tiếu không nhỉ? Đường Cẩm nhớ đây là con gái của anh trai. Lúc cô đi nó mới 2 tuổi rưỡi, chắc là gần 3 tuổi rồi. Cháu gọi cô cho cháu kẹo ăn được không? Cô, chị dâu, tôi đến rồi đây. Nghe nói Tiểu Cẩm đã về, người này chính là người cô mà cô ấy ghét. Đường Uyển Du, mẹ mỗi lần bị cô ta giáo huấn đều không dám trả lời. Hơn nữa cô ta ở nhà họ muốn lấy cái gì thì lấy cái đó, mẹ và cha đều không dám lên tiếng.
Đường Cẩm, đi thành phố mấy ngày, trong mắt mày không còn người lớn nữa à? Phải để tôi đến vào sáng sớm như này, đến xem mình à? Là muốn chút quà tặng mới là thật. Cô à, tôi ở trong sân không thoải mái, không khí xấu, ngửi mùi ánh sáng muốn nôn, không khí xấu. Không khí ở đâu không tốt, mặt trời chói chang, bầu trời xanh và một làn gió nhẹ, tôi nghĩ không khí rất tốt. Mày rõ ràng đang tìm cớ, cô cảm thấy không khí tốt, cô hãy ra ngoài hít thở không khí trong lành. Tôi cảm thấy không ổn, cảm xúc cá nhân không giống nhau. Chị dâu, xem đứa con gái mà chị dạy ra đúng này. Là không coi ai ra gì, vô học. Lúc đầu tôi không nên giúp chị. Triệu Hồng Hà nghe vậy, vô cùng sợ hãi, sợ cô ta nói nhảm. Nhanh chóng lấy ra 2 chai nước sốt thịt bò mà Đường Cẩm mang về. Cái này cho em, Đường Cẩm lấy về. Nói là hôm nay gửi cho em. Vốn là đang chuẩn bị đi thì em đến à? Tại sao mẹ lại sợ gì như vậy? Không nói Đường Huyền Úc mấy năm nay, ở nhà mình lấy bao nhiêu thứ. Cho dù là khi Đậu Miêu Miêu cướp bạn trai của tôi, mẹ tôi cũng không dám nói một lời ác ý với dì tôi. Người mẹ này thế có thể chịu đựng được, tôi thì không thể chịu nổi. Đường Cẩm vươn tay về phía Đường Huyền Ngọc, nước sốt thịt bò trong tay cô ta. Ai biết được cô ta lại không cầm chắc. Bụp một tiếng, chai thủy tinh đựng nước sốt thịt bò rơi xuống đất. Có một mảnh vụn thủy tinh, nó cắt vào cổ tay của Đường Cẩm. Đinh, máu của bạn đã đạt được hiệp ước. Chúc mừng bạn đã trở thành chủ nhân của không gian Lâm Tuyền. Đường Cẩm sợ hãi bởi âm thanh lạ này, nhìn người khác, giống như không có gì khác thường. Chẳng lẽ chính mình nghe được âm thanh này? Khi Đường Cẩm vô tình sờ lên cổ tay mình, mới phát hiện máu và vòng tay ngọc mà mẹ nuôi tặng cô hợp nhất với nhau. Nếu bạn cần vào không gian linh tuyền, xin vui lòng nói mật ngữ linh tuyền, đinh dong. Nếu bạn muốn rời khỏi không gian linh tuyền, xin hãy nói mật ngữ linh tuyền, bye bye. Đây có phải là ngón tay vàng xuyên qua huyền thoại không? Tôi có không gian. Ông trời này đối với tôi cũng quá tốt phải không? Đây là nhịp điệu muốn cuộc sống mở ra. Ngay người đó làm gì? Giả vờ gì vậy? Ăn một chai nước sốt thịt bò của mày cũng có không người được. Như mày làm vậy với người lớn không? Người lớn? Cô có giống người lớn tuổi không? Lớn thế này, cho tôi ăn một viên kẹo hay một viên gạo? Tại sao tôi phải hiếu kính với cô khi cô giục Đậu Miêu Miêu cướp bạn trai tôi? Sao không nói mình là người lớn? Mỗi lần đến nhà chúng tôi, cô như một tên cướp, lấy tất cả những thứ tốt đẹp từ nhà riêng của tôi. Tại sao cô lại không thể xấu hổ? Người lớn tuổi như cô làm người ta khinh thường. Tôi không muốn hiếu kính cô, tôi chỉ biết hiếu kính cha mẹ đã sinh ra và nuôi dạy tôi. Bản thân cô cũng có con gái, bảo nó hiếu kính cô ý. Cha mẹ đã sinh ra mày, ha ha, cả đời này mày đều không hiếu thuận cũng đừng được. Muốn nhìn thấy họ nữa. Lời nói như sấm sét ngang tai, đánh tất cả mọi người ở đây, đặc biệt là Triệu Hồng Hà, hoàn toàn chết lặng, như hóa đá, vẫn bất động. Bà ấy đã giữ bí mật gần 19 năm, cứ như vậy bị vạch trần. Chỉ có một khoảnh khắc không thể tin được. Đường Cẩm thế mà không phải là con ruột. Nhưng cô ấy nhanh chóng phản ứng lại, cha mẹ ruột của cô ấy trong thế kỷ 21. Lý do cô đứng ở đây chỉ là làm hết lòng hiếu thảo cho nguyên chủ. Vì vậy, bí ẩn ban đầu của thân thế cô ấy cũng không có hứng thú. À, nói như vậy thì tôi càng không thể nào hiếu kính cô được. Chúng ta không có quan hệ máu mủ, không bình thường. Nó biết mình không phải là con ruột, không nên khóc lóc hỏi cha mẹ ruột của mình là ai sao? Sao lại bình tĩnh như vậy được? Sinh ra không bằng nuôi lớn. Mấy năm nay mẹ và bố đối với con rất tốt. Con nhất định sẽ hiếu kính hai người. Đừng lo, chúng ta vẫn là gia đình. Con sẽ luôn là con gái của mẹ. Triệu Hồng Hà nghe thấy lời nói của con gái, nước mắt vỡ òa ngay lập tức, rơi xuống đất. Những năm qua bà ấy Đường Uyển Du bắt nạt, như thể bỗng nhiên được chữa khỏi. Đường Uyển Du nghe thấy Đường Cẩm nói, bỗng nhiên tức giận. Mấy năm nay bà ta lấy gần đồ của nhà chị dâu. Cứ thế, mây nhẹ gió nhẹ không còn nữa. Hình như không đau không ngứa. Ngược lại là bà ta sau này muốn lại được lợi ích. Chắc là khó rồi, đây không phải là tự đập đá vào chân mình sao? Nếu Tiểu Cẩm không phải là em gái ruột, vậy đứa bé trong bụng mẹ là như thế nào? Em gái con sinh ra đã chết, dây rốn quấn 3 vòng quanh cổ. Lúc đó mẹ con đang đau đớn, đêm đó cô con trực ban. Cô ta nói để cô ta xử lý, đưa em gái con ra khỏi phòng. Bố tưởng cô ta đi xử lý xác chết của em gái con. Ai biết cô ta nhanh chóng bế một đứa trẻ khác lên. Mẹ con lúc đó là vì mất con, tinh thần có chút bất thường rồi. Nhìn đứa trẻ gói trong chiếc chăn nhỏ tự làm, thì nghĩ đó là con của mình. Ôm lên thì không buông tay nữa, nói là em gái con đã sống lại. Lúc đó bố cũng bị ám ảnh. Nhìn khuôn mặt tươi cười của mẹ con, cũng là mặc định như vậy. Ngày hôm sau, cô của con cho chúng ta xuất viện. Sau đó hỏi cô con, đứa trẻ đó đến từ đâu? Cô ta nói là một đôi vợ chồng về quê. Cô ta cứ thế đổi đi. Chúng ta cứ tưởng đó là đứa trẻ mà người khác không muốn, không ngờ là đổi con nhà người khác. Lúc đó bố muốn đến trung tâm y tế đem đứa trẻ trả lại cho người ta, nhưng cô con không cho đi, nói là cặp đôi đó đã xuất viện rồi. Hơn nữa chuyện này nếu để lãnh đạo biết, cô ta sẽ mất việc. Chúng ta biết cô của con cũng vì lợi ích của chúng ta, cũng không nhắc đến chuyện này nữa. Nhưng những năm này, bố và mẹ đều cảm thấy lương tâm bất an. Trong câu chuyện này, 3 quan điểm không chính xác. Đó là câu của nguyên chủ, Đường Huyền Ngọc. Người như vậy có xứng là một thiên thần áo trắng không? Không, tôi sẽ can thiệp vào việc này. Không thể để người phụ nữ độc ác như vậy sống thoải mái. Cũng nên để cho cha mẹ ruột của nguyên chủ biết con gái còn sống, chữa lành nỗi đau mất con gái của họ trong nhiều năm. Đây là trách nhiệm của nguyên chủ.
Nếu mình chiếm lấy thân thể của nguyên chủ, mình phải hoàn thành mong muốn của chủ nhân ban đầu. Ba huynh đệ nhà Đường trong lòng cũng đều có nhiều suy nghĩ linh tinh. Giờ phút này cũng rốt cuộc biết nhiều năm như vậy, tại sao cô lại muốn lấy đồ của nhà mình? Làm bất cứ điều gì cô ta muốn. Lý do cha mẹ không dám lên tiếng. Tiểu Cẩm, nếu con muốn tìm cha mẹ ruột của mình, bố ủng hộ con, cô của con chắc sẽ biết tên của họ. Ngay cả khi con và dì của con đấu tranh với nhau, bố cũng đứng về phía con, mẹ cũng đứng về phía con. Mẹ xin lỗi cha mẹ ruột của con nhiều hơn. Lúc đó mẹ thật sự bị ám ảnh. Cứ ôm con mà không chịu buông tay. Sao lúc đó không hỏi rõ ràng? Em gái, nếu em trở mặt với cô, chúng tôi cũng ủng hộ em. Tiểu Cẩm, ngay cả khi em tìm thấy cha mẹ ruột trong tim anh lớn, vẫn luôn là người anh yêu thương nhất. Tiểu Cẩm, anh hai cũng vậy. Chúng tôi đều yêu em. Em chính là em gái ruột của anh hai này. Anh ba cũng vậy. Mặc dù chúng ta chỉ kém 2 tuổi, hồi nhỏ tuy luôn dành ăn với nhau. Đại ca, anh hai luôn bảo vệ em, lúc nào nhưng cũng anh chưa bao giờ có thù hận. Em là người bạn đồng hành cùng anh lớn lên, rất quan trọng. Bất kể ai bắt nạt em, anh ba cũng sẽ bảo vệ em. Cho dù là cô mình cũng không. Các người làm gì vậy? Làm giống như sinh ly tử biệt vậy. Cho dù tìm được cha mẹ ruột, chúng ta vẫn là gia đình, luôn là gia đình, mãi mãi là gia đình. Sóng gió qua đi, dường như không có gì thay đổi, dường như có gì đó đã thay đổi, nhưng không thay đổi là tình cảm giữa họ. Có lẽ chỉ là một khoảnh khắc ở trong đáy lòng gợi lên gì đó, ngay lập tức. Đây là kết thúc của chủ đề câu chuyện quanh co. Lần này con về là giúp mọi người cùng nhau làm giàu. Có hứng thú không? Đại ca, không phải anh là đầu bếp sao? Em muốn mời anh đến Nam Côn. Em và bạn em mở một cửa hàng thịt nướng. Anh sẽ làm đầu bếp, cho bạn 200 tệ một tháng thì sao? Không chỉ có Đường Gia Tuấn bị sốc, những người khác cũng bị sốc. Đây là thu nhập của nông thôn gần 1 năm, là tiền lương 4 tháng của sếp. Có thật không? Tất nhiên là có thật. Nhưng cửa hàng vẫn chưa được cải tạo, ước tính còn 1 tháng nữa là mở cửa. Đại ca có thể chờ thêm, đến lúc đó em sẽ thông báo cho anh. Tiểu Cảnh, còn anh trai thứ hai của bây em giờ anh ấy chỉ làm một chút nghề mộc trong thị trấn. 1 tháng cũng kiếm được mấy chục đồng đó. Đứa bé trong bụng này sắp ra đời rồi, cần nhiều thứ để tiêu tiền hơn. Em cũng phải nghĩ về anh trai em mới đúng. Anh hai, không phải biết nghề mộc sao? Em có thể sắp xếp cho anh đi nhà máy sản xuất đồ nội thất nhà nước đi làm theo trước. Một lão sư phụ họ Dương đang học tập. Cuối năm nay, muộn nhất là năm sau, em sẽ mở một nhà máy sản xuất đồ nội thất. Đến lúc đó anh thứ hai giúp phụ trách. Tiền chắc chắn sẽ không ít. Đại ca bình tĩnh thành thật, lời nói tương đối ít, sắp xếp trong bếp rất thích hợp. Anh hai thì làm việc linh hoạt, tính cách tươi sáng, miệng ngọt ngào, ếch cao, rất thích hợp để bán hàng. Đường Giai Minh và Tống Diệp nghe vậy, sắp xếp cho anh ấy đến nhà máy sản xuất đồ nội thất quốc doanh. Đó gọi là một sự phấn khích. Bát cầm sắt ở thời đại này rất thơm, nghe có vẻ hoành tráng hơn nhiều so với những người làm kinh doanh. Ở nhà chờ tin tức của em, sau khi em về, sau khi sắp xếp ổn thỏa em sẽ gọi điện thoại về. Được rồi, cảm ơn em gái. Anh chờ tin tốt của em. Anh ba, chúng ta cùng nhau học lại đi. Năm sau thi đại học, chi phí học lại, học phí đại học và chi phí sinh hoạt em sẽ bao hết. Tiểu Cẩm, con chuẩn bị thi đại học vào năm tới. Trong ấn tượng của tất cả họ, thành tích học tập của Đường Cẩm rất kém. Ở trường về cơ bản là học sinh rớt bảng, cho nên cô ấy ngoại trừ danh hiệu Đường Gia thôn tiểu bá vương, ở trường cũng có một danh hiệu, không phải gọi là hoa khôi, mà là người đẹp ngu ngốc. Anh ba, có dám thi đấu với em không? Xem năm sau ai sẽ vào đại học, ai thi tốt nghiệp đại học, đấu thì đấu, ai sợ ai. Buồn cười, ở trường, điểm của anh luôn là trung bình, Đường Cẩm luôn ở đáy. Dám so sánh với anh chắc chắn sẽ thắng. Được rồi, mọi chuyện hôm nay đã nói gần đủ rồi, con về ngủ đây. Vào phòng, Đường Cẩm lập tức gọi mật ngữ, Linh Tuyển tin tung. Sau đó, cô ấy thực sự đi vào không gian. Đây là một nơi giống như vẻ đẹp của thiên đường. Tất cả các loại cây ăn quả đều có quả, có một dòng suối nhỏ ở giữa. Đây có phải là linh mạch trong truyền thuyết không? Cô ấy đến bên Linh Tuyển uống một ngụm, vị rất ngọt, dư vị vô tận. Uống xong lại cảm thấy sảng khoái, sự mệt mỏi trong ngày đã biến mất, thật sự rất kỳ diệu. Thảo nào trong tiểu thuyết xuyên qua đều nói linh tuyền. Trong không gian, nước suối giúp sức khỏe tốt, thanh tỉnh tâm trí, trì hoãn lão hóa, làm đẹp, thậm chí chữa lành vết thương và nhiều tác dụng khác. Nó có thể được gọi là nước thần tiên. Hơn nữa không gian này dường như 4 mùa đều là mùa xuân. Mùa hè nóng bức này, bên trong không cảm thấy hơi nóng. Đường Cẩm nhìn, trong không gian dường như chỉ có một mình cũng không có cậu bé không gian, tinh linh không gian hay gì đó, lúc này không ngâm nước suối. Dường như rất có lỗi khi tôi có linh tuyền không gian. Đường Cẩm ngâm ở bên trong toàn cảm thấy thân nhẹ nhàng, thoải mái như bay trên mây. Khi Đường Cẩm lần nữa đi lên, cảm giác như được tái sinh. Điều tuyệt vời nhất là cổ tay bị kính cắt vào buổi sáng, còn nguyên vẹn như ban đầu, không thấy vết thương nữa. Đường Cẩm không dám ở lại lâu, nếu lát nữa mẹ phát hiện cô ấy không có vậy ở thì không phòng. Ổn chút nào. Linh Tuyền bye bye, Đường Cẩm hô mật ngữ, rất nhanh đã ra khỏi không gian. Ăn xong, Đường Cẩm chuẩn bị đến nhà Đường Huyền Ngọc tìm bà ta tính sổ một chút. Rất bất ngờ, trên đường đi gặp được Phong Miêu và Chu Quốc Cường. Đây là người mà nguyên chủ thích sao? Mắt bị mù à? So với Đoàn trưởng Mộ, đó là kém 10 vạn 8 ngàn dặm. Lúc này trong lòng Chu Quốc Cường vô cùng vui vẻ.
vô cùng kích động, mấy tháng không thấy, Đường Cẩm này hình như càng ngày càng đẹp. Ánh mắt hắn ta không thể rời mắt, bị Đậu Miêu Miêu nhìn thấy, lập tức mắng. Trúc Quốc Cường, có gì đẹp, tôi mới là vợ anh, con hồ ly đó đã kết hôn rồi, là vợ người khác. Thật là một kẻ thất bại, vẫn là một người sợ vợ. Người đàn ông như vậy bà đây không thèm. Nguyên chủ nhảy xuống sông vì hắn, đúng là bị lừa đá vào đầu. Đường Cẩm lười so đo với họ, trực tiếp cười lạnh một tiếng đi ngang qua hai người bọn họ. Đường Uyển Ngọc đang chuẩn bị đi làm, bị mấy người Đường Cẩm chặn ở cửa nhà. Mấy đứa làm gì ở đây, tao đi làm muộn mất. Hi hi, vẫn muốn đi làm. Nếu tôi đi, bệnh viện nói cho lãnh đạo biết chuyện năm đó. Bà nghĩ bà còn đi làm được không? Chuyện năm đó, chẳng lẽ anh chị dâu đã nói chuyện gì đã xảy ra với Đường Cẩm? Nhưng tôi sẽ không thừa nhận đâu. Không biết mày đang nói về cái gì? Đừng trì hoãn tao đi làm. Đường Uyển Ngọc, bà có biết những gì bà làm là phạm pháp không? Mất việc là nhẹ. Nếu thức thời, chỉ cần cho tôi biết tên của cha mẹ ruột của tôi. Tao không biết mày đang nói gì. Làm sao tao biết được tên cha mẹ ruột của mày? Tôi sẽ chết không thừa nhận nữa. Những gì không có bằng chứng là lời nói không có bằng chứng. Nó có thể làm gì tôi? Đường Cẩm nhìn dáng vẻ bà ta chết không sợ nước sôi nóng, nghĩ là không làm bà ta sợ, chắc chắn bà ta sẽ không nói sự thật. Để tôi đoán, mẹ ruột của tôi hẳn là họ Thẩm. Lời này vừa nói ra, sắc mặt Đường Uyển Ngọc lập tức trắng bệch, trong ánh mắt bà ta tràn đầy sợ hãi, giống như nhìn thấy một cái gì đó khủng khiếp. Không thể nào. Làm sao có thể? Chuyện này rõ ràng ngay cả chị dâu cũng không biết. Phản ứng của Đường Uyển Ngọc đều bị nhìn thấy trong mắt Đường Cẩm, không ngờ lại là thật. Tôi đoán đúng rồi. Tôi và Phó Văn Tịnh hóa ra là chị em họ. Chúng ta đi đến bệnh viện đi. Các người không thể đi. Tao nói, cha mày tên là Đường Bằng, mẹ mày tên là Thẩm Đông Thanh. Bà nói xem, tôi thế mà lại biết mẹ tôi họ Thẩm, chẳng nhẽ không thể nghe ngóng ra tên sao? Bà nói hay không nói, tôi cũng sẽ đến trung tâm y tế và nói với lãnh đạo của bà. Về phần lãnh đạo các người xử lý như thế nào, nó phụ thuộc vào may mắn của bà. Tao là cô của mày đó, không có quan hệ huyết thống. Tiểu Cẩm, tao xin mày đó tha cho tao đi. Vậy bà có bao giờ nghĩ cha mẹ ruột của tôi đã trải qua những năm qua như thế nào? Bà xứng là một thiên thần áo trắng sao? Ngày hôm sau Đường Uyển Ngọc bị xử phạt rồi. Trung tâm y tế đã đưa ra quyết định sa thải bà ta. Mọi thứ ở nhà cũng được sắp xếp xong xuôi. Đường Cẩm quyết định trở về Nam Côn rồi. Trước khi đi cô ấy tìm cho anh hai với anh ba một việc làm. Đó là giúp cô ấy nhận thu lông vịt. Có thể thu bao nhiêu thu bao nhiêu. Cho họ 200 tệ tiền công. Mộ đại ca, anh ở nhà à? Mộ đại ca, Mộ Hằng không thích cái tên này. Anh ấy thích nghe cô ấy gọi mình là chồng hoặc là anh Hằng. Đường Cẩm, chúng ta nói chuyện nhé. Nói về chuyện gì? Nói về việc anh thích anh Trăng Sáng. Muốn ly hôn với tôi. Được, tôi đồng ý. Anh Trăng Sáng là ai? Tôi vốn không hề biết. Đường Cẩm phản ứng lại, đây là câu cửa miệng của thế giới của cô ấy. Chắc là thời đại này họ chưa từng nghe qua. Lấy ảnh ra cho Mộ Hằng. Cô ta không phải tên là Bạch Nguyệt Quang, tên là Thẩm Khiêm Khiêm. À, Thẩm Khiêm Khiêm đó là cô dâu nhỏ mà ông nội sắp đặt cho anh. Đường Cẩm chỉ cảm thấy khó chịu vô cớ, không thể giải thích muốn nổi giận, nói chuyện đều quái quái gở gở. Sao em biết? Nghe ai nói vậy? Có quan trọng không? Điều quan trọng là tôi đã trì hoãn anh. Tôi đã lấy lại trí nhớ rồi. Lúc đầu không nên vì ăn mà báo đáp anh. Nếu không, anh sẽ kết hôn với cô gái anh thích. Bây giờ tôi sẵn sàng buông tay để giúp các anh. Người con gái mà tôi thích là Thẩm Khiêm Khiêm mà. Sao tôi không biết? Mộ Hằng có chút tức giận, mặt căng lên, sắc mặt âm trầm. Đây có phải là lý do cô ấy xa lánh anh ấy không? Hay chỉ là cái cớ anh không thích Thẩm Khiêm Khiêm? Vậy tại sao lại cố gắng trân trọng hình ảnh của cô ta như vậy? Đó là một cuốn sách em ấy từng gửi cho tôi không xem, không biết bên trong có ảnh. Đường Cẩm bối rối, đây hóa ra là một sự hiểu lầm. Vậy cô gái đó không phải ánh trăng sáng của anh ấy. Khoảnh khắc Đường Cẩm mua đồ ăn vào cửa, cô ấy tưởng mình đi nhầm cửa. Trong phòng có 3 người phụ nữ, một bà già, một phụ nữ trung niên, một cô gái trẻ. Các người là gia đình của Mộ Hằng. Cảm giác thứ 6 của Đường Cẩm. Cảm giác đây là con dâu xấu xí phải gặp nhà chồng. Bởi vì nữ sĩ quan mặc quân phục, trông có chút giống với Mộ Hằng. Trông giống Mộ Ảnh hơn. Âm thanh này cũng rất hay. Cháu là Tiểu Cẩm phải không? Tôi là bà nội. Cháu dâu tôi là một người đẹp tuyệt vời. Cái tên Mộ Hằng kia đúng là may mắn. Cháu chào bà nội. Cháu là Đường Cẩm. Được, bà nội sớm đã muốn đến thăm con từ lâu rồi, nhưng họ không yên tâm bà đi ra ngoài một mình. Sự kiện ngày mồng 1 tháng 8 này, mẹ con đặc biệt xin đến đây diễn. Bà cứ phải đi theo, họ chỉ có thể đưa bà theo. Mẹ cháu cũng muốn đến thăm cháu. Đây là mẹ của Mộ Hằng, mẹ chồng cháu. Mẹ, chào mừng mẹ đến thăm nhà nhỏ của con và Mộ Hằng. Mê mơn, đây là quà gặp mặt bố chồng con. Từ Minh Châu lấy ra một cái sổ tiết kiệm đưa cho Đường Cẩm. Không mẹ, cần đâu à, con có tiền. Đây là một chút tâm ý của mẹ và cha của con cứ nhận đi, lấy đi, cũng là phí đổi hàng. Tiếng mẹ này không thể gọi vô ích được. Vậy thì con sẽ nhận. Cảm ơn mẹ. Cuộc hôn nhân của hai người hơi khác một chút, yêu cầu cha mẹ không tổ chức đám cưới, làm cho chúng ta rất thụ động. Trở về kinh thành tổ chức thêm một đám cưới nữa đi. Tất cả đều nghe lời mẹ. Nhưng con nghĩ làm đám cưới hay không không quan trọng. Hai vợ chồng chúng con sống tốt cuộc sống của mình mới quan trọng. Đám cưới này không làm, không thể chỉ lấy giấy chứng nhận là xong. Cháu dâu tôi đẹp quá. Bà phải đi khoe khoang với mọi người chứ. Con dâu của bà Lý.
trông còn không đẹp bằng Tiểu Cẩm nữa. Trêu chọc trước mặt tôi cả ngày. Và ba cháu đó, cả hai đứa cháu đều đã kết hôn. Sắp được ông cháu chắt rồi. Cả ngày lo lắng về hai đứa cháu của tôi bị độc thân. Tôi phải cho ông ấy biết cháu trai tôi đã kết hôn. Con dâu cháu tôi hơn hai con dâu của ông ta. Đẹp hơn nhiều. Dạ được ạ. Nghe lời bà nội cũng có quà cho cháu. Chiếc vòng cổ này được truyền lại từ thế hệ trước của tổ tiên bà. Vài năm rồi. Bà nội tặng nó cho con như một món quà. Bà ơi, món quà này đắt quá. Cháu không muốn, hay là bà giữ lại đi. Đây là vật gia truyền của người ta. Nếu làm mất thì không tốt. Hình như nghe Mộ Ảnh nói qua, họ có một anh trai chưa kết hôn. Dù sao cũng không phải con dâu trưởng. Tâm ý của bà cháu cứ cầm đi. Nếu không bà nội sẽ tức giận. Vậy thì cháu sẽ nghe theo. Cảm ơn bà. Phạm Khiêm Khiêm đố ký nhìn đá quý vòng cổ kia. Cái này đáng lẽ là của ta. Cô ta và anh trai Mộ Hằng từ nhỏ đã là bạn thanh mai trúc mã. Nếu không phải Đường Cẩm xen vào, anh trai Mộ Hằng chắc chắn sẽ cưới cô ta. Hôm nay bà nội biểu diễn một ngày. Con đói lắm rồi. Con thấy Đường Cẩm không phải là đi mua đồ ăn. Chúng ta thử xem tay nghề của cô ta thế nào. Hôm qua nghe nói từ miệng Phan Kim Phượng ở tầng dưới, cuộc hôn nhân này nhờ vào mặt dày của Đường Cẩm. Anh Mộ Hành trên lầu không thích anh ta chút nào. Và cô ta đến từ nông thôn, danh tiếng trong nhà gia đình quân khu không tốt, thường xuyên đến nhà người khác làm loạn, thường xuyên cãi nhau với người khác, như một người đàn bà chanh chua. Người như vậy hoàn toàn không xứng với anh trai Mộ Hằng của mình. Không phải cô ta thường xuyên đến nhà người khác ăn cơm sao? Chắc chắn là tự mình không biết nấu ăn, cho dù có thể chắc chắn cũng làm rất khó ăn. Sao cháu lại gọi là Đường Cẩm? Cháu nên gọi là chị dâu. Cháu hơn cô ta 2 tuổi, gọi là Đường Cẩm cũng được. Tôi không muốn gọi cô ta là chị dâu, đó không phải là thừa nhận. Cô ta là vợ của anh trai Mộ Hằng rồi sao? Bà ơi, mẹ, hai người nói chuyện trước con đi nấu cơm đây. Có cần mẹ giúp không? Không cần đâu mẹ, con tự làm được mà. Phan Kim Phượng, thông tin này có sai không? Cháu dâu này không chỉ xinh đẹp, nấu ăn còn ngon như vậy, tốt hơn con dâu nhiều. Con dâu này nấu ăn như đánh nhau, suýt nữa thì đốt cháy nhà bếp mấy lần. Nghĩ tới đây, bà ấy không nhịn được nhìn Từ Minh Châu. Mẹ nhìn con làm gì? Con cảm thấy cơm của Tiểu Cẩm so sánh với cơm của con thế nào? Tất nhiên là do Tiểu Cẩm làm rất ngon. Hằng à, đứa nhóc nhà cháu may mắn hơn bố cháu nhiều. Tài nấu ăn của Tiểu Cẩm tốt như vậy, cháu đúng là có lộc ăn. Bà Mộc rất hài lòng với cháu dâu này, càng xem càng thích. Bà nội thấy ngon thì ăn thêm đi. Mẹ cũng ăn nhiều đi. Khiêm, cô cũng ăn nhiều hơn một chút. Sao? Coi như là nhà của mình. Cảm ơn anh Hằng. Dạ, em không có ngại. Luôn coi như là nhà mình. Mộ Hằng nói cả một vòng, đến cuối cùng cũng không nói một lời nào với Đường Cẩm. Hằng à, vợ con vất vả làm nhiều món như vậy, đừng chỉ ăn một mình, cho nó cái nó thích ăn. Minh Châu cũng cảm thấy không khí không đúng. Hai người thật sự không có tình cảm như Phan Kim Phượng nói sao? Hằng à, đám cưới của hai người, chúng ta quyết định đến thủ đô để bổ sung thêm một đám nữa. Con thấy thế nào? Còn nữa ta và bố con, vài ngày nữa phải đến nhà bố mẹ đẻ của con dâu để phê duyệt nữa. Tất cả các con đã nhận được giấy chứng nhận, hai gia đình người thân một vẫn chút chưa không thể nói được. Mẹ sắp xếp là được rồi. Đặt thời gian rồi, con sẽ xin nghỉ phép. Đường Cẩm nhìn thái độ Mộ Hằng không lạnh không nóng, trong lòng vô cùng tức giận. Chuyện gì xảy ra với anh ta vậy? Hay là Phạm Khiêm Khiêm đã đến? Nhìn Phạm Khiêm Khiêm đẹp như vậy, hối hận rồi. Thái độ của anh ấy hôm nay cho thấy không coi trọng tôi chút nào. Từ khi về nhà đến giờ không nói chuyện với mình, không giới thiệu gia đình mình, hoàn toàn bị bỏ qua, không có cảm giác tồn tại. Đường Cẩm mặc dù tức giận, hơn nữa tức giận cũng không nhỏ. Cô ấy chưa bao giờ là người phụ nữ vâng dạ cả. Dù sao cũng không muốn ủy khuất mình. Mẹ, đám cưới đừng làm nữa, làm cho mọi người đều biết. Sau này nếu có gì thay đổi thì không tốt. Hai người thật sự không có tình cảm sao? Thông qua tiếp xúc của đoạn thời gian này, con dâu này tuy sinh ra ở nông thôn, không tệ hơn các cô gái thành phố, nấu ăn cũng ngon, lớn lên càng không thua những ngôi sao lớn đó. Dù sao khi khoe khoang ra ngoài cũng không mất mặt, cũng không yêu cầu phải môn đăng hộ đối, chỉ muốn nó tìm một người mình thích. Bây giờ cũng không biết rốt cuộc tình huống như thế nào. Nói chuyện với con trai mới được, có thể thay đổi gì? Gia đình ta chưa bao giờ có tiền lệ ly hôn, đám cưới phải được bổ sung. Minh Chu, Khiêm, cơm cũng ăn xong rồi, chúng ta sẽ trở về nhà nghỉ của quân đội. Ta mệt rồi, chúng ta phải để vợ chồng họ riêng tư, hãy để hai người nói chuyện. Chắc chắn là do cháu trai nói chuyện không ngọt ngào làm vợ cháu tức giận. Bà ơi, con chưa ăn nó nữa. Con không đi. Vừa nghe ý của Đường Cẩm, chẳng lẽ còn muốn ly hôn với anh trai Mộ Hằng không? Vậy thì tôi còn có hy vọng. Con chưa ăn no, đóng gói mang đi, về nhà khách tiếp tục ăn. Mộ Hằng và Đường Cẩm đưa mọi người đến nhà khách. Chúng ta nói chuyện nhé. Hôm nay có chuyện gì vậy? Là bởi vì Phạm Khiêm đến. Có phải anh hối hận không? Tôi làm gì khiến anh tức giận? Anh nói cho tôi biết. Không, đó là vì bây giờ anh chán tôi rồi, không muốn sống với tôi nữa. Không phải, là trận đấu ngày mồng 1 tháng 8 tháng sao? Đúng là chỉ có thể nói, tiếc chữ như vàng. Đường Cẩm tức giận tiến vào không gian. Cô ấy cần ngâm suối nước linh tuyển để bớt giận. Nửa tiếng sau, Đường Cẩm trong lòng bình tĩnh. Đường Cẩm ra khỏi không gian. Đúng lúc này thì tiếng chuông điện thoại vang lên. Đường Cẩm, chuyện quảng cáo của CCTV, bạn tôi đã nói xong rồi. Ngày kia chúng ta cùng đi kinh thành đi.
Ngoài ra còn có cửa hàng mở cửa hàng hợp đồng đã hết hạn rồi. Tôi không gia hạn, để 2 ngày này bọn họ chuyển đi kinh thành. Sau khi về chúng ta có thể bắt đầu cải tạo. Những công cụ mà em đã tạo ra cũng đã làm xong hết rồi. Điện thoại là Dương Lệ Phàm gọi tới, không thể không nói anh ta là một đối tác tốt. Hiệu suất công việc rất hiệu quả. Được, vậy anh mua vé đi. Chắc vẫn là chuyến tàu 10 giờ sáng phải không? Mê mơ, Nam Côn đến thủ đô chỉ có chuyến này thôi. Được, vậy chúng ta ngày kia 10 giờ sáng gặp nhau ở ga xe lửa. Nghe điện thoại xong, Đường Cẩm phát hiện Mộ Hằng đang âm trầm nhìn cô ấy. Rõ ràng là nghe được điện thoại của cô ấy. Nhìn tôi làm gì? Tiếp tục phớt lờ tôi đi chứ. Cứ coi như tôi không tồn tại. Em muốn đi đâu vậy? Với ai? 12.356. Lần này nói 6 chữ. Không dễ. Trả lời tôi đi. Mộ Hằng không để ý sự chế nhạo của cô ấy. Anh ta chỉ muốn biết cô ấy muốn đi đâu. Đi với ai? Chạy trốn. Tôi muốn chạy trốn với trai đẹp. Câu nói này coi như là dẫm phải bãi mình của Mộ Hằng. Sắc mặt anh ấy tối sầm lại, anh ấy không nỡ đánh cô ấy, nhưng anh ấy có cách giáo huấn cô ấy. Chỉ với một tay, anh ấy ôm cô ấy lên. Sau một đêm phải cầu xin tha thứ, em sai rồi. Không phải bỏ trốn, là đến Bắc Kinh quay quảng cáo, và chị Sang cũng đi. Khi Đường Cẩm tỉnh lại, cô ấy cảm giác toàn thân xương cốt đều sắp vỡ vụn. Nếu không phải hôm qua ngâm nước linh tuyền làm chuyện đó, sợ là hôm nay cô ấy không xuống được giường. Tên cẩu nam này thật sự không thể chọc, điên rồ không phải là người. Đường Cẩm cũng không có lề mề, nhanh chóng làm bữa sáng. Đun sôi cháo ke với nước linh tuyền, cà rốt, hành tây nhỏ và trứng cùng nhau nướng mấy cái bánh trứng gà. Dùng hoa quả trong không gian, làm đĩa trái cây. Khi làm xong mọi thứ, có người gõ cửa. Đường Cẩm mở cửa ra, bà nội và mẹ chồng và Phạm Khiêm Khiêm đều ở cửa. Bà ơi, mẹ con vừa làm xong bữa sáng, mau vào đây rửa tay ăn cơm đi. Ba người không động đậy, tất cả đều nhìn về phía cô ấy. Bà ngoại cười kỳ lạ, mẹ chồng ngạc nhiên, nhưng sau khi ngạc nhiên cũng cười theo. Chỉ có Phạm Thiên Thiên đen mặt, tức giận như thế ái nợ cô ta 25-80 ngàn. Bà ơi, mẹ có chuyện gì vui không? Các người trông vui vậy. Sự kiện vui vẻ đương nhiên là sự kiện vui vẻ. Rất nhanh bà sẽ được ôm cháu thôi. Đường Cẩm thật giỏi, nấu cháo kê ngon như vậy. Thật đấy, cháo kê này là loại cháo kê ngon nhất mà ta từng ăn. Dùng nước linh tuyền nấu tất nhiên là ngon rồi. Uống nước trước khi ăn. Đây là một cốc nước suối. Không Hằng cũng không nói gì, lấy cốc nước cô ấy đưa, nhấm nháp một ngụm. Sau khi uống xong rõ ràng cảm thấy cơ thể thoải mái hơn rất nhiều, không còn buồn ngủ nữa. Và nước này ngọt quá, không giống như nước uống thông thường. Anh ấy nhìn cô ấy, muốn nghe lời giải thích của cô ấy. Đường Cẩm giây sau hiểu, cho một chút đường trắng có thể làm tinh thần tỉnh táo. Hằng à, xem vợ cháu tốt buổi tối cháu nhẹ nhàng với nó thôi, đừng thô lộ thế. Mộ Hằng đương nhiên biết vì sao bà nội nói như vậy rồi. Trên cổ của Đường Cẩm toàn là dấu vết anh ấy để lại. Tối qua anh ấy hơi mất kiểm soát, bị người phụ nữ nhỏ bé đó chọc giận. Chỉ có Phạm Khiêm Khiêm ăn không có khẩu vị. Cô ta 21 rồi, cũng không phải là cô bé không hiểu gì cả. Tự nhiên biết, dấu râu tây trên cổ cô ấy có ý nghĩa gì. Cô ta ghen như không thể làm gì được. Đúng rồi, bà ơi, mẹ, ngày mai con phải đi kinh thành một chuyến, không thể ở bên hai người được. Để Mộ Hằng xin nghỉ phép đưa hai người ra ngoài chơi. Mấy người ở lại đây thêm vài ngày nữa, con sẽ ở lại đó một ngày và quay lại với mọi người. Thật trùng hợp, chúng ta cũng có chuyến tàu 10 giờ sáng ngày mai. Con đi kinh thành làm gì? Chụp quảng cáo, chụp quảng cáo, chụp quảng cáo gì? Con là ngôi sao? Đường Cẩm không có cách nào, chỉ có thể gọi nó là nhà thiết kế quần áo. Nói ra, tất nhiên, nhà vô địch là cổ đông của nhà máy quần áo Phương Hoa. Cũng nói, lần này đi, là người phát ngôn của nhà máy quần áo Phương Hoa. Quảng cáo trên CCTV, con dâu này có quá giỏi không? Thế mà giống như lão đại thích làm ăn như vậy. Vậy ngày mai chúng ta sẽ ở bên nhau. Con còn hai người bạn nữa cũng đi. Con sẽ chuẩn bị đồ ăn vào buổi chiều. Chúng ta ăn trên đường đi. Thức ăn trên tàu không ngon. Buổi chiều Đường Cẩm đi chợ mua một ít nguyên liệu, chuẩn bị đồ ăn trên tàu hỏa. Vừa về đến nhà, Phan Tĩnh và Phan Phong cũng đến. Chị Đường Cẩm, mẹ em bảo chúng em gửi dưa hấu cho chị. Phan Phong của chúng ta hình như lại cao lên rồi. Phạm Khiêm Khiêm nhìn hai đứa trẻ ăn mặc mộc mạc, trông như chưa từng thấy thế giới. Trong lòng có chút khinh thường, bà Mộ lại rất quan tâm đến hai đứa trẻ. Đặc biệt là Phan Phong, nếu cháu trai lớn của bà ấy kết hôn sớm hơn, chắc chắn cũng nên lớn như vậy rồi. Đến ăn kẹo nào, hai đứa trẻ ngoan ngoãn. Phan Phong nhìn thấy kẹo rất phấn khích, vui vẻ nhận và đưa cho anh trai một cái. Em ăn đi, anh trai không ăn. Phan Phong, sau khi người lớn cho em một cái gì đó để ăn em phải nói lời cảm ơn. Chị tin Phan Phong của chúng ta là một đứa trẻ ngoan lịch sự. Cảm ơn bà. Thật là một cậu bé ngoan, đồng thời càng hài lòng với cháu dâu. Xem ra sau này có chắc, nó cũng có thể giáo dục tốt. Tiểu Cẩm, hai đứa trẻ này là họ hàng của cháu à? Không, họ đến từ vùng ngoại ông Phan Gia Trang. Phan Phong đứa trẻ này lần trước rơi xuống sông. Cháu vừa hay đi ngang qua, vừa vặn biết bơi đã cứu cậu bé. Cha mẹ hai em ấy cứ muốn cảm ơn, cứ thế thân quen. Phan Tĩnh, Phan Phong, hai em chờ ở đây một lát nữa chân gà ướp xong một người ăn một cái. Đường Cẩm bỗng nhiên nghĩ đến một chuyện, quay đầu hỏi Phan Tĩnh, các em có biết Phan Kim Phượng không? Nữ côn đồ đó, sớm đã biết từ lâu rồi. Nữ côn đồ? Phan Kim Phượng sao lại biến thành nữ côn đồ rồi? Tại sao em lại gọi cô ta là đồ khốn? Cô ta luôn nói chuyện với Phan Thiết Đàn trong làng chúng em, trong khu rừng, làm chuyện xấu. Chúng em đều gọi cô ta là nữ lưu manh. Nhà Phan Kim Phượng còn ai nữa? Còn có ba anh trai, vừa lùn vừa béo, nghe nói hôm trước vào tù rồi. Lần này Đường Cẩm,
Hoàn toàn chắc chắn, mối quan hệ giữa Phan Kim Phượng và ba người lùn béo kia. Quả nhiên không đoán sai, đàn bà độc ác này. Phan Thiết Đản cùng cô ta chui vào rừng có vợ không? Người như Phan Kim Phượng không xứng làm vợ quân nhân. Một người đàn ông trung thực như vậy, nhất tâm vì tổ quốc vì nhân dân, cũng là lập vô số chiến công, nhiều lần chạm trán với tử thần. Người đàn ông cứng rắn đã cưới một cô vợ như vậy, thật là ngược đãi. Mặc dù thà phá hủy 10 ngôi đền còn hơn phá hủy một cuộc hôn nhân, nhưng cuộc hôn nhân của Phan Kim Phượng nên bị hủy bỏ. Không thể để một đôi giày rách nát như vậy đùa giỡn với tình cảm của người lính. Phan Thiết Đản có vợ, cô ấy tên là Vương Đại Hiệp, vô cùng lợi hại, đánh nhau trong làng, không phụ nữ nào có thể đánh cô ta. Cô ta cao và khỏe, cao hơn nửa đầu so với Phan Thiết Đản. Sau bữa tối, đoàn người đến nhà khách quân khu. Trong phòng chỉ còn lại Đường Cẩm và Mộ Hằng. Chuyện hôm qua vẫn chưa kết thúc. Người đàn ông chó này, đêm qua trên giường nhiệt tình như lửa, hôm nay lại lạnh như băng, vẫn phớt lờ mình. Cái tính khi đó thật chẳng thể hiểu nổi. Nếu không hỏi được, vậy buộc anh ấy phải tâm sự. Cách trực tiếp nhất là cãi nhau một trận. Nè, đây là vòng cổ đá quý mà bà của anh tặng. Đây là sổ tiết kiệm của mẹ anh đến giữ nó đi. Dù sao bây giờ anh nhìn tôi cũng không vừa mắt, cũng không muốn nói chuyện với tôi. Tương lai nếu anh nhìn ai thuận mắt thì tặng cho người đó. Ví dụ như Phạm Khiêm Khiêm, hoặc là Lý Khiêm Khiêm, Trần Khiêm Khiêm cái gì đó. Không phải em yêu tiền sao? Là chê tiền ít, 1 vạn tệ không lọt vào mắt em. Em yêu tiền, nhưng quân tử yêu tiền có đạo lý của họ. Tôi yêu số tiền tôi kiếm được, không yêu tiền của anh. Đúng thế, em không chỉ không yêu tiền của tôi, cũng không yêu tôi. Trong lòng em, tôi có thể không có hoặc một người không liên quan, không quan trọng bằng tiền. So với sự kích động của Mộ Hằng, Đường Cẩm lúc này ngược lại là bình tĩnh. Bởi vì đây là cuộc cãi nhau mà cô ấy cố tình gây ra. Cô ấy suy nghĩ, bỗng nhiên nghĩ đến gì đó. Sẽ không phải nói chuyện với Ngô Tú Lan ngày hôm đó bị anh ấy nghe thấy chứ? Không phải vì tình yêu sao? Lúc đầu em còn nhảy lầu để ngủ với cậu ấy. Lúc đó không cẩn thận trượt chân. Em chính là một người vô cùng tỉnh táo, làm sao có thể nhảy lầu vì một người đàn ông? Châm ngôn của em là kiếm tiền quan trọng nhất, trẻ con thứ hai, đàn ông thứ ba. Đường Cẩm lúc này có chút hối hận lúc đó không kịp ngậm miệng. Cái gì mà tiền thứ nhất, đứa trẻ thứ hai, đàn ông thứ ba? Biết được lý do người đàn ông tức giận, Đường Cẩm trong lòng thở phào nhẹ nhõm. Tiếp theo phải làm gì để anh ấy không tức giận? Chắc là làm nũng, quyến rũ, nói lời ngọt ngào sao? Đường Cẩm không ồn nào cũng không quay người nhau đi tắm. Mộ Hằng nhìn Đường Cẩm, cũng không phản bác. Cứ thế rời đi. Ý cô ấy là sao? Mặc định rồi, quả nhiên tôi không quan trọng chút ngay nào. Cả giải thích cô ấy cũng không muốn. Tắm xong, trang điểm sạch sẽ kiêu ớt rồi. Anh Hằng, em bị đau bụng, em đến ngày rồi. Cơn giận vẫn chưa nguôi, nhưng vừa nghe thấy lời nói của cô ấy, anh ta hoảng sợ đi qua và ôm cô ấy, nhẹ nhàng đặt cô ấy lên giường. Mộc Hằng lấy túi chườm nóng và đi pha một cốc nước đường đỏ. Anh Hằng, anh bón cho em đi. Đường Cẩm nhìn chăm chăm vào người đàn ông góc cạnh, mày kiếm sắc bén. Sao người đàn ông này đẹp trai thế? Nhìn thế nào cũng không đủ. Nhìn lâu như vậy, tôi và nhân dân tệ, ai đẹp? Anh đẹp. Vậy trong lòng em, tôi và tiền cái nào quan trọng? Tất nhiên anh là quan trọng nhất. Anh không biết đâu, về nhà mấy ngày em nhớ anh như thế nào. Ẩn dụ như vậy đi, nếu anh bị bắt cóc, bên kia muốn 1 triệu, em không chút do dự lựa chọn dùng tiền chuộc anh. Anh không thể bị bắt cóc. Bụng không còn đau nữa sao? Anh nói yêu em thì không còn đầu nữa. Trẻ con, anh chả yêu em. Chưa bao giờ cho em biết nhà anh ở đâu. Có mấy người, anh ghét bỏ em, không muốn coi em là vợ, không bao giờ muốn chạm vào em, còn phải ép anh ngủ với em. Anh chả yêu em gì cả. Anh yêu em, rất yêu rất yêu. Em là thứ quý giá nhất trong cuộc đời anh, quý giá hơn cuộc sống của anh. Thật sự, không nói dối em. Anh không bao giờ nói dối. Vậy tại sao chưa bao giờ anh nói với em về gia đình anh? Là sợ em phụ thuộc vào anh, hay là nghĩ rằng gia đình anh sẽ ghét em bởi vì em đến từ nông thôn, không xứng với anh? Cũng không. Đó là vì cái gì? Chưa kịp nói, cuộc hôn nhân mà anh chọn, gia đình sẽ không có ý kiến. Thực ra, em đã thấy ông của anh và chị Mộ Ảnh, chị gái sinh đôi của anh, gặp ở đâu? Đương nhiên là khu quân sự ở Kinh Thành. Lần trước em đến Kinh Thành tham gia cuộc thi thiết kế trang phục, sống ở nhà anh trai, là con trai của sư trưởng Lục. Anh ấy cũng ở trong khu quân sự đó. Em đang ở Lương Đình trong khu nhà, gặp ông của anh và ông của Phạm Khiêm Khiêm, chơi cờ vua. Họ nhắc đến tên anh, cũng đề cập đến thanh mai trúc mã của Phạm Khiêm Khiêm. Vì vậy, em biết ông ấy là ông của anh. Trùng hợp hơn là chị Mộ Ánh là bạn gái của anh trai nuôi. Anh nói thế giới này có phải rất nhỏ không? Sao trước đây chưa từng nghe em nói vậy? Tại sao em phải nói? Anh chưa bao giờ nói với em về họ. Em tưởng anh không muốn em quen biết họ. Tại sao em lại tự tâm bốc mình? Em cũng không nói với chị Mộ Hằng rằng em là em dâu của chị. Chị ấy còn muốn giới thiệu em với anh. Thực ra gia đình anh rất đơn giản. Ông nội từng là tổng tư lệnh quân khu Hòa Bắc, giờ đã về hưu. Cha anh làm chính trị, bí thư quân ủy thành phố. Có một anh trai đi du học Mỹ về, bây giờ kinh doanh. Một chị em sinh đôi, chị ấy là một bác sĩ phẫu thuật.
trưởng đoàn văn nghệ quân khu Hòa Bắc. Khó được nghe người đàn ông một hơi nói nhiều lời như vậy. Đường Cẩm thật sự muốn vỗ tay. Cô ấy biết chuyện gia đình anh ấy chắc chắn ra thế không ngờ lại lợi hại như vậy. Tổng tư lệnh quân khu, bí thư thành phố, mỗi người đều là người nhỏ bé như cô, không thể với tới. Tất cả đều là đại nhân vật lớn. Thảo nào không giới thiệu cho em. Sợ em vì gia đình anh lợi hại như vậy. Muốn leo cao, xong rồi phải không? Ngày mai anh sẽ cùng mọi người về Kinh Thành. Thật à? Mê mơ. Đưa em về nhà. Từ ngày hôm trước biết cô ấy muốn đến Kinh Thành quay quảng cáo, anh ấy đã xin nghỉ phép hàng năm. Trong lòng nghĩ đã đến lúc đưa cô ấy về nhà. Tối nay, sương mù tan đi, hai người tâm sự với nhau. Biết đối phương yêu mình. Trái tim gần hơn rồi. Nhà ga Dương San thấy Đường Cẩm cầm cánh tay của một người đàn ông. Người thất thần hơn Dương San chắc chắn là Dương Lệ Phàm. Họ đã rất thân thiết rồi. Ở nơi công cộng, Đường Cẩm lại cầm tay hắn, cười thật ngọt ngào. Tất cả những kỳ vọng và ảo tưởng đều tan vỡ vào lúc này. Sâu bên trong, hắn biết tình yêu này sẽ không bao giờ có kết quả, nhưng lại không thể từ bỏ tình cảm đối với cô ấy. Chị San, đây là chồng em, Mộ Hằng. Chồng ơi, đây là chủ xưởng quần áo Phương Hoa, đối tác của em. Chị San, xin chào. Đường Cẩm kết hôn khi nào vậy? Cũng không thông báo cho chị đi uống rượu cưới. Quả nhiên, phụ nữ xinh đẹp không bao giờ thiếu người cầu hôn. Đường Cẩm kết hôn trẻ như vậy, thương hại em trai si tình của tôi. Chị à, chúng em đã kết hôn được nửa năm rồi. Chị cũng không hỏi em. Em nghĩ điều này không liên quan gì đến việc kinh doanh của chúng ta. Cũng không nói. Ai có thể ngờ em lại kết hôn trẻ như vậy chứ. Nhưng chồng em đẹp trai quá. Cô gái nhỏ có mắt nhìn tốt. Cảm ơn chị San đã khen ngợi. Chúng ta chuẩn bị vào trạm đi. Lần này mọi người mỗi người một chỗ rồi. Bà em và mẹ chồng em cũng cùng đi Kinh Thành. Chị San, em không thể ở bên chị nữa. Chúng ta đến Kinh Thành tập hợp lại. Chờ lên xe, em sẽ lấy chút gì ăn cho chị và Dương đại ca. Được rồi, em ở lại với bà và mẹ chồng 10 giờ tối, xe lửa cuối cùng cũng đến Kinh Thành. Dương San và Dương Lệ Phàm liền cùng bọn họ tách ra, thương lượng trước khi đi. Sáng mai gặp trực tiếp ở đài truyền hình, ra khỏi ga cùng bà ngoại. Đường Cẩm, lần đầu tiên gặp được anh trai của Mộ Hằng là Mộ Thế Thâm. Anh ơi, đây là Đường Cẩm, vợ em Tiểu Cẩm. Đây là đại ca của anh, Mộ Thế Thâm. Chào anh trai. Chào, em dâu. Các em về hơi đột ngột. Anh cũng chưa chuẩn bị quà. Lát nữa đại ca bổ sung cho em. Tiểu Hằng, anh cũng không biết là hai người cũng về. Chỉ lái một chiếc xe chỉ có thể chen chúc một chút. Ủy khuất em rồi, nói gì cũng là người nhà. Muốn ủy khuất cũng là ủy khuất bà nội và mẹ rồi. Ta đang muốn ngồi với cháu gái tôi. Con cũng muốn ngồi cạnh bà nội. Ngay sau đó xe đã vào khu quân sự. Phạm Thiên Thiên chào mọi người. Về nhà mình. Ông già có thể ngủ rồi. Rõ ràng nói với ông ta hôm nay tôi về. Cũng không để lại đèn cho tôi. Nếu không hôm nay chúng ta sẽ không vào nữa. Bố đã ngủ rồi, giờ đã muộn rồi. Ngày mai chúng ta lại đến đây ăn cơm với gia đình chúng ta. Khu quân sự này, hiện tại chỉ có ông nội và bà nội của Mộ Hằng. Cặp vợ chồng ra sống với nhau. Mộ Thế Thâm và Mộ Hằng và cha mẹ của họ, tất cả đều sống trong khu nhà ủy ban thành phố của cha Mộ Hằng. Khu ủy viên thành phố và khu quân sự cách nhau không xa. Mười mấy phút sau họ đã đến khu nhà ủy ban thành phố. Đây là cho bố một bất ngờ. Con trai và con dâu đều đã về rồi. Lâu rồi không gặp, con là Tiểu Cẩm phải không? Bố, con là Đường Cẩm, vợ của Mộ Hằng. Hôm nay hơi muộn rồi. Các con đã đi tàu cả ngày rồi. Tắm rửa và ngủ sớm đi. Ngày mai chúng ta mở tiệc gia đình sau. Anh Hằng, đại ca làm ăn gì thế? Thương mại xuất nhập khẩu. Em thấy anh ấy mặc toàn bộ hàng nhập khẩu. Làm sao em biết quần áo của anh ấy đều là hàng nhập khẩu? Em đoán, nhãn hiệu trên quần áo đều là phiên bản tiếng Anh. Quần áo trong nước của chúng ta không thể in tiếng Anh. Thiết kế kinh doanh của anh ấy trong nhiều lĩnh vực. Không chỉ kinh doanh xuất nhập khẩu, còn làm văn hóa giải trí, nhà hàng khách sạn. Trên thực tế, những ngành này Đường Cẩm cũng rất quan tâm. Ở đây có rất nhiều cơ hội kinh doanh. Cảnh những năm 80 đầy vàng. Có rất nhiều việc muốn làm. Đang nghĩ gì vậy? Muốn kiếm nhiều tiền. Tiền có sức hấp dẫn lớn đối với em. Sao anh vẫn cảm thấy em yêu tiền hơn anh? Anh đã là người của em rồi, không chạy được. Nhưng tiền không phải của em, nó sẽ chạy đi. Sao em chắc anh sẽ không chạy? Vì anh yêu em đẹp và dễ thương. Nếu anh chạy, thì tổn thất của anh sẽ rất lớn. Sáng hôm sau ăn sáng xong, Mộ Hằng lái xe đưa Đường Cẩm đến đài truyền hình. Đường Cẩm mới phát hiện nhà mình có nhiều hơn một chiếc xe, ngoại trừ chiếc xe sang trọng đó. Ngoài ra còn có 2 chiếc xe nội địa. Đây là những năm 80, ngay cả xe đạp cũng không phổ biến. Bỗng nhiên có cảm giác kết hôn vào gia đình giàu có. Dương Lệ Phàm, đã lâu không gặp, bạn ngày càng xinh đẹp hơn. Giới thiệu cho bạn, chị Dương San bạn tôi, bạn học đại học của tôi Bạch Ngọc Trai. Bạch Ngọc Trai khi nhìn thấy Mộ Hằng, mắt bỗng nhiên sáng lên, sau đó có chút kích động mở miệng nói, anh Mộ Hằng, sao anh lại ở đây? Cô là ai? Tôi là Bạch Ngọc Trai, anh trai không biết tôi sao? Bố tôi là Bạch Trí Cường, chúng tôi sống trong một khu phố, khi còn nhỏ. Cứ tưởng cô gái này thích Dương Lệ Phàm, không ngờ cô ấy lại nhớ chồng mình. Muốn đào chân tường hả? Xem cách tôi trêu chọc cô ta. Đường Cẩm lập tức bắt đầu chế độ diễn kịch, bắt đầu biểu diễn ngẫu hứng. Anh Mộ Hằng, không phải anh nói trên đời này chỉ yêu một mình em sao? Ngay cả vợ anh cũng không yêu. Em ủy khuất như vậy chỉ có thể làm tiểu tam.
Không danh không phận, em không cho phép anh tìm Tiểu Tứ, Tiểu Ngũ, Tiểu Lục. Lời nói của Đường Cẩm không chỉ có Mộ Hằng, Dương San và Dương Lệ Phàm cũng ngây ngốc. Anh Mộ Hằng, anh kết hôn rồi sao? Người phụ nữ này nói anh chỉ yêu cô ta chứ không yêu vợ anh. Chẳng lẽ cô ấy là bạn thân của bạn? Nghịch ngợm quá, có người như em hủy hoại danh tiếng của chồng mình như vậy. Câu này Bạch Trân Châu nghe hiểu rồi. Cô gái xinh đẹp này là vợ của anh trai Mộ Hằng. Cô ấy hoàn toàn không có cơ hội. Tình yêu đơn phương của cô ấy vẫn chưa chính thức bắt đầu. Đã kết thúc rồi. Bạch Trân Châu dẫn họ đến văn phòng giám đốc. Bạch Trân Châu sau khi giới thiệu xong để họ chờ một chút. Tôi vẫn còn một số tài liệu chưa được phê duyệt. Thái độ rất lạnh lùng, một thái độ kiêu ngạo. Thế mà đợi hẳn 1 giờ. Mấy người đều không có kiên nhẫn. Giám đốc, thời gian của ông rất quý giá. Thời gian của chúng ta có thể lãng phí sao? Chúng tôi đến để gửi tiền cho ông. Thái độ này của ông, xem ra là không hoan nghênh chúng tôi đến tài trợ. Đứa nhóc này, tuổi cũng không lớn, tính khí lại không nhỏ. Để mấy người chờ một chút. Làm sao? Công việc của tôi không được làm xong trước, rồi mới nói chuyện của mấy người. Tiểu Bạch đi lấy hợp đồng lại đây. Và bây giờ không có studio dư thừa. Lịch trình đã đầy. Đường Cẩm nhìn một đoạn quảng cáo dài 30 giây. Chi phí là 120 tệ và nó được tính theo ngày. Như vậy 1 năm là hơn 40.000 đồng. Không rẻ đâu. Chi phí này đắt, tạm thời không nói nữa. Thời gian quay phim còn phải đợi thêm nửa tháng nữa. Quảng cáo của chúng tôi chỉ có 30 giây, cũng không phải đóng phim truyền hình. Không cần chiếm quá nhiều thời gian. Cho họ nghỉ ăn nửa tiếng là đủ rồi. Tôi là lãnh đạo hay cô là lãnh đạo? Tôi phụ trách ở đây, không được phép mặc cả. Mộ Hằng trong lòng rất không thoải mái. Vợ anh ấy cũng không nỡ nói một câu nặng lời. Làm sao có thể bị người ngoài chế giễu? Anh ấy lạnh lùng nhìn Cao Nham một cái, đi thẳng đến bộ điện thoại phòng họp, gọi một cuộc điện thoại. Chú chị nhà, tôi là Mộ Hằng. Sau đó không biết bên kia điện thoại nói gì. Mộ Hằng dừng lại một lát mới mở miệng, trở về Bắc Kinh thăm người thân. Sau đó bên kia lại nói gì. Mộ Hằng mới chuyển sang chủ đề chính. Nhà máy quần áo của vợ tôi muốn quay quảng cáo trên đài truyền hình. Giám đốc nói không có studio. Chưa nửa tháng sau, ông nói với giám đốc xem có thể chụp hôm nay hoặc ngày mai không. Sau đó Mộ Hằng nhìn Cao Nham, bình tĩnh nói, ông đến nghe điện thoại. Cao Nham lo lắng nhận điện thoại. Nghe thấy giọng nói của nhau, hắn hoảng sợ. Cục trưởng Trịnh, đây là lãnh đạo trực tiếp của ông ta. Cao Nham lập tức đổi một bộ mặt, một khuôn mặt tươi cười, vẫn không ngừng cúi đầu, giống như bản thân giám đốc đang ở trước mặt. Vâng, lập tức sắp xếp. Giám đốc yên tâm. Nghe điện thoại xong, thái độ của Cao Nham rẽ 180 độ. Với khuôn mặt tươi cười nói, nếu mọi người nói sớm mọi người quen. Nếu rất cấp, chúng ta ký hợp đồng rồi lập tức đi chụp. Ngoài ra còn có phí quảng cáo, tôi sẽ giảm giá trực tiếp cho cô 20%. Kết quả này mọi người đều rất hài lòng. Dương San nhìn Mộ Hằng một cái, xem ra người đàn ông mà Đường Cẩm chọn có nhiều mối quan hệ, danh tính không bình thường. Anh gọi cho ai vậy? Cục trưởng Cục Phát thanh, Điện ảnh. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Phó Hằng mang Đường Cẩm trực tiếp đến khách sạn để tổ chức tiệc gia đình. Khách sạn Kinh Đô là thành phố nhộn nhịp nhất ở Kinh Thành. Khách sạn tốt nhất. Đây là khách sạn 5 sao duy nhất hiện nay. Đến phòng riêng, người nhà họ Mộ cơ bản đều đã đến rồi. Các em đến rồi, đến xem thích ăn món gì. Anh cứ chọn đi. Em ấy không kén chọn đâu. Ăn cay. Ông ơi, đây là cháu dâu của ông. Chào ông nội, ngồi xuống đi. Ông già, ông không thể cười được tí sao? Khuôn mặt nghiêm nghị như thế. Đừng làm cháu dâu tôi sợ. Bà nội, không chạy được. Cháu phụ thuộc vào cháu trai của bà rồi. Mộ Hằng kéo Đường Cẩm ngồi cạnh Mộ Thế Thâm. Mộ Thế Thâm bắt đầu đặt món. Nhiều món như vậy, có thể ăn xong sao? Cho dù đây là khách sạn của cháu, cũng không thể lãng phí thức ăn như vậy. Đường Cẩm nghe nói khách sạn này đều là của Mộ Thế Thâm, không khỏi cảm thán người đại ca này cũng quá giàu có. Không biết có thể vào danh sách người giàu Trung Quốc không? Đó là mục tiêu của mình. Mộ Thế Thâm nhất thời cũng không dám phản bác. Vị trí của ông già trong nhà, không ai có thể lay chuyển được. Chưa kể anh ấy lớn hơn, anh ấy cũng không muốn cãi nhau với ông ấy làm ông ấy tức giận. Khi Mộ Thế Thâm cảm thấy xấu hổ, Mộ Ảnh bước vào và mang theo một người đàn ông cao và khỏe mạnh. Thấy chưa, thêm 2 người nữa có thể ăn hết. Mộ Ảnh dẫn theo Lục Khởi Minh tiến vào, vốn định giới thiệu bạn trai với gia đình trước, nhưng nhìn thấy Đường Cẩm kêu lên. Đường Cẩm, sao em lại ở đây? Chị, xin lỗi, lần trước em không giới thiệu bản thân. Em là vợ của Mộ Hằng. Chị ơi, em không cố ý không nói đâu, bởi vì lúc đó em cảm thấy Mộ Hằng không thích em. Anh ấy chưa bao giờ chủ động nói với em về chuyện gia đình. Kết hôn vài tháng, em cũng không biết trong nhà anh ấy có bao nhiêu người. Em không chắc cuộc hôn nhân của chúng em sẽ đi đến đâu, cho nên em chọn sự im lặng. Chị ơi, em xin lỗi. Không trách Tiểu Cẩm, trách em. Chị gái em có nhỏ nhen như vậy không? Xem em sợ chị còn có thể đánh vợ em sao? Tốt quá rồi, Đường Cẩm, chị nghĩ em và em trai chị rất hợp nhau. Không ngờ em lại là vợ của em trai chị. Thật hạnh phúc. Tiểu Ảnh, làm sao con biết Tiểu Cẩm? Sao chưa từng nghe con nói vậy? Nói về chuyện này, Mộ Ảnh ngượng ngùng nói. Trước tiên hãy giới thiệu với mọi người về bạn trai của con. Anh ấy tên là Lục Khải Minh, trung đoàn trưởng quân khu Hòa Bắc. Con là Lục Khải Minh, hôm nay hơi nhanh chóng, vốn nói hôm khác đến thăm nhà,
Tiêu Ảnh nói hôm nay người nhà đầy đủ nhất, cho nên trực tiếp đến đây. Con mua vài món quà. Tiêu Ảnh nói để lên xe trước, lúc xuống thì cầm. Bỗng nhiên đến thăm, gây rắc rối cho mọi người rồi. Ngồi đi, đồ ăn sắp lạnh rồi. Chúng ta vừa ăn vừa nói chuyện, sao thấy cháu quen thế? Chúng ta có gặp nhau ở đâu đó không? Ông ơi, chúng ta hẳn đã gặp nhau ở cháu cũng sống ở đó. Cháu đã muốn đến thăm ông, nhưng Tiểu Ảnh lúc nào cũng bận bịu. Nó đã bị cháu không chuẩn bị đầy đủ ạ. Không sao. Hôm nay vừa vặn cả nhà đoàn tụ. Tiểu Thâm à, chỉ còn lại con là thôi. Sếp, ngay cả dẫn đầu cũng không làm nổi. Còn sếp ở đằng sau. Tiểu Minh, trong nhà con còn có ai nữa không? Con là người kinh thành phải không? Mẹ ơi, mẹ đang kiểm tra hộ khẩu. Nhà con ở thành phố Nam Côn, không có anh chị em, là đứa con duy nhất. Cha mẹ nhận một cô con gái nuôi, chính là gọi là không phải là người một nhà không vào cùng một nhà sao? Cha đỡ đầu của con cũng là bố của anh Khởi Minh. Cha của anh trai con là chỉ huy sư đoàn của quân khu Tây Nam, lãnh đạo của Mộ Hằng, bình thường rất quan tâm đến Mộ Hằng. Mấy người nói xem, cùng anh trai Khởi Minh trở thành người một nhà, có phải rất duyên phận không? Bà ơi, gì à? Yên tâm, con đã nói với bố mẹ rồi, gần đây họ sẽ đến thăm. Đàm phán hôn nhân của con và Tiểu Ảnh tuyệt đối sẽ không để Tiểu Ảnh chịu ấm ức. Được rồi, vậy thì ngày Quốc khánh năm nay đi. Bà ơi, bà vội vàng đuổi con ra khỏi nhà thế à? Tất nhiên rồi, ta còn muốn con kết hôn vào ngày mai. Ngày Quốc khánh có hơi vội không? Chỉ còn hơn 1 tháng nữa, hơn 1 tháng là đủ rồi. Không phải còn muốn Mộ Hằng và Tiểu Cầm làm lại hôn lễ sao? Vừa vặn làm cùng nhau rồi. Họ là chị em sinh đôi, sinh ra cùng một ngày, kết hôn cùng một ngày, rất có ý nghĩa, làm ở khách sạn của chúng ta. Vậy là xong rồi. Tiểu Minh, con để bố mẹ con đến bàn bạc càng sớm càng tốt rồi. Đi. Bà ơi, mấy ngày nay con bảo bố mẹ con chồng đến. À, anh nghĩ quyết định của em có được không? Tốt, anh thế nào cũng được. Mộ Hạ Đạt ngày nào cũng bận rộn, bữa tối hôm nay vẫn là lùi mấy cuộc họp mới đến đây. Việc của những đứa trẻ ở nhà, miễn là không liên quan đến vấn đề nguyên tắc, ông ấy thường không can thiệp nhiều. Chị ơi, váy cưới của chị giao cho em. Chị yên tâm, ngày đó, chị sẽ là cô dâu đẹp nhất thế giới. Giao cho em, chị chắc chắn sẽ yên tâm. Nhưng cô dâu đẹp nhất không phải là chính em sao? Có em ở đây, chị chỉ có thể xếp thứ hai. Chị gái khiêm tốn rồi, nếu chị phải nói em đẹp hơn chị, vậy thì em sẽ coi thật mất. Đùa thôi, nhưng chị yên tâm, em hứa hôm đó cả hai chúng ta đều đẹp. Cô ấy không hứng thú với đám cưới. Nhưng khi nghe bà nội nói muốn để Mộ Ảnh và Mộ Hằng, cặp song sinh này, tổ chức cùng ngày, bỗng nhiên có ý tưởng. Cơ hội tốt như vậy để bán thương hiệu của riêng mình, làm sao có thể bỏ lỡ. Thêm vào đó, địa vị của gia đình Mộ ở Kinh Thành, tất cả những người đến hôm đó hẳn là những người thuộc tầng lớp thượng lưu. Váy cưới mình thiết kế sẽ là điểm sáng lớn nhất trong ngày. Sau khi báo chí đưa tin, công việc kinh doanh đầu tiên ở Kinh Thành đã thành công rồi. Đó chính là mở một studio ảnh cưới. Vui như vậy à? Tất nhiên rồi, bởi vì em sắc, nói được một nửa. Đường Cầm kịp thời dừng lại. Mẹ ơi, quá vui vẻ rồi, suýt nữa thì nói chuyện làm ăn. Của Kinh Thành nói ra rồi, không phải muốn giấu anh ấy. Nếu nói hạnh phúc là vì kinh doanh, không phải vì đám cưới của chúng tôi. Người đàn ông thích tranh đấu với tiền bạc này sẽ ghen mất. Phải làm gì bây giờ? Đường Cầm chột dạ bổ sung, em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất của anh. Mộ Hằng nghi ngờ nhìn cô ấy, phân biệt độ thật giả của câu nói này. Nửa câu sau của cô ấy rốt cuộc muốn nói gì, anh ấy không đoán được, nhưng cũng không vạch trần cô ấy. Ngày thứ 3 ở Kinh Thành, 4 người lại ở đài truyền hình một ngày nữa. Đến 5 giờ chiều, 30 giây quảng cáo nhỏ. Video mới được quay xong hết rồi. Cô bé, không phải nói quảng cáo 30 giây. Lúc này đã chụp xong chưa? Cô đã làm trong 2 ngày rồi đấy. Chú Cao, nếu không cháu đi ăn với chú 2 ngày nhé. 2 ngày nay đều ăn ở khách sạn Kinh Đô. Thêm mấy chai rượu Mao Đài nữa thì sao? Tôi chỉ đùa thôi, bữa thì không cần nữa. Này nhóc, cậu phải nói những điều tốt đẹp về tôi trước mặt cục trưởng Trịnh. Mộ Hằng luôn lạnh lùng, không trả lời lời ông ta. Ông ta tức giận với Tiểu Cầm thế nào, khiến cô vợ bé nhỏ của anh ấy còn nhớ rõ ràng. Không gây chuyện với ông ta đã là tốt lắm rồi, còn nói tốt cho ông ta, nghĩ hay lắm. Chú Cao, chú yên tâm, tôi nhất định sẽ để chồng tôi nói nhiều lời tốt đẹp giúp chú trước mặt chú Trịnh. Để việc này cho tôi. Được. Chú Cao nếu không chịu ăn cơm với chúng tôi, vậy thì chúng ta sẽ tạm biệt. Quảng cáo bắt đầu phát sóng theo thời gian đã thỏa thuận trong hợp đồng là được. Yên tâm, chắc chắn sẽ phát sóng theo thời gian đã thỏa thuận trong hợp đồng. Ngày hôm sau tiễn Dương San và Dương Lệ Phàm, Mộ Hằng đưa Đường Cảnh đi xem một bộ phim. Trên đường về, Đường Cảnh thử hỏi Mộ Hằng, chồng, anh có tin có người xuyên không không? Có phải em xem quá mức nhập tâm không? Nếu em nói em đến từ tương lai, anh có tin không? Có nên nói với anh ấy thân thể bí mật của mình không nhỉ? Bộ phim này là một cơ hội tốt. Lúc sau, Mộ Hằng mới mở miệng, lời này không thể nói lung tung. Em chỉ xem phim thôi, đừng đưa mình vào câu chuyện. Nếu những gì em nói là sự thật, anh sẽ gửi em đến viện nghiên cứu chứ. Em nghĩ anh sẽ làm thế sao? Cho dù em có là ai đi chăng nữa, em là người phụ nữ anh yêu cả đời, người phụ nữ duy nhất. Anh có nghĩ em sẽ giống như trong phim không? Con có thể xuyên trở về thế giới em cũ. Dám, sau này không được nhắc đến 2 chữ rời đi không nữa. Cho phép, rằng lỡ như chồng, em yêu anh, rất yêu, sẽ không bao giờ rời xa anh đâu. Mộ Hằng nhìn cô ấy rất lâu, rồi một bàn tay to đưa tới, nắm lấy bàn tay trắng nõn mềm mại và không xương của cô ấy. Bàn tay của em ấy tinh tế và mịn màng, mềm mại như những sợi tơ, dường như có một sức mạnh ma thuật để trấn an anh ấy, làm cho thân tâm của anh ấy đều được thư giãn.
Đường Cẩm muốn trước khi đi, lại đi thăm ông bà của Mộ Hằng, nhân tiện muốn thể hiện tốt trước mặt ông nội, thay đổi suy nghĩ của ông nội về cô. Ngay khi vào khu quân sự, nhìn thấy ông nội Mộ đang chơi cờ với ông nội Phạm. Ông nội Phạm là cháu trai của ông đó à? Đồ sói mắt trắng. Lúc nhỏ tôi đã yêu thương anh vô dụng, nói rằng sẽ làm cháu rể của ta, nhưng lại bí mật từ bỏ hôn nhân. Đây là vợ anh à? Vâng, là vợ cháu. Cảnh. Ông nội Phạm, ông nội, con thấy ba cờ tướng của ông sắp nứt rồi. Đây là bàn cờ tướng mới cháu mua cho ông. Ngoài ra còn có bàn cờ. Ông chờ tí thử xem xúc cảm có tốt không? Được, để ông xem. Mở hộp ra, mắt lão già Mộ sáng lên. Mắt ông già Phạm nhìn đều không rời mắt. Ông nội Phạm, thật ra bộ cờ này cũng là mua cho ông. Mộ Hằng nói bình thường ông luôn chơi cờ với ông nội cháu. Đề nghị tặng ông một bộ cờ mới. Đừng giận anh ấy nữa. Thêm một đứa cháu trai cũng tốt, hơn nữa lại có thêm một cô cháu dâu. Trưa nay cháu sẽ nấu 2 món ngon cho các ông. Ông uống với ông cháu 2 cốc nhá. Đây là cháu mời tôi đó. Tôi sẽ đi thật đấy. Cháu cảm thấy rất vui ạ. Vậy ông và ông nội thử bàn cờ tướng mới này đi ạ. Con sẽ quay về nấu ăn trước, lát nữa các ông về ăn cơm nhé. Đường Cẩm nhìn hai lão già mỉm cười. Mộ Hằng nhìn vợ cũng cười. Cô dâu nhỏ này của anh ấy thật sự rất giỏi nói chuyện. Nói vài câu đã dỗ được ông Phạm rồi. Tiểu Cẩm đến rồi. Bà ơi, cháu đến thăm bà. Muốn làm một bữa ăn ngon cho bà và ông nội. Tiểu Cẩm buổi trưa chuẩn bị làm món gì ngon. Xem có cần đồ ăn trong sân không, bà sẽ đi chọn thêm. Không cần nữa, cháu mua đủ nguyên liệu rồi. Bà ơi, cứ nghỉ ngơi đi, cháu tự làm được. Sau đó, bà sẽ chờ đợi để ăn sẵn. 5 người, Đường Cẩm chỉ xào 4 món. Không phải là vì ngại nấu mà chỉ xào ít như vậy, mà là sợ mình bị mắng. Ngày hôm trước ở khách sạn anh trai lớn bị mắng như vậy. Cô ấy vẫn còn nhớ rõ. Nếu cô ấy vô tình làm quá nhiều, không thể tránh khỏi cũng sẽ bị mắng lãng phí lương thực. Nhưng cô ấy tuyệt đối không ngờ làm ít cũng sẽ bị mắng. Cháu nói xem, cháu bảo nấu cho ta một bữa mà bữa ăn này ăn không no. Ta cũng chưa ăn no. Không có lý do gì để mời khách mà để khách ăn không no. Nếu hai ông không ăn no, tôi sẽ đi lấy thêm 2 cái bánh bao nữa. Ăn no rồi, ăn no rồi. Cảm giác nó có chậm trễ không? Hai chúng ta ra ngoài đi dạo. Tiêu thực, buổi tối là thế giới của giới trẻ. Mục Thế Thâm và Mục Ảnh muốn hai người họ thực tiễn. Nhân tiện cũng gọi Lục Khởi Minh. 5 người đi đến một nhà hàng phương Tây. Người phục vụ nhiệt tình cầm thực đơn đến đây. Mộ Thế Thâm nhìn phục vụ một cái, nói câu, Lady Sifasi, chúng ta đều là người Trung Quốc, nói tiếng Anh làm gì, có năng lực thì nói tiếng Nga. Mộ Thế Thâm bị em gái nói đúng không dám nói chuyện nữa. Chị Ảnh, công việc chị không bận, giúp em chú ý khi đi mua sắm. Có tòa nhà 2 tầng nào không? Diện tích gần 200-300 vuông phòng trước. Cho thuê hoặc bán. Em muốn thuê không? Muốn đến Kinh Thành phát triển. Năm sau em chuẩn bị thi đại học. Mục tiêu là Đại học Kinh Đại. Em muốn mở một studio váy cưới ở đây. Em thật sự lớn lên ở nông thôn sao? Mộ Thế Thâm nhìn thấy ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đường Cẩm là một người phụ nữ không đơn giản. Thật giả. Sinh ở nông thôn, lớn lên ở nông thôn. Chỉ là có một ngày tôi lên núi chặt củi bị lạc đường. Đi đến một mảnh, nơi mây mù như xứ sở thần tiên. Gặp một ông già râu trắng. Ông ấy nói với tôi, Đường Cẩm, đời trước con đã làm rất nhiều việc tốt. Cả đời này thành người con gái được chọn. Chúa có thể ban cho con vẻ đẹp, trí tuệ và khả năng kiếm tiền. Nói xong bấm vào trán tôi một chút. Sau đó tôi không biết gì cả. Khi tỉnh lại, tôi nhận ra mình đã trở nên rất giỏi. Trên người có rất nhiều kỹ năng. Em nghĩ chúng ta đều là những đứa trẻ 3 tuổi sao? Tin vào câu chuyện cổ tích của em. Không ngờ em dâu lại hài hước như vậy. Tiểu Cẩm của chúng ta vốn rất hài hước và chỉ có Mộ Hằng. Anh ấy không nói gì, chỉ là sùng ái nhìn Đường Cẩm. Nhưng anh ấy biết hàm ý của câu chuyện này. Em có chắc muốn thuê mặt tiền 2 tầng không? Rất chắc chắn. Thuê hoặc mua cũng được. Chú ý giúp em một chút, có nhà 2 tầng với sân nhỏ với giá cả phù hợp. Em cũng muốn mua một cái. Hai việc này chị cảm thấy giao cho đại ca làm càng thích hợp hơn. Mạng lưới và tin tức của anh ấy rất rộng. Tiền đề là em chắc chắn năm sau nhất định sẽ đến Bắc Kinh để học đại học. Nếu không có gì bất ngờ, Kinh Đại không tin em. Vẫn không tin em trai chị sao? Có một người học đại học giỏi tư vấn cho em ở bên cạnh. Nếu em thi không được thì không phải là làm mất mặt anh ấy sao? Nếu em dâu có thể thi vào Kinh Đại, mấy phòng mà em nói, đại ca lấy nó tặng quà cho em. Không cần đâu anh ơi, món quà này quá đắt, em không thể nhận. Em thị Kinh Đại cũng là vì tương lai của chính mình. Mấy phòng đó em và Mộ Hằng có tiền mua. Anh có thể giúp tôi tìm kiếm, tôi đã rất cảm kích rồi. Hai việc giao đó cho anh, có tin tức anh sẽ gọi cho em. Sáng hôm sau rất đông người, có thể biết hôm nay họ sẽ đi, tiễn họ. Sau khi Tiểu Cẩm về, hãy nói với bố mẹ con một tiếng. Sau này, trước đám cưới, bố con và mẹ sẽ đi một chuyến. Gặp Thông gia, mẹ và bố đều rất bận, không đi cũng không sao. Khi tổ chức đám cưới vào ngày Quốc Khánh, con bảo họ nói về chuyện này. Đường Cẩm bỗng nhiên nghĩ đến một chuyện, cô ấy vẫn chưa nói với Mộ Hằng. Đó không phải của cha mẹ của cô ấy, cô còn một bố mẹ ruột khác. Sao như thế được? Lễ tiết chúng ta phải tuân thủ. Được rồi, xem thời gian của mẹ và bố đi ạ. Tiểu Hằng nếu muốn chuyển về Kinh Thành, em phải nộp đơn trước. Để ông nội bên này sắp xếp trước. Chuyển về Kinh Thành, Tiểu Hằng lại chuyển về Kinh Thành, vẫn chưa quyết định, có thể là năm sau. Năm sau, Tiểu Cẩm sẽ đến Kinh Đại học. Tiểu Cẩm muốn thi đại học, đã nói với thằng nhóc kia rất nhiều lần.
Bảo anh ta chuyển về Kinh Đại, gia đình có thể gặp nhau thường xuyên. Nó còn không nghe, không muốn dựa vào mối quan hệ giữa ông nội và bố. Bây giờ tốt rồi, giờ chỉ nể mặt vợ nó thôi à? Đi học đại học là tốt, đều đến Kinh Thành, có gì cần bố giúp thì cứ đề cập. Cảm ơn bố, nếu cần giúp đỡ, con chắc chắn sẽ không khách sáo. Lần này Mộ Thế Thâm mua cho họ 2 vé giường đi tàu, nhưng Đường Cẩm thấy không quan trọng nữa, đưa anh ấy vào không gian. Chồng, em sẽ đưa anh đến một nơi có không khí tốt, đến nơi em sẽ giải thích cho anh. Linh Tuyền Đinh Rong, đây là một không gian. Em tình cờ phát hiện ra nó có thể liên quan đến chiếc vòng tay ngọc trên tay em. Anh muốn hỏi tại sao lại có một nơi như vậy? Em cũng không biết. Người ta nói ngọc có tâm linh, không biết chiếc vòng tay này trước đây có phải là một truyền thuyết đẹp không? Mộ Hằng im lặng khá lâu, không nói gì. Anh ấy vốn là người bình tĩnh, vẫn khó hiểu tình hình trước mắt. Đừng thắc mắc tại sao nữa, cứ coi đây là thiên đường của chúng ta. Căn cứ bí mật, thực ra ở đây cũng không có gì đặc biệt. Có rất nhiều trái cây, ngoài ra còn có một dòng suối. Nghe nói đây là linh tuyền, có tác dụng tăng cường sức khỏe. Em sẽ không qua đây, trở về thời của em chứ. Có thể quay về là được rồi. Em rất muốn rời đi. Đường Cẩm lúc này mới giật mình. Lời giải thích là người đàn ông hiểu lầm, vội vàng giải thích ý em là ở đây không thể quay lại thời đại của em. Nếu có thể thì sao? Em sẽ quay lại chứ. Không có nếu như, không thể quay lại chút nào. Nếu có thể thì sao? Anh ở đâu? Em ở đây, không bao giờ rời xa. Chồng à, lần trước về quê em biết được một chuyện. Cha mẹ của Đường Gia Thôn chỉ là cha mẹ nuôi, còn cha mẹ ruột thì sao? Biết đó là ai không? Có manh mối để tìm. Trở về Nam Côn, anh đi với em để gặp họ đi. Được. Tất cả đều nghe lời em. Em còn có bí mật gì mà anh không biết? Cùng nhau nói đi. Hình như không còn nữa. Hình như, không phải hình như, thật sự không còn nữa. Thực sự, kiếm được bao nhiêu tiền? Có phải là bí mật không? Không muốn biết. Khoảnh khắc bước vào cửa nhà mình, Đường Cẩm lại nhớ đến câu nói tổ gà tổ bạc. Không bằng cỗi chó của mình, rõ ràng mấy ngày không về, như thể đã qua một thế kỷ. Chồng, về nhà cảm thấy rất tốt. Lúc này tiếng gõ cửa vang lên. Lão Năm. Lão Ngô, có nhiệm vụ. Anh không có nhiệm vụ. Lão Mộ giúp đỡ huynh đệ đi. Tôi sắp phát điên rồi. Người phụ nữ điên của nhà tôi ngày càng điên hơn. Tôi đã nghe về những gì cô ta đã làm với em trai và em gái. Tất cả là do tôi không quản lý được cô ta. Nhưng cô ta sau khi bị sai hổ cắn như bị ma nhập. Mỗi ngày cứ nói mình sắp chết, cần tiêm vaccine, cơm cũng không ăn, quần áo cũng không giặt, nhà như ổ lợn, giống như một kẻ tâm thần. Thở dài, hắn lại tiếp tục nói, ngày này của thực không thể sống được nữa. Thành phố nhỏ như này không thể mua được vaccine. Tôi đã nói với cô ta, sai hổ ban đầu được gửi đến tỉnh lỵ để tiêm chủng, nhưng cô ta không tin tôi. Em dâu à, cô ta nói là em biết chỗ nào có bán vaccine, nhưng không nói với cô ta. Mỗi ngày buộc tôi phải lên đây cầu xin các em. Tôi đây cũng là bị ép không có cách nào. Tôi không biết phải làm gì nữa. Chuyện làm hỏng cuộc hôn nhân của họ tối nay được thực hiện kịp thời. Nếu Phan Kim Phượng lại mang cho anh ta một giống hoang dã về, đại ca Ngô càng đáng thương hơn. Đại ca Ngô, tôi là người thẳng thắn, có trái tim hiệp sĩ, thích chống lại sự bất công. Không thể nhìn thấy một người lính sắt đá như anh bị đối xử bất công. Hãy nghe những gì tôi nói tiếp theo. Tuyệt đối không có nửa điểm nói dối. Có thể tìm được nhiều người làm chứng, nhưng nó có thể làm anh sợ. Anh phải chuẩn bị tâm lý. Đường Cẩm cho anh ta sự chuẩn bị trước. Sau đó tiếp tục nói, Phan Kim Phượng, cô ta không xứng với anh. Cô ta không chỉ là nhân phẩm kém, tam quan không đúng đắn, còn cắm sừng anh. Nghĩa là sao? Phan Kim Phượng có một người ngủ cùng là Phan Gia Trang, tên là Phan Thiết Đản. Hai người thường xuyên đi vào rừng. Rất nhiều người đã gặp phải. Anh có thể đến Phan Gia Trang hỏi thăm một chút. Tôi nói với bạn điều này không phải để trả thù Phan Kim Phượng, mà là cảm thấy như vậy là không công bằng với anh. Một người lính như anh, một người phục vụ đất nước và nhân dân, xứng đáng với người tốt hơn. Đường Cẩm nhìn thấy sự xấu hổ của anh ta, lại động viên, đại ca Ngô, chuyện này anh không sai. Đừng cảm thấy xấu hổ, điều đáng xấu hổ là cô ta. Anh có thể tức giận, nhưng càng nên may mắn sớm nhìn thấy khuôn mặt thật của cô ta. Tôi chắc chắn rằng nếu anh quyết định ly hôn, cô ta chắc chắn sẽ không đồng ý. Em có thể cho bạn một ý tưởng. Không phải cô ta bị ám ảnh bởi việc tiêm vaccine phòng bệnh dại sao? Anh có thể đe dọa rằng nếu cô ta đồng ý ly hôn, có thể giúp cô ta mua vaccine phòng bệnh dại, hôn nhân và mạng sống của cô ta. Cô ta chắc chắn sẽ chọn cái sau. Tất nhiên, quyết định về mọi thứ là của anh. Em chỉ không thể nhìn thấy anh khổ sở như thế này. Một người lính đầy ý thức công lý, bị đối xử như vậy. Ai nói phá hoại hôn nhân của người khác là tội nhân. Đường Cẩm lúc này cảm thấy mình chính là vị cứu tinh. Lâu sau, Ngô Quan mới lên tiếng nói, tôi có thể mua vaccine phòng bệnh dại ở đâu? Trời, anh Ngô, nói cả ngày, cuối cùng tôi đã lo lắng thưa cho anh. Không phải như em nghĩ. Không phải em nói nếu cô ta không đồng ý đe dọa nhau sao? Ngô Quan Quần vốn không hề có tình cảm với người phụ nữ điên kia. Lúc đầu, hai người không ngủ cùng nhau mà chia phòng. Lý do duy trì cuộc hôn nhân này là vì trách nhiệm của một người đàn ông. Bây giờ thực sự không có lý do gì để tiếp tục nữa. Hắn đã không thể chịu nổi cô ta từ lâu rồi. Hắn nên cảm ơn Đường Cẩm đã giúp hắn thoát khỏi biển khổ. Hắn nguyện cả đời làm độc thân, cũng không muốn ở với người phụ nữ đó nữa. Ô, xin lỗi anh, tôi hiểu sai rồi. Hiện nay, vaccine phòng bệnh dại thực sự không dễ mua. Cho dù đi thành phố lớn, vác bến xin đó cũng cần thời gian. Phải bảo quản trong tủ lạnh, ngày nóng như vậy lấy về tuyệt đối không hiệu quả.
Hơn nữa cô ta bị chó cắn nhiều ngày như vậy rồi. Đã hơn 24 tiếng rồi. Anh có thể mua bất kỳ loại vaccine nào. Lừa cô ta, dù sao thì cô ta cũng không hiểu. Thật sự chỉ có thể như vậy. Tôi về đây. Lão Mộ, em dâu, thật sự xin lỗi. Như vậy gây thêm rắc rối cho các em rồi. Không sao đâu. Lúc này Mộ Hằng có rất nhiều cảm xúc. Vài tháng trước, anh ấy cũng giống như lão Mộ. Cảm giác mỗi ngày đều sống trong nước sôi lửa bỏng. Cuộc sống không có chút hy vọng nào. May mà cô ấy tới. Vợ ơi, cảm ơn em đã đến bên anh. Vậy anh có biết em đến đây khi nào không? Sau khi nhảy từ tầng 2 xuống. Bingo, đúng rồi. Mộ Hằng chính muốn bấm đầu cô vợ nhỏ nghĩ ngợm này. Dưới lầu, bỗng nhiên có tiếng đập phá đồ đạc. Tiếp theo là tiếng chửi bới của phụ nữ. Sẽ không đánh nhau chứ? Ngô Quan Quần, anh không có lương tâm. Nếu không có tôi, anh vẫn còn độc thân. Muốn ly hôn với tôi. Có phải con hồ ly Đường Cẩm đã quyến rũ anh không? Bảo anh lên đấy xin thuốc. Bị một con hồ ly tinh như cô ta mua chuộc. Tôi sẽ lên đó tìm cô ta. Phan Kim Phượng lúc này hoàn toàn như một kẻ điên. Bị Ngô Quan Quần trực tiếp cho một cái tát vào mặt. Cô còn có mặt mũi tìm người ta làm phiền. Không phải tất cả mọi thứ đều do cô gây ra. Mày dám đánh tao? Ngô Quan Quần lại cho cô ta một cái tát. Hắn chưa bao giờ đánh phụ nữ, lúc này mới cảm thấy trước đây anh ta quá hèn nhát. Những thứ khác đều có thể chịu được. Người đàn ông đó có thể chịu được. Bị vợ cho anh ta cắm sừng. Hôn nhân này chắc chắn là ly hôn rồi. Đường Cẩm đang muốn đi xem náo nhiệt. Kết quả người ta đã đập và đạp vào cửa nhà cô ấy rồi. Ngoài cửa truyền đến tiếng chửi bới của Phan Kim Phượng. Đừng đổ khốn nạn, làm cái gì để quyến rũ người đàn ông của tôi? Bảo anh ấy ly hôn với tôi. Mày phải chết. Anh sẽ mở. Ồn ào lớn như vậy, mấy người hàng xóm đều ra xem náo nhiệt. Lão Mộ, chuyện gì vậy? Đường Cẩm có cần chị gọi cảnh sát không? Người nói là Vương Quế Phương. Hôm đó Phan Kim Phượng bị chó cắn, bọn họ đều biết. Cũng biết cô ta là bởi vì muốn phóng hỏa đốt tiểu viện, bị chó cắn. Không cần báo cảnh sát, gọi cho giám đốc bệnh viện tâm thần số 8.259.736. Bảo ông ta gửi xe đến đón. Phan Kim Phượng nghe nói muốn gọi điện thoại cho bệnh viện tâm thần, lập tức sợ hãi vô cùng. Đừng, tôi không có điên, đừng làm mất mặt ở đây nữa. Ngày mai sẽ đi ly hôn, không đồng ý thì đưa cô đến bệnh viện tâm thần. Kết thúc trò hề. Trở về nhà, Đường Cẩm hưng phấn hỏi người đàn ông, chồng, sao anh giỏi thế? Một chiêu chí mạng, em còn tưởng. Cô ta còn muốn mắng một lúc nữa, nghĩ rằng anh không tiện đánh phụ nữ. Em có thể dùng nắm đấm. Không ngờ anh giải quyết vấn đề trong một câu. Anh có biết giám đốc bệnh viện tâm thần viện trưởng Trương không? Không biết. Vậy số điện thoại đó thì sao? Tạo ra một cách tình cờ. Cái này gọi là binh không ghét mà biết cách này. Thật xảo quyệt. Sáng hôm sau, Đường Cẩm chạy 5 km như thường lệ. Lúc về đến khu quân sự vừa vặn gặp Lục Văn Sinh. Sao vậy, con gái? Hai việc, bố và mẹ nuôi nhanh chóng đến thủ đô để cầu hôn. Bà nội con không đợi được nữa rồi. Ngoài ra, nếu Ngô Quan Quần nộp đơn xin ly hôn, bố bảo chú Lý đừng khuyên, kêu gọi và phê duyệt cho anh ấy càng sớm càng tốt. Anh ta là một kẻ xấu xa, âm mưu và xảo quyệt. Người phụ nữ xấu muốn cho anh ta cắm sừng. Đường Cẩm nói xong trong một hơi thở. Thấy cha đỡ đầu nhìn cô ấy rất lâu không lên tiếng. Cô ấy liền hỏi, sao vậy ạ? Ta chỉ đang tự hỏi rồi, cuộc ta là bố con hay con là bố của ta? Làm sao giống như đang ra lệnh cho ta thế? Tất nhiên rồi, bố là bố nuôi của con. Bố nuôi không hiểu con rồi. Đây không phải là vội sao? Sợ trì hoãn bố đi làm. Nói nhanh chóng ạ. Đứa nhóc này, ta biết rồi, đã mua vé rồi. Ngày mai sẽ đi. Còn chuyện mà con nói đó, lát nữa ta sẽ gọi điện thoại cho Lý Chính Vĩ nói một tiếng. Lục Văn Sinh cũng không tức giận, chỉ là dọa cô ấy thôi. Hơn nữa Khởi Minh đã nói hết cho ông ấy. Mối quan hệ của cô ấy giữa hai người họ bây giờ đã gần gũi hơn rồi. Bố ơi, sáng mai con sẽ làm cho bố nuôi và mẹ nuôi một cái gì đó ngon, ăn ngon trên tàu. Người đàn ông muốn đi chống lũ lụt cứu nạn, rõ ràng biết tổ chức không cho phép mang theo người nhà, nhưng người phụ nữ cứ muốn đi theo, chỉ vì cô ấy có linh cảm xấu. Có chuyện gì vậy? Có chuyện đã xảy ra vậy? Nhiệm vụ khẩn cấp, phải đi ngay. Nhiệm vụ gì? Có nguy hiểm không? Hệ số nguy hiểm không cao, sẽ quay lại sớm thôi. Có lũ lụt trên tuyến biển đỏ cách đây hơn 100 dặm. Thảm họa lũ lụt, lần này họ đi cứu hộ cứu nạn. Em muốn đi với anh. Đồ ngốc này, làm nhiệm vụ vừa vất vả vừa mệt mỏi. Làm sao anh có thể đưa em đi cùng? Còn nữa tổ chức cũng không cho phép. Ngoan ngoãn ở nhà chờ anh. Nếu anh xảy ra chuyện, em sẽ lập tức tái hôn. Ở trên bàn, Đường Cẩm giống như cà tím bị mắt còn đỏ hoe. Rõ ràng là khóc rồi. Cả hai đều không thích nghi được, đồng thời cũng rất đau lòng. Lục Văn Sinh không thể nhìn thấy cô con gái như thế này. Bất đắc dĩ lên tiếng. Nhiệm vụ này không quá nguy hiểm, chỉ là mệt thôi. Yên tâm đi, không đến 10 ngày nữa là về rồi. Thật sự, không nói dối con. Nói dối con làm gì? Cha đỡ đầu nói dối con khi nào chứ? Thôi nào, đừng nghĩ về nó nữa. Bố nuôi hỏi con, độ uống rượu của bố chồng con như thế nào? Đừng đến lúc đó bố không uống bằng ông ấy, khiến bố uống cùng ông ấy mà gục xuống. Vậy thì thật đáng xấu hổ. Con cũng không biết, nhưng đại ca uống rất giỏi đó ạ. Rượu trắng 1 cân được hết. 1 cân, vậy quả thật uống rất giỏi. So với cha nuôi như nhau, tự hào hơn cái gì? Anh uống từ từ thôi, đừng đến lúc đó uống quá nhiều làm con trai xấu hổ. Anh đã bao giờ say chưa? Ngay cả khi anh say, anh cũng không thừa nhận điều đó. Chưa từng say mà. Ngày hôm sau Đường Cẩm tặng bánh bỏ túi cho cha mẹ nuôi, thịt xào ớt. Sau đó cầm bức tranh, bản vẽ thiết kế đã vẽ xong của cửa hàng thịt nướng và bản vẽ đến nhà máy quần áo Phương Hoa. Đường Cẩm đã vẽ một thời gian trước.
thiết kế quần áo mùa thu, lấy ra và thảo luận với Dương San. Ngoài ra còn có trang phục cặp đôi. Dương San trước mắt sáng lên, lần đầu tiên nhìn thấy sự kết hợp ý tưởng rất mới lạ. Lấy nhầm rồi, đó là chiếc váy tôi định làm cho em và chồng em. Nhưng nghe chị nói vậy đã truyền cảm hứng cho em. Chúng ta cũng có thể giới thiệu một số trang phục cặp đôi, bao gồm cả đồ ngủ cặp đôi. Đường Cẩm à, em thật giỏi. Sao trong đầu lại có nhiều ý tưởng tuyệt vời như vậy? Hai người thảo luận vấn đề này đã đến giờ ăn trưa rồi. Dương San cũng lười nấu cơm. Hai người thương lượng đi quán cơm ăn một bữa. Đến một quán cơm quốc doanh, không ngờ lại gặp được Trương Bồi Bồi. Trong cảnh hẹn hò, hai người biết nhau, hai người quen gật đầu cũng không phải. Em biết người đàn ông đối diện là ai không? Không biết ạ. Người đàn ông đó là cháu trai của phó thị trưởng, một thanh niên rất trẻ và đầy triển vọng. Năm ngoái vì người tốt làm chuyện tốt, còn chiếu trên tin tức truyền hình của thành phố Nam Côn của chúng ta nữa. Muốn ăn gì? Một đầu cá ớt, một đĩa đậu phụ. Cháu trai của phó thị trưởng, đó không phải là anh họ của Phó Văn Tĩnh sao? Nếu như Phó Văn Tĩnh là em họ của mình, vậy sau này có giao tiếp với anh họ này không? Nhưng cái người Trương Bồi Bồi này cũng không khác Phan Kim Phượng là mấy. Cũng chỉ là một cô tiểu thư, bị chiều hư, hơi kiêu ngạo, coi thường người khác. Có vẻ như chuyện này cũng không liên quan nhiều đến mình. Quên đi, tốt nhất là không quan tâm đến việc riêng của người khác. Bản thân còn rất nhiều việc phải làm, thật sự không có thời gian quan tâm chuyện của người khác. Nhưng có một số việc rất trùng hợp. Buổi sáng cô ấy còn nghĩ đến Phó Văn Tĩnh. Kết quả buổi chiều đã nhận được điện thoại của Phó Văn Tĩnh. Đến cửa thành phố, cô ấy thấy Phó Văn Tĩnh đang đợi cô ấy ở cửa. Đường Cẩm, tại sao lâu rồi không gặp cậu lại thấy cậu xinh đẹp hơn rồi? Con trắng như vậy, cậu xem tớ đã dám nắng một tầng da rồi. Lát nữa tớ sẽ dạy cậu làm mặt nạ, đắp một chút sẽ sớm có màu trắng. Mặt nạ là gì? Lòng trắng trứng sốt dưa chuột, sữa mật ong, khuấy bột mì lên mặt, hấp thụ chất dinh dưỡng trước khi rửa sạch. Sữa và dưa chuột có tác dụng làm trắng da. Lòng trắng trứng và mật ong có thể làm săn chắc làn da. Tất cả đều hoàn toàn tự nhiên, không có tác dụng phụ. Sau vài ngày, da trở nên trắng và mịn màng. Cái này gọi là mặt nạ. Đường Cẩm, cậu biết rất nhiều ghê. Phương pháp này nghe rất đơn giản. Khi về tớ sẽ thử xem. Sau giờ học, Đường Cẩm và Phó Văn Tĩnh đi ra ngoài trường. Khi sắp đến cổng trường, gặp được chú Thẩm Đông Húc. Cháu chào chú. Chào hiệu trưởng. Thẩm Đông Húc mê mơ một tiếng. Bây giờ ông ấy có ấn tượng sâu sắc hơn về Đường Cẩm rồi. Thì ra, chỉ vì cô gái này trông quá giống chị gái, bây giờ lại có thêm một hạt giống tốt của Thanh Bắc. Đường Cẩm ra khỏi trường, càng kiên định muốn nói ra sự thật. Không chỉ là muốn nhận một người chú hiệu trưởng, cũng là muốn bố mẹ ruột biết con gái họ vẫn còn sống, không vì gì khác, chỉ để chữa lành vết thương của họ, làm cho họ không còn hối tiếc trong cuộc sống này. Văn Tĩnh đến nhà cậu ăn cơm đi. Mẹ cậu có nhà không? Tớ muốn nói chuyện với bà ấy. Mẹ tớ sẽ về vào buổi trưa. Tớ sẽ gọi bảo mẫu nấu ăn. Chúng ta về nhà ăn sẵn. Ăn cơm xong cậu dạy tớ làm mặt nạ. Đến nhà Phó Văn Tĩnh. Đường Cẩm, khi nào đến nhà cậu? Cậu còn nợ tớ 10 bữa tôm hùm. Thật khó để nói. Chào mừng bất cứ lúc nào. Ngày mai sẽ bắt đầu đi học. Muốn ăn chỉ có thể đợi chủ nhật. Vậy chiều nay đến nhà tớ. Trước tiên tớ sẽ làm cho cậu một bữa giảm cảm giác thèm chiều mai sẽ đến nhà cậu. Nhân tiện, cậu tìm mẹ tớ nói chuyện gì vậy? Đường Cẩm sắp xếp suy nghĩ một chút. Nói, gì? Có phải chị gái gì tên là Thẩm Đông Thanh không? Anh rể tên là Đường Bằng. Thẩm Đông Mai ngạc nhiên, nhìn về phía Đường Cẩm một cách khó tin. Hỏi, làm sao cháu biết? Cô của cháu nói, cô cháu là một y tá ở trạm y tế thị trấn Vạn Tượng, quận Phượng Hoàng. Và đây là câu chuyện cháu sẽ kể cho hai người. Có thể khiến hai người nghi ngờ, nhưng đó là sự thật. Trung tâm y tế thị trấn Vạn Tượng, quận Phượng Hoàng. Đó không phải là trung tâm y tế nơi chị gái sinh con sao? Tại sao Đường Cẩm bỗng nhiên đề cập đến chuyện này? Con nói sẽ khiến mình nghi ngờ, nhưng trực giác có liên quan đến con của chị gái. Năm đó, bố mẹ cháu cũng sinh con ở trung tâm y tế đó. Mẹ cháu sinh ra cũng là một bé gái. Đáng tiếc đứa trẻ bị rốn quấn quanh cổ 3 vòng. Sinh ra thì mất vì mất hơi rồi. Đêm đó cô cháu làm nhiệm vụ. Thật buồn khi thấy mẹ tôi tạm thời bị ám ảnh, cứ tự chủ trương đổi cháu hai đứa trẻ. Đứa bị trộm là đứa con của vợ chồng Thẩm Đông Thanh, cũng chính là cháu bây giờ. Lời của Đường Cẩm nói xong, thân thể của Thẩm Đông Mai cứng đờ ở đó, như thể bị thời gian đóng băng. Sau một thời gian dài, bà ấy mới từ từ hồi phục tinh thần lại. Cháu là con gái của chị của dì, bị người khác trộm đổi đi. Cậu nói cậu là con gái của dì tớ, vậy chúng ta không phải là chị em họ ruột sao? Chính xác là như vậy. Tin tức này cũng là lần trước chị về quê mới biết. Vì vậy, gia đình chị và cô của chị đã hoàn toàn cắt đứt. Thảo nào trông giống vậy. Em đã nói rồi mà, trên thế giới nào có vô cớ mà hai người trông giống nhau như vậy. Thật sự rất tốt, tốt quá rồi. Vô số lần nghi ngờ Đường Cẩm là con gái của chị gái, trông giống chị gái quá. Tất cả đều 19 tuổi và thật trùng hợp. Tất cả đều sinh vào đêm Quốc Khánh. Nếu con gái của chị gái bị mất, không phải đã sớm nhận định Đường Cẩm là cháu gái rồi. Nhưng mà con gái của chị gái đã chết trẻ, cho nên mặc dù hoài nghi vô số lần, nhưng cũng không dám nghĩ đây thật sự là cháu gái của tôi. Thẩm Đông Mai lại cảm thấy gia đình cha mẹ nuôi của Đường Cẩm cũng quá đáng ghét, ăn cắp con của người khác. Đó là phạm pháp. Chị gái tôi gần như bị trầm cảm, buồn nhiều năm như vậy, nhưng bây giờ không phải là lúc để phàn nàn.
Tôi phải báo tin này cho chị gái và anh rể ngay lập tức. Làm thế nào để buộc gia đình đó phải chịu trách nhiệm? Hãy để họ tự quyết định. Đường Cẩm, cháu và Văn Tĩnh nói chuyện trước một chút. Dì đi nói với mẹ con tin tốt này. Mấy năm nay bà ấy nhớ cháu quá nhiều, quá khổ sở. Thẩm Đông Thanh nhận được điện thoại nghe nói con gái vẫn còn sống, kích động suýt chút nữa ngất đi. Chú ơi, đây là trò đùa gì vậy? 19 năm, đứa con gái chết non là nỗi đau vĩnh cửu trong lòng chị. Không bao giờ quên, ngày Quốc khánh 19 năm trước. Nhìn thấy đứa con gái vừa sinh ra đã chết non, không dám nghĩ con gái còn sống. Con có một ngày gặp lại con gái. Tin tức này giống như một chiếc bánh rơi từ trên trời xuống. Cảm thấy quá không thật. Bà ấy không thể chờ một giây. Bà ấy muốn gặp con gái mình ngay lập tức. Hai vợ chồng không có gì phải do dự với đứa con trai sinh đôi của họ. Bắt tay vào hành trình đi đến Nam Côn. Đường Cẩm, cha mẹ ruột của cháu đang trên đường đến Nam Côn. Họ đến bằng xe hơi, ước tính 4 hoặc 5 giờ lái xe. Đường Cẩm không ngờ bọn họ đến nhanh như vậy. Nghĩ đi nghĩ lại, cũng là lẽ thường của con người. Người con cái mất nhiều năm bỗng nhiên xuất hiện. Người làm cha mẹ nào mà chịu nổi chứ? Thật tội nghiệp cho tấm lòng của cha mẹ, nên hiếu thảo với họ thay cho nguyên chủ. Để bù đắp cho nỗi đau mất con gái của họ trong nhiều năm, vậy bữa tối tôi tự nấu, làm cho họ một bàn thức ăn ngon, bày tỏ lòng hiếu thảo tử tế. Thẩm Đông Mai nghe xong cũng rất đồng ý. Thứ nhất là vì Đường Cẩm nấu ăn ngon hơn nhà hàng quốc doanh. Thứ hai là vì lần đầu tiên họ gặp nhau, chắc chắn có rất nhiều điều để nói. Vẫn tiện ở nhà, Đường Cẩm chuẩn bị 8 món và 2 món súp, một bàn thức ăn hoàn hảo. Chuông cửa reo lúc 8 giờ tối. Thẩm Đông Mai đi mở cửa. Đường Bằng và Thẩm Đông Thanh nhìn thấy Đường Cẩm. Chỉ một cái nhìn, họ đã nhận ra đây là con gái của họ. Con gái ruột 100%, con gái hàng thật giá thật, quá giống rồi. Khi Thẩm Đông Thanh còn trẻ, giống nhau như hai giọt nước. Được khắc ra, con tên là Đường Cẩm, con là Đường Cẩm. Tiếng mẹ này lập tức khiến Thẩm Đông Thanh khóc lớn. Bà ấy rất phấn khích ôm con gái, nước mắt trào ra như lũ lụt. Nỗi buồn và niềm vui gắn liền với nhau. Tiếng khóc của bà ấy trong không khí, những người ở bên cạnh cũng buồn theo. Đường Bằng cũng không nhịn được đi lên phía trước, ôm hai người con gái yêu nhất trong đời. Anh rể, chị gái, đừng ngồi xuống ăn đi. Chúng ta vừa ăn vừa nói chuyện. Các món ăn ở bàn này đều do Đường Cẩm làm. Đúng vậy, chị, anh hôm nay là một ngày tốt lành. Em đi lấy rượu Mao Đài, chúng ta uống 2 ly đi gì. Chú Di à, chúng ta đều ngồi xuống. Còn có hai đứa nghịch ngợm này cũng ngồi xuống ăn cơm. Hãy thử tay nghề của chị gái các em. Sau này các em có chị gái rồi, có vui không? Đường Cẩm lúc này mới nhìn hai anh em sinh đôi. Hai cậu bé trông giống hệt nhau, khoảng 11-12 tuổi, cũng rất đẹp trai, trông rất giống với cha Đường Bằng. Tiểu Cẩm, cha mẹ nuôi của con có tốt với họ? Đối xử với con rất tốt. Con còn 3 anh trai nữa, họ cũng rất tốt với con. Cô của con cũng quá ác rồi, lại trộm con gái của mẹ sẽ để bà ta vì hành xáo của mình trả giá đắt. Bố mẹ, đừng nghĩ đến chuyện không vui nữa. Các người nếm thử tay nghề của con đi. Đường Cẩm tay nghề nấu ăn thật tốt, không khác như một đầu bếp trong một nhà hàng quốc doanh. Vậy cửa hàng thịt nướng của cháu mở cửa, chú phải đến cổ vũ đỏ nhá. Nếu thị trưởng đến nhà hàng thịt nướng của tôi, bỗng nhiên không phải tiền vào như nước sao? Ô, quên mất thời đại này không có internet, không thể có hát gì. Ít nhất nó sẽ là tin tức. Sốc cả thành phố, cháu không cần tiền gì chú Vấn sẽ đi. Đưa Văn Tĩnh đều đi tham gia. Ăn cơm có thể không cần tiền, chỉ cần cho một phong bì màu đỏ mở cửa là được. Sao con lại vất vả thế để mở một tiệm thịt nướng? Nếu thiếu tiền mẹ cho con tiền, mẹ không vất vả, tôi chỉ cần đưa công thức và phương pháp làm thịt nướng giao cho đại ca tôi. Con có thể là ông chủ hậu trường. Rất nhẹ nhàng. Phương pháp là ai dạy con? Tổ tiên à, con tự tạo ra nó. Từ nhỏ con đã thích nghiên cứu các loại đồ ăn. Đứa trẻ này thật thông minh. Học sinh thi lại thi tuyển sinh đạt 550 điểm. Năm sau nhất định sẽ đỗ vào Thanh Hoa. Không hổ thẹn là con của chị và anh rể. Tiểu Cẩm muốn thi đại học, chuẩn bị cho kỳ thi năm sau, chắc là phải đi Kinh Thành học đại học. Chị ơi, ngày mai còn làm tôm hùm đất cay này nhé. Chị ơi, em cũng muốn ăn tôm hùm đất. Không vấn đề gì, sao các em không đến nhà chị gái ở một thời gian? Hàng ngày chị làm tôm hùm nhỏ cho các em ăn. Mẹ cũng đến nhà chị gái sao? Chúng ta để chị gái sau này đều ở nhà chúng ta thì sao? Được ạ. Tiểu Cẩm, sau này về tỉnh thành với chúng ta nhé. Mẹ, đi 2 ngày là được. Ở cùng chắc chắn không được. Con có nhà và làm ăn ở Nam Côn, thỉnh thoảng còn phải đi thi ở trường. Con có nhà ở Nam Côn là sao? Con không có. Sống cùng bố mẹ nuôi ở làng Đường ra sao? Chẳng lẽ cả nhà họ đều chuyển đến Nam Côn rồi? Đường Cẩm lúc này mới nhớ ra còn chưa nói với bọn họ chuyện với Mộ Hằng, mở miệng nói, bố, mẹ, con chưa nói với bố mẹ là con đã kết hôn. Chồng con tên là Mộ Hằng, là một sĩ quan, bây giờ con đang ở bệnh viện gia đình quân khu. Đã kết hôn sớm như vậy, kết hôn nửa năm rồi. Mộ Hằng đi thực hiện nhiệm vụ rồi, nếu không con sẽ đưa anh ấy đến đây gặp mọi người. Tối nay, Đường Cẩm không đi, ngủ chung phòng với mẹ. Hai mẹ con phấn khích cả đêm không ngủ. Thẩm Đông Thanh cũng hiểu rõ hơn về con gái mình. Ngày hôm sau Đường Bằng và Thẩm Đông Thanh quyết định đưa Đường Cẩm về nhà bố mẹ Đường Bằng một chuyến, gặp ông bà. Lại đến nhà bố mẹ Thẩm Đông Thanh, gặp ông bà nhé. Ông nội Đường và bà nội Đường về sự xuất hiện của Đường Cẩm rất bất ngờ,
Mặc dù rất vui vì cháu gái đã mất và được tìm lại, nhưng rõ ràng thích hai đứa cháu sinh đôi của cô ấy hơn. Tôi nói nè em dâu, em và chú nó cũng quá dễ dàng tin tưởng người khác. Chị dâu biết người con gái mà các em đặc biệt nhớ nhung đã mất, nhưng nhận thân như này quá đơn giản. Đừng để người có lòng muốn lợi dụng. Lý Quế Hoa nói chuyện rất kỳ quái. Bà ta là chị dâu của Đường Bằng, bên cạnh chỉ có một cô con gái. Ý của bác ý là bố mẹ tôi ngốc, không thông minh. Họ là một thống đốc, một giáo sư đại học, còn không thông minh bằng người ở nhà nội trợ như bác sao? Bà thông minh như vậy sao còn không thi được trung học? Mày ngay cả người lớn cũng dám cười nhạo, không biết chút lịch sự nào, lớn lên ở nông thôn. Hoàn toàn không giống người Đường gia chúng tôi. Đúng, tôi là một kẻ man dợ lớn lên ở nông thôn. Nếu như còn có người miệng tiện, lát nữa nếu tôi ra tay đánh người thì bà cũng đừng thấy lạ. Biệt danh của tôi là Tiểu Bá Vương Đường gia thôn. Đánh khắp làng không một địch thủ, đánh nhau là chuyện thường xuyên đó. Đấy em dâu, em nghe thấy chưa? Đường gia thôn Tiểu Bá Vương, còn ba đánh một nữa chứ. Còn muốn đánh người lớn, thật là một cô gái dã man. Đây có phải là con cái nhà họ Đường không? Tôi chắc chắn là nhận nhầm rồi, con gái em rõ ràng đã chết rồi. Làm sao có thể chết mà sống lại, chắc các em bị lừa rồi. Chị dâu, chị vẫn nên chăm sóc con cái của chị đi, thậm chí còn không vào được trung học, sau này sẽ mù chữ, đáng sợ hơn cả man dợ. Con gái em năm sau phải đi thành phố học đại học. Con gái lớn lên ở thành phố này, đến lúc đó còn không bằng một cô gái nông thôn. Đó mới là làm cho nhà Đường của chúng ta xấu hổ. Vừa rồi Thẩm Đông Thanh đã muốn nói bà ta rồi, bị Đường Cẩm giành trước. Bà ấy vất vả tìm về con gái về, những người Khải Dung lại muốn sắp xếp họ đang ở cửa cãi nhau. Lý Quế Hoa sắp muốn nói lại, trong mắt nhìn Đường Bằng và Đường Sơn đi về phía này, lập tức thay đổi khuôn mặt. Em dâu à, con gái của em thật giỏi, có bản lĩnh thi vào đại học ở Kinh Thành. Xem ra vẫn là gen của nhà Đường chúng ta tốt hơn. Em xem anh rể nhà tôi có năng lực như thế nào, bây giờ đều thành lãnh đạo lớn của tỉnh thành rồi. Bác gái hai mặt. Giây trước còn ăn nói quái gở, giây tiếp theo lại bắt đầu tâng bốc. Hóa ra là nhìn thấy cha thống đốc của người phụ nữ đi đến. Bà bác này đúng là tắc kè hoa. Co được dỗi được, nhìn sắc mặt người khác. Cô ấy mặc dù không đến mức đánh bà ta, nhưng nếu đã đắc tội với cô ấy, muốn thoát thân dễ dàng sợ rằng không dễ dàng như vậy. Tôi mất cha mẹ ruột từ nhỏ, chịu khổ ở nông thôn, đói và lạnh. Bây giờ thật vất vả mới tìm được cha mẹ ruột. Bác nói tôi là kẻ nói dối, không phải con cháu của nhà Đường. Nếu gì không tin, tôi muốn làm xét nghiệm quan hệ cha con. Cái gì? Ai dám nói Tiểu Cẩm không phải con gái ruột của tôi? Đại ca, em thấy mắt chị dâu không tốt lắm. Không thấy, Tiểu Cẩm trông giống hệt em dâu của em khi còn nhỏ. Còn dám nói nhảm ở đây. Đường Bằng thường không nổi giận. Đây là bước lên điểm mấu chốt của ông ấy. Con gái vừa tìm về ở nông thôn chịu nhiều khổ như vậy, ông ấy thương còn không kịp, con dám có người bắt nạt con gái của mình. Con gái không khóc, có cha ở đây, không ai có thể bắt nạt con. Trong lòng Đường Cẩm ấm áp, cảm giác thật tốt khi có cha. Trên thế giới này lại có thêm một người đàn ông yêu thương cô. Đường Sơn thì đi đến trước mặt Lý Quế Hoa, không phân biệt thật giả, trực tiếp tát bà ta một cái. Đồ đàn bà thối, bà có phải là mỗi ngày nhàn rỗi đến điên rồi không? Không tìm việc gì thì ngứa ra à? Thậm chí không thể sinh ra một đứa con trai, lại có năng lực gì, cứ suốt ngày gây phiền phức. Ông đây ly hôn luôn đấy. Đường Sơn hơn Đường Bằng 2 tuổi, từ nhỏ em trai đã là niềm tự hào của ông ta, không ai có thể chống lại em trai ông ta. Vợ mình cũng không được. Lý Quế Hoa thật đúng là sợ người đàn ông ly hôn mình. Bà ta mặc dù không dám lên tiếng, nhưng mắt lại không nhịn được, hung ác nhìn Đường Cẩm. Cô gái này không chỉ thông minh, cũng rất nhanh nhạy, vừa linh hoạt vừa tinh nghịch, thật sự vô cùng đáng yêu. Buổi tối đến nhà ông bà ngoại, đó là một cảnh tượng khác. Ông bà đều là người trí thức. Bọn họ nhìn thấy Đường Cẩm cũng chỉ cần một cái nhìn, cũng có thể chắc chắn đây là cháu gái ngoại của họ. Đứa cháu rất giống với con gái họ khi nó còn nhỏ. Hai ông già đều rất thích cháu gái này, bởi vì nhìn thấy cô ấy, họ giống như nhìn thấy một cô con gái trẻ. Con gái có thể tìm lại con gái ruột. Họ thực sự hài lòng. Những năm tháng đau khổ trong lòng con gái, cha mẹ biết rõ nhất, cũng đau lòng nhất. Tiểu Cẩm, cháu không đến trường, tự học ở nhà sẽ trì hoãn việc học. Nếu có thể thì tốt hơn là đến trường. Chú, cháu có rất nhiều việc phải làm, thật sự không có thời gian mỗi ngày đi học. Chú yên tâm, cháu sẽ học ngay khi có thời gian. Tuyệt đối sẽ không trì hoãn kỳ thi tuyển sinh đại học năm sau. Anh rể, cô con gái này thật sự rất cố gắng ôn tập, năm sau lên kinh đại chắc chắn không có vấn đề. Nếu đứa nhỏ thiếu tiền thì hai người cho nó thêm, nếu không em cũng có thể cho. Đừng để nó chỉ lo kiếm tiền, trì hoãn việc học. Đường Bằng nghe Thẩm Đông Húc nói như vậy, cũng bắt đầu quan tâm đến vấn đề học tập của Đường Cẩm. Tiểu Cẩm à, nếu không con hãy nghe lời chú con, đi đến trường học hành cẩn thận đi. Chi phí sinh hoạt của con và chi phí đi học đại học bố có thể lo giúp con. Khi Xuyên không đến đây thật may mắn ghê, có một người chồng yêu tôi, 2 người cha yêu thương tôi. Không đúng, tôi có 4 người cha. Cha ruột, cha nuôi lớn, bố nuôi, bố già, còn 4 bà mẹ nữa, họ đều yêu tôi. Xem ra kiếp trước tôi thật sự đã cứu được thiên hà rồi, mới có được may mắn như vậy. Tiểu Cẩm, bố con đang nói chuyện với con đấy. Đường Cẩm lúc này mới tỉnh táo lại, vội vàng trả lời, bố, con có tiền, chi phí sinh hoạt và học phí. Và bố phải tin con gái mình, ngay cả khi năm sau không thi được vào kinh đại,
Có rất nhiều trường đại học để con lựa chọn. Đại học không phải là mục tiêu chính của con. Danh sách người giàu mới là mục tiêu cuối cùng của con. Thi đại học chỉ là để phong phú cho cuộc đời của con mà thôi. Lời nói của cô ấy làm mấy người có chút bất ngờ. Danh sách người giàu nhất, đó là danh sách gì vậy? Họ chưa từng nghe qua, nhưng ý nghĩa không khó hiểu. Chính là Đường Cẩm muốn trở thành một người giàu có. Con muốn nhiều tiền như vậy làm gì? Tập trung vào nghiên cứu học thuật không tốt sao? Mặc dù cải cách mở cửa mấy năm rồi, nhưng địa vị xã hội của thương nhân vẫn chưa cao. Tiểu Cẩm có chỉ số thông minh cao như vậy, năm sau hoàn toàn có thể vào đại học kinh đại. Thật đáng tiếc khi dùng để kinh doanh. Con không thích nghiên cứu học thuật. Chuyện này nhàm chán quá. Hãy để nó cho những người mọt sách thích học tập. Chú ơi, con kiếm tiền cũng là đóng góp cho đất nước. Để kiếm tiền, chúng ta phải đóng thuế, có thể tăng thu nhập tài chính của đất nước. Kiếm tiền có thể thúc đẩy việc làm và tăng trưởng kinh tế. Kiếm tiền cũng có thể thúc đẩy tiêu dùng và sức sống thị trường. Vì vậy, kiếm tiền không chỉ là hiện thân của khả năng cá nhân để thúc đẩy phát triển kinh tế, đóng góp cho sự thịnh vượng của đất nước. Thấy chưa, con gái tôi đã dạy cậu một khóa. Hiệu trưởng trường này của cậu chỉ muốn làm giáo dục thôi. Sự phát triển của đất nước cần nhiều loại nhân tài. Có người dạy dỗ, có người làm nghiên cứu khoa học, cũng phải có người làm ăn. Nghề nghiệp không phân biệt cao thấp quý hèn, chỉ cần tuân thủ pháp luật là công dân tốt. Đường Bằng dù sao cũng là người đứng đầu một tỉnh. Đó là sự phát triển kinh tế của cả tỉnh. Tầm nhìn và khuôn mẫu tự nhiên không giống nhau. Chỉ là ông không nghĩ tới, con gái có thể nói ra đạo lý sâu sắc như vậy. Nó không giống như một đứa trẻ lớn lên ở nông thôn. Có tư tưởng nhận thức đúng đắn. Buổi tối còn có thể ăn tôm hùm đất không ạ? Em cũng muốn ăn. Cặp song sinh chạy vào từ ngoài cửa. Phía sau là Thẩm Chí Viễn. Nó là con trai của Thẩm Đông Húc, cùng tuổi với cặp song sinh. Hắn có vẻ tò mò. Tôm hùm đất nhỏ là gì? Tôm hùm đất là một loại côn trùng màu đỏ, có rất nhiều móng vuốt. Ngoài ra còn có 2 cái kìm lớn. Đừng nhìn không đẹp, nhưng ăn ngon lắm. Thịt của nó rắn chắc, hương thơm tươi cay. Tôi có thể tự ăn một đĩa. Tôm hùm đất nhỏ đó đảm bảo bạn không thể quên khi ăn. Giống như hôm qua hai chúng ta ăn xong hôm nay còn muốn ăn. Ngày nào cũng muốn ăn. Muốn ăn tôm hùm đất còn không đơn giản. Ngày mai đến nhà chị gái. Bên cạnh nhà chị gái có một con sông nhỏ. Bên trong có rất nhiều tôm hùm đất. Muốn ăn bao nhiêu cũng được. Trên sông không chỉ có tôm hùm, ngoài ra còn có qua rùa và cá. Nhà chúng ta có một cái túi lưới dùng để câu cá. Nhà chị gái còn có một con chó sò lớn, một con chó quân đội, nó tên là Sải Hổ, vô cùng giỏi. 3 người có muốn đi với chị vào ngày mai không? Muốn, em cũng muốn đi. Còn có em, mẹ, ngày mai cùng đến nhà con nhé. Ở nhà con vài ngày, con sẽ làm cho mẹ vài bộ quần áo, cũng làm mấy cái cho các em trai. Nghe lời con gái, mắt Thẩm Đông Thành bắt đầu đỏ lên. Nợ con gái nhiều như vậy, tôi đã nghĩ đến việc mua một số quần áo mới cho con gái tôi. Bây giờ thì ngược lại, con gái tôi muốn làm cho tôi quần áo mới. Vốn chưa làm chút gì cho con gái, nhưng đã bắt đầu hưởng thụ phần thưởng của con gái. Mẹ, con gái mẹ là cho mẹ vài bộ quần áo mới không phải là nên sao? Điều này thật cảm động. Sau đó, có quá nhiều nơi để mẹ cảm động. Bởi vì con gái của mẹ quá ưu tú, có rất nhiều thứ. Để mẹ và em trai con ở bên vài ngày. Bà ấy còn vài ngày nghỉ nữa. Ngày mai bố về tỉnh thành trước. Quá nhiều việc trong công việc. Mấy ngày nữa bố sẽ bảo người đến đón các con. Con cũng về nhà vài ngày. Ô, có thể ăn tôm hùm đất mỗi ngày rồi. Lúc này Dương Ngọc Lan từ trong bếp đi ra. Dương Ngọc Lan là vợ của Thẩm Đông Húc, làm y tá ở bệnh viện nhân dân. Cười nói, rửa tay ăn cơm. Dì vất vả rồi. Hôm khác đến nhà cháu thử tay nghề của cháu. Lát nữa lại đến cửa hàng quần áo của cháu chọn mấy bộ quần áo để mặc. Thân hình và khí chất của dì đều tốt như vậy, coi như là quảng cáo cho cháu. Điều này không phù hợp phải không? Quần áo trong cửa hàng của cháu đều rất đắt. Thật trùng hợp, khi cửa hàng quần áo của Đường Cầm mở cửa, Dương Ngọc Lan và đồng nghiệp đã đến đó. Lúc đó cảm thấy quần áo của cửa hàng quần áo này rất đắt, chỉ dám mua một cái. Sau này đọc báo mới biết, là một người đã đạt giải thưởng trang phục cửa hàng của nhà thiết kế Vô Địch Thiết Kế. Không ngờ nhà thiết kế nổi tiếng này hóa ra là cháu gái của chồng. Có gì không phù hợp? Dì là dì của cháu, gửi cho dì mấy bộ quần áo không phải rất bình thường sao? Đừng khách sáo với cháu. Trong trường hợp sau này cháu đến bệnh viện khám bệnh, còn cần gì giúp nữa ạ? Trời ơi, dì không muốn cháu đến bệnh viện tìm dì bị bệnh đâu. Ngọc Lan, đừng khách sáo với Tiểu Cẩm nữa. Nó bảo em đến cửa hàng của nó chọn quần áo. Cứ đi đi. Tiểu Cẩm, ta có thể đến cửa hàng của cháu chọn vài bộ quần áo không? Có cái nào bà già này như ta có thể mặc không? Thật sự là không có. Bà ơi, cháu sẽ làm cho bạn một số quần áo phù hợp với bà. Đường Cẩm vội vàng trả lời. Cô ấy rất thích người bà ngoại này. Bà ấy hài hước như bà của Mộ Hằng, tương thân tương ái, không giống bà nội của cô ấy, trọng nam khinh nữ. Bữa sáng hôm sau, tài xế của Đường Bằng đến đón ông ấy. Bọn họ trở về tỉnh Đường Cẩm thì đưa mẹ và 3 đứa nhỏ trở về nhà ở khu quân đội. Đến nhà, mông mồi vẫn còn chưa ấm, 3 đứa nhỏ liền kêu gào muốn ra bờ sông bắt tôm hùm đất nhỏ. Mấy người cùng nhau cầm túi lưới xách 2 cái thùng, mang theo Sải Hổ cùng nhau ra khỏi khu quân sự. Sáng nay, 3 đứa trẻ nhặt một thùng đầy tôm hùm đất nhỏ, bắt được 2 con cá, bắt được mấy con qua và một con ba ba. Có thể nói là thu hoạch đầy đủ, chỉ là cảm thấy vẫn chưa vui vẻ, là hết ngày mai còn muốn đến chơi. Vài người vui vẻ quay về. Vừa đến cổng khu quân sự,
Đường Cẩm nhìn thấy anh trai thứ hai Đường Gia Minh. 2 ngày nay anh ấy bận đều không ở nhà, suýt nữa thì quên mất chuyện anh hai muốn đến cửa hàng đồ nội thất. Tiểu Cẩm, may quá, thật dễ dàng để tìm thấy em rồi. Vốn là chị dâu của em thúc giục anh đến ngay khi anh gọi điện thoại. Vừa vặn trong nhà có một mảnh đất ngô chín rồi, anh đã giúp thu hoạch rồi mới đến đây. Không làm lỡ việc. Không sao đâu, không phải nói lúc nào cũng được sao. Chúng ta về nhà ăn cơm trước đã. Buổi chiều em sẽ đưa anh đến cửa hàng đồ nội thất. Đường Cẩm nói xong, lúc này mới nhớ ra còn chưa giới thiệu anh ấy với mẹ. Đây là anh trai thứ hai của con. Anh ơi, đây là mẹ em. Xin chào dì. Mẹ mơ. Bà ấy trả lời bằng giọng bình tĩnh, không nói chuyện nữa. Lúc này bà ấy đang cố gắng bình tĩnh lại tâm trạng của mình. Bà ấy không biết nên biểu đạt tâm trạng hiện tại của bà ấy như thế nào, nên hận hay nên cảm kích. Nhưng thật sự không biết ơn. Chỉ có hận, mặc dù biết chuyện này không liên quan gì đến anh trai này. Tất cả là lỗi của cô của người này, nhưng không thể cảm ơn gia đình này. Họ đã cướp đi con gái mình, đã tước đoạt quyền làm mẹ của mình trong nhiều năm. Bây giờ thật sự còn không thể buông tay, không chịu trách nhiệm đã là sự khoan dung tối đa rồi. Thấy mẹ chỉ mê mơ một tiếng, vẻ mặt rất lạnh lùng, Đường Cẩm mới nhận ra tình huống khó xử này. Cô ấy cũng hiểu tâm trạng của mẹ. Đi thôi, chúng ta về nhà nấu cơm. Ăn xong, Đường Cảnh và anh trai thứ hai Đường Gia Minh đến xưởng nhà gia dụng. Dương Vạn Lý xem 10 bản thiết kế mà Đường Cảnh đưa cho ông ta, khen ngợi hết lời. Những mẫu này ông ta chưa từng thấy qua, nhưng rất đẹp và thiết thực. Thật ra là vừa nhìn là hiểu, nhưng ông ta lại không nghĩ tới lại có thể thay đổi như vậy. Cô gái này đúng là một thiên tài thiết kế. Đầu óc cũng quá thông minh rồi. Sắp xếp xong anh hai, Đường Cẩm không trực tiếp về nhà mà là đến nhà máy quần áo. Quảng cáo của CCTV tối qua đường Hoàng Kim đã bắt đầu phát rồi. Cô ấy chuẩn bị đi hỏi tình hình đơn hàng. Ngoài ra còn có cải tạo cửa hàng. Không biết nó đã bắt đầu chưa? 2 ngày nay cô ấy quá không bận, sống ở nhà, cũng chưa kịp gọi điện hỏi. Đường Cẩm, em bảo thu lông vịt, anh đã thu hàng trăm cân rồi. Đại ca Lý làm tốt lắm. Ghi công cho anh. Ngày mai làm cho anh tôm hùm đất nhỏ nhá. Anh đây muốn chính là câu nói này của em. Anh Lệ Phàm đâu? Công nhân cải tạo đã bắt đầu cải tạo rồi. Em ấy đến hiện trường rồi. Vậy thì tốt, em chỉ muốn hỏi là đã bắt đầu cải tạo chưa mà thôi. 2 ngày nay tương đối bận rộn cũng không kịp hỏi. Ngày mai em cũng đến hiện trường xem. Chị San đâu? Đến xưởng rồi. Hôm nay không phải là ngày tuyển dụng sao? Yêu cầu thể hiện tại chỗ. Cô ấy ở đó giám sát. Ồ, đúng rồi, anh Lý. Quảng cáo vào khung giờ vàng của CCTV tối qua. Anh xem chưa? Khi đề cập đến điều này, Lý Đại Vĩ không nhịn được muốn khen ngợi Đường Cẩm mấy câu. Anh ấy có chút kích động. Đương nhiên xem rồi. Đường Cẩm, đầu óc em thật tốt. Quảng cáo chụp quá tốt. Hôm nay có nhiều người gọi điện hỏi ý kiến hơn. Nhiều người nói, mấy ngày nay muốn đến thăm nhà máy của chúng ta. Điều Đường Cẩm muốn nghe chính là tin tức tốt như vậy. Xem ra quảng cáo này hiệu quả không tệ. Người đàn ông tỉnh lại không quen biết vợ mình. Hóa ra là trong cứu trợ thiên tai. Không ngủ không ngừng cứu hàng trăm người. Cuối cùng vì quá mệt mỏi nên bị ngã trong nước lũ. Chờ tỉnh lại mất trí nhớ rồi. Lão Mộ, anh tỉnh rồi. Anh làm tôi sợ chết khiếp, bác sĩ. Bệnh nhân tỉnh rồi, cậu là ai? Anh không biết tôi nữa à? Anh bị ngâm trong nước đến ngu người. Đây rồi là gặp phải chuyện kỳ lạ gì vậy? Mộ Hằng mất trí nhớ rồi. Bác sĩ, hãy nhìn xem chuyện gì đang xảy ra với bạn tôi. Thế mà không nhận ra tôi nữa. Anh có cảm thấy gì không thoải mái không? Không, đây là số mấy. Cậu coi tôi là đồ ngốc à? May là không có gì, tính khí vẫn còn xấu như vậy. Bác sĩ, xem tình huống này là gì? Chắc là ở trong nước lâu quá. Não hơi thiếu oxy, hoặc mất trí nhớ tạm thời do tổn thương tế bào não. Tính tạm thời, thêm vài ngày nữa có thể khôi phục sao? Cái này khó nói, có thể vài ngày, có thể vài tháng. Tốt nhất là để bệnh nhân tiếp xúc nhiều hơn với những người và môi trường quen thuộc, giúp anh ấy sớm lấy lại trí nhớ. Vậy khi nào có thể xuất viện? Tốt nhất là tiếp xúc nhiều hơn với những người và môi trường quen thuộc, có lẽ sẽ sớm lấy lại được trí nhớ. Thể chất bệnh nhân này tốt, có thể xuất viện bất cứ lúc nào, nhưng sau khi về còn phải nghỉ ngơi nhiều hơn. Cảm ơn bác sĩ, hôm nay chúng tôi sẽ xuất viện. Thẩm Đông Thanh và cặp song sinh chỉ ở đây 4 ngày. Đường Bằng liền để tài xế đến đón người, đương nhiên còn muốn Đường Cẩm đi cùng. Nhưng nghĩ đến 2 ngày này nam nhân của mình nên trở về rồi, Đường Cẩm chỉ có thể từ chối lòng tốt của cha mẹ. Mẹ, vài ngày nữa chúng con sẽ đến tỉnh thành thăm mẹ. Mẹ nhớ con, mẹ có thể gọi cho con. Ngày nào cũng được. Con phải giữ lời. Chờ vài ngày nữa sẽ đi. Chờ con rể mẹ về, chúng ta cùng đi. Chị ơi, chị đợi mấy ngày khi đến tỉnh thành, mang thêm chút tôm hùm đất nhỏ nhá. Chị gái biết rồi, nhất định sẽ mang cho hai em rất nhiều. Chị ơi, chủ nhật em đến chơi với chị được không? Tất nhiên rồi. Khi em đến, hãy gọi cho chị gái trước. Chị sẽ đón em, hoặc là nhờ bố em đưa em đến đây. Đường Cẩm vừa về đến nhà thì nghe thấy tiếng gõ cửa gấp bên ngoài. Cuối cùng anh cũng về rồi. Anh có nhớ em không? Chị dâu lão Mộ mất trí nhớ rồi, cũng không quen biết tôi nữa. Đường Cẩm chết lặng tại chỗ, không thể tin được những gì mình vừa nghe. Cậu vừa nói cái gì? Anh ấy mất trí nhớ rồi. Lão Mộ mấy ngày không ngủ không nghỉ cứu mấy trăm người. Cuối cùng rơi xuống nước lũ. Khi chúng tôi vớt anh ấy lên, anh ấy đã bất tỉnh rồi. Đưa đến bệnh viện 10 mấy tiếng mới tỉnh lại. Thức dậy thì không biết ai cả. Bác sĩ nói đó là mất trí nhớ ngắn hạn. Mẹ kiếp, đây là kịch bản máu chó gì vậy? Đây là ông trời đang trừng phạt mình sao? Giả vờ mất trí nhớ khi vừa đến.
Bây giờ thì đến một người bị mất trí nhớ. Tôi vất vả mới móc được người đàn ông trong tay, bây giờ lại quay trở lại lúc ban đầu. Chúa ơi, ông không biết người đàn ông này khó tính sao? Chị dâu, thân thể của lão Mộ vẫn chưa hoàn toàn khôi phục, cần nghỉ ngơi, vậy lão Mộ sẽ giao cho chị chăm sóc. Lãnh đạo trên đã biết rồi. Phê chuẩn cho nghỉ ốm, chờ khi nào anh ấy khôi phục trí nhớ, khi nào thì về đội. Được, không còn sớm nữa, cậu về đi. Được, tôi đợi 2 ngày nữa mới đến xem lão Mộ, hãy chăm sóc anh ấy. Lão Mộ, anh gìn giữ sức khỏe nhá. Mộ Hằng gật đầu không nói gì. Tại sao anh hứa với em khi anh đi? Nói tuyệt đối sẽ không có chuyện gì. Giờ thì sao? Ngay cả vợ mình cũng không biết nữa. Mộ Hằng chỉ là nhàn nhạt nhìn cô ấy, nghe cô ấy lải nhải. Từ đầu đến cuối không nói gì cả. Bởi vì anh ấy không biết phải nói gì. Đường Cẩm tự nói nửa ngày. Người đàn ông cũng không trả lời. Thôi xong, vốn dĩ nói đã ít, giờ thì câm rồi. Đường Cẩm quyết định không nói nhảm nữa, hành động trực tiếp niệm một câu thần chú liền tiến vào không gian. Mộ Hằng nhìn nơi như thơ như tranh này, tạm thời ngơ ngác. Anh ấy có thể bị mất trí nhớ, nhưng cũng không ngốc. Vừa rồi rõ ràng là ở nhà, trong nháy mắt, không gian đã thay đổi và anh ấy vừa nghe cô ấy nói một câu thần chú. Đây là đâu? Cô rốt cuộc là ai? Đường Cẩm nhìn vẻ mặt của anh ấy, bộ dạng cảnh giác, không thể không muốn trêu chọc anh ấy. Vợ anh, tôi là tiên nữ hạ phàm, đây là địa bàn của em đẹp lắm phải không? Có giống tiên nữ trên trời không? Chúng ta làm gì ở đây? Đương nhiên là tắm uyên ương rồi. Cô nói nhảm, sao người phụ nữ như cô không biết xấu hổ như vậy? Quên đi, không trêu anh nữa. Đưa anh đến đây, em muốn anh ngâm mình trong nước suối linh tuyền, giúp anh khôi phục sức mạnh. Có lẽ ngay cả trí nhớ cũng sẽ sớm được khôi phục. Cởi quần áo đi. Một em giúp anh cởi không? Tay Mộ Hằng nóng lên, vội vàng lùi lại một bước, như thể phía trước là một tai họa. Anh ngại cái gì? Chỗ nào trên người anh mà em chưa từng thấy? Quên đi, anh thích mặc quần áo thì mặc đi. Còn lề mề nữa thì trời sáng mất. Ban đầu chúng ta chuẩn bị cho ngày quốc khánh ở kinh đô tổ chức hôn lễ. Chỉ còn 1 tháng nữa. Nếu đến lúc đó anh vẫn chưa lấy lại được trí nhớ, anh còn muốn tổ chức hôn lễ với em không? Cô ấy nói xong mà người đàn ông vẫn không để ý đến cô ấy. Đang muốn nổi giận với anh ấy thì thấy anh ấy ngủ rồi. Mấy ngày tiếp theo, hai người hòa thuận với nhau. Đường Cẩm mỗi ngày đều làm đồ ăn ngon cho đàn ông, mỗi đêm đều đưa đàn ông đi ngâm linh tuyền. Cô ấy ngẩng đầu nhìn người đàn ông ngâm nước nóng. Mộ Hằng cũng vừa vặn quay đầu nhìn về phía cô ấy. 4 mắt nhìn nhau, anh ấy vội vàng né tránh tầm mắt. Có phải anh nghĩ em trông đẹp không? Thân hình của em trông đẹp hơn, nếu không em sẽ cởi quần áo và ngâm với anh nhé. Tôi ngâm xong rồi. Hứng thú chiêu người của Đường Cẩm bị khơi lên. Một chiêu không được lại đổi chiêu mới. Sợ em thế à? Có phải anh không được không? Tôi có được hay không? Thử liền là biết. Đường Cẩm trực tiếp bối rối. Cô ấy không ngờ đàn ông lại chủ động tấn công. Ý thức của não bộ Mộ Hằng dần trở nên rõ ràng hơn. Ngày càng rõ ràng. Anh ấy nhớ ra rồi. Nhớ hết. Vợ ơi, xin lỗi. Anh quá kích động. Anh nhớ ra rồi. Chuyện gì cũng nhớ ra. Chúng ta ly hôn đi. Ly hôn? Đúng, ly hôn. Khi làm nhiệm vụ, em có nói với anh không? Nếu anh dám xảy ra chuyện, em sẽ cưới người khác. Lần này may mắn anh chỉ bị mất trí nhớ. Có lẽ lần sau em sẽ là góa phụ. Nếu như anh không quý trọng thân thể của mình như vậy, không trân trọng em cũng không để ý đến lời nói của em cũng có thể lập kế hoạch tốt hơn. Vợ ơi, anh sai rồi. Em đánh anh mắng anh, trừng phạt anh như thế nào nhưng cũng không thể bỏ anh. Như vậy anh sẽ sống không bằng chết. Ánh mắt anh ấy thật tình cảm, tập trung như vậy, khiến người ta không khỏi cảm động. Trong ánh mắt anh ấy, Đường Cẩm cũng nhìn thấy bóng của mình. Quên đi, lần này tạm thời tha cho anh. Nếu lần sau anh lại dám quên em, hoặc tự làm mình bị thương, vậy thì anh thực sự sẽ phải chạy trốn với một người đàn ông khác. Anh hứa sẽ không có lần sau. Vậy chúng ta có muốn tiếp tục? Chuyện vừa rồi chưa làm xong. Em nghĩ sao? Buổi sáng Đường Cẩm bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Hello, xin chào. Ai thế? Là anh. Em dâu. Anh tưởng nhà không có ai, chuẩn bị cúp điện thoại rồi. Em vừa từ bên ngoài về. Đại ca, Mộ Hằng vẫn chưa về. Anh tìm anh ấy à? Anh tìm em. Không phải em bảo giúp em chú ý phòng có sân ở tầng 1 sao? Nhà và phòng trước 2 tầng. Hai cái này đều tìm xong rồi. Nói cũng khéo. Hai nơi này cũng không xa lắm, chỉ vài cây em thôi. Cảm ơn anh. Tổng cộng bao nhiêu tiền em sẽ đưa cho anh? Cô ấy tin tưởng ánh mắt của Mục Thế Sâm. Với đầu óc kinh doanh của anh ấy như một ông chủ có mắt nhìn tốt. Vị trí mặt tiền tìm thấy tự nhiên sẽ không tệ. Tổng cộng 60.000 tệ. Nhà đơn ở viện 20.000 đồng, mua phòng chính 40.000 đồng. Đừng vội, anh sẽ giúp em đặt cọc trước. Ngày quốc khánh em đến sớm vài ngày, làm thủ tục chuyển khoản. Được rồi, cảm ơn đại ca. Đến kinh đô rồi, em và Mộ Hằng mời anh ăn cơm. Được, nhưng em nấu cơm nhá. Ông nội suốt ngày khen ngợi kỹ năng nấu ăn của em. Tai anh sắp thành kén rồi. Ông nội thế mà ở phía sau lưng mình xem ra cờ vua của Kim Tina một kia cũng đáng. Bữa ăn đó cũng không phải làm vô ích. Đây là thành công hạ gục được ông nội rồi. Không thành vấn đề, đến lúc đó toàn bộ chỗ ngồi sẽ tiếp đái anh. Vậy thì anh có thể đợi chỗ ngồi đầy đủ của em rồi. Nói xong hai người liền cúp điện thoại. Lúc này Mộ Hằng vừa vặn đi vào, anh ấy ở cửa liền nghe thấy vợ nói một câu. Mãn Hán toàn bàn tiếp đái anh. Điện thoại của ai? Đại ca gọi. Đại ca muốn đến. Không phải, là em nhờ đại ca xem phòng ở Kinh Thành. Đại ca đã tìm thấy rồi. Nói giúp em đặt cọc trước. Chờ ngày quốc khánh chúng ta đi sớm vài ngày, làm thủ tục bàn giao.
Em nói sau khi đi kinh thành, chúng ta cùng nhau mời đại ca ăn một bữa cơm. Đại ca nói để em tự nấu ăn, bởi vì ông nội thường khen món em nấu. Ông xã, thật vui khi ông nội lại khen em như vậy. Ông nội khen em 2 câu thì vui vẻ như vậy. Tất nhiên, anh không biết. Lần đó ông nội Thẩm và ông nội Phạm cãi nhau dữ dội như thế nào. Bàn cờ. Bàn cờ rơi xuống đất. Em sợ ông nội không thích em, bởi vì anh kết hôn với em và không giữ lời hứa lúc nhỏ. Ông nội Phạm mới tìm ông nội làm phiền. Em làm sao không thể không sợ ông nội hận em. Ông nội không hẹp hòi như em nghĩ. Mau đi rửa tay ăn cơm. Vâng, một ngày tốt lành. Chạy xong 5 km khi dẫn Sai Hổ đến cổng nhà người nhà, vô tình nhìn thấy Phó Văn Tĩnh. Văn Tĩnh, sao em lại ở đây? Phó Văn Tĩnh thấy là Đường Cẩm gọi cô ấy, đang muốn trả lời, nhưng lại nhìn thấy Sai Hổ, lùi lại 2 bước. Nó không cắn người chứ? Sai Hổ là một con chó quân đội, nó sẽ không cắn đâu. Vậy chị dẫn con chó đi phía trước, em sẽ ở phía sau. Nhút nhát, em đợi chị ở đây trước. Chị đưa nó đến xưởng may trước. Nhà may quần áo chỉ cách đó 10 mấy mét. Đường Cẩm sẽ về sớm thôi. Hôm nay không cần đi học sao? Sao lại đến tìm chị? Đi học thì có thi chứ. Không, hôm nay không phải là chủ nhật sao? Tìm chị bổ sung tiếng Anh, sau đó ăn tôm hùm đất chị làm. Em đã ăn sáng chưa? Không có, nhưng em đã mua bữa sáng. Còn mua thêm phần của chị, em muốn đến đây ăn cùng chị. Về nhà đi. Hai người sắp quay lưng đi. Phía sau lại có một giọng nói, chị ơi. Chị Đường Cẩm, chị Văn Tĩnh. Hai người vội vàng quay đầu. Thậm chí Viễn, em ấy đang hưng phấn vẫy tay về phía bọn họ. Mẹ kiếp, nấu ăn này quá ngon cũng không phải là chuyện tốt. Em họ này thật sự đến đây. Chú, sao các chú cũng tới? Thôi nào, không phải đâu, thằng nhóc này sáng sớm không cho người ta ngủ, phải la hét đến tìm chị họ chơi. Muốn xuống sông nhặt tôm hùm đất nhỏ gì đó. Nói món đó ngon lắm. Chú bị nó làm phiền, không còn cách nào khác là phải đưa cậu nhóc đến đây. Chú xem Văn Tĩnh đến tìm cháu học tiếng Anh rồi. Nếu không chú đưa Chí Viễn ra sông nhặt tôm hùm đất đi ạ. Cháu sẽ làm cho chú vào buổi trưa. Hai người học đi, nhặt tôm hùm đất thì giao cho chúng tôi. Vừa xuống dưới nhà, chỉ thấy Phan Kim Phượng túi lớn túi nhỏ đi ra. Đây là chuyện ly hôn xong rồi à? Ngô Quan Quần cũng đi thực hiện nhiệm vụ. Chắc là chậm trễ rồi, nếu không thì đã chuyển đi lâu rồi. Nhìn thấy Đường Cẩm, Phan Kim Phượng tức giận vô cùng. Biểu cảm khuôn mặt của cô ta bắt đầu thay đổi, ánh mắt tràn đầy hận thù và phẫn nộ nhìn Đường Cẩm. Mày đợi đó cho tao. Phó Văn Tĩnh bị người phụ nữ này nhìn với ánh mắt sợ hãi, thì thầm hỏi Đường Cẩm. Sao người phụ nữ đó lại nhìn chị như vậy? Hai người có thù sao? Có thù. Đường Cẩm tự nhiên cũng thấy Phan Kim Phượng nhìn chằm chằm vào mình với ánh mắt hung dữ. Xem ra người phụ nữ điên độc ác này vẫn chưa bỏ cuộc. Vậy mình phải hành động trước. Thiết kế một vở kịch hay, chờ cô ta tự đầu hàng. Em nghĩ người phụ nữ đó sẽ trả thù chị. Có cần em giúp không? Bác em là cảnh sát trưởng. Bác, không biết thế nào. Vừa nghe từ bác, Đường Cẩm liền nghĩ đến lần đó gặp được người hẹn hò của Trương Bồi Bồi, anh họ của Phó Văn Tĩnh. Có cần chị sẽ nói với em. Nhân tiện, em có quan hệ tốt với anh họ của em không? Rất tốt. Sao chị lại nhắc đến anh họ em? Chị biết anh ta, có lần gặp anh ta đang hẹn hò. Và người hẹn hò chị biết không phải một cô gái tốt. Trương Bồi Bồi, mặc dù không tàn nhẫn như Phan Kim Phượng, nhưng cũng không phải là người tốt lành gì. Phó Văn Tĩnh và anh họ quan hệ không tốt thì tôi không nói nữa. Nếu quan hệ tốt đẹp, vậy vẫn phải nhắc nhở một chút đi. Chị nói cô gái trong đoàn văn nghệ kia không phải người tốt. Vâng, tên cô ta là Trương Bồi Bồi. Tam quan không bằng ngũ quan chính. Hai người yêu nhau dễ dàng vì ngũ quan, hòa thuận không dễ dàng vì 3 quan điểm. Cho nên 3 quan điểm quan trọng hơn 5 giác quan. Nếu em lo lắng cho anh họ của em, chỉ cần nhắc nhở anh ta nghe hay không đó nghe là chuyện của anh ta. Chị đi tắm đây. Rất nhanh Phó Văn Tĩnh ăn một tiếng, nhìn Đường Cẩm vào nhà vệ sinh. Cô ấy bắt đầu suy nghĩ làm thế nào để nói với anh họ. Lúc này Mộ Hằng mang bữa sáng trở về, thấy trong nhà có một người phụ nữ lạ. Ngơ ngác, cô là ai? Sao lại ở nhà tôi? Nhà anh ta, người này có phải là chồng của Đường Cẩm không? Phó Văn Tĩnh chưa bao giờ gặp anh ta, không chắc chắn, hỏi một câu, anh là chồng của Đường Cẩm. Đúng, thế cô là ai? Tôi Phó Văn Tĩnh, là em họ kiêm bạn thân của Đường Cẩm. Anh rể này lạnh lùng thế. Đường Cẩm làm sao có thể chịu được, đẹp trai thì đẹp trai thật. Ở bên cạnh anh ta thì mùa hè cũng thấy lạnh. Đây đúng là điều hòa không khí chạy bằng cơm, chỉ có loại làm lạnh. Đường Cẩm tắm xong đi ra, bỗng nhiên nhớ ra vẫn chưa giới thiệu chồng cho họ. Đây là Phó Văn Tĩnh, em họ em, con gái của dì em. Chưa kịp nói với anh, em đã tìm thấy cha mẹ ruột của mình. Họ cứ giúp em, bảo anh đi gặp họ. Mấy ngày đó không phải anh không khỏe sao? Chờ vài ngày nữa em xong việc rồi, hai chúng ta cùng nhau đến tỉnh thành thăm bọn họ đi. Họ đang ở tỉnh thành. Mê mơ, cái này em sẽ nói chi tiết với anh sau. Đi tắm đi. Chúng ta ăn cơm. Được. Người đàn ông đi vào nhà vệ sinh. Đường Cẩm vội vàng giải thích với Văn Tĩnh. Giải thích rằng anh rể của em không thích nói chuyện, không đủ nhiệt tình với em. Em đừng để ý nhé. Em mới không để ý, chỉ là anh ấy lạnh lùng như vậy. Sao chị chịu nổi vậy? Chị nói nhiều, anh ấy nói ít. Chị nhiệt tình như lửa, anh ấy lạnh như băng. Đây không phải là vừa vặn bổ sung sao? Như vậy cũng được.
Ăn sáng xong, Đường Cẩm liền mang theo Phó Văn Tĩnh vào phòng làm việc. Em đọc thuộc lòng các từ trước đi. Trên thực tế, ghi nhớ tốt các từ là chìa khóa để học tiếng Anh tốt. Giống như học tiếng Trung, em không biết nhiều chữ, làm sao có thể nhóm câu được, càng không thể biết ý nghĩa của câu nói. Cho nên nhất định phải tích lũy vốn từ vựng, tích lũy ít nhất 3.000 từ vựng trước kỳ thi. 3.000 từ là quá nhiều rồi, đây là con số thiên văn. 3.000 là tiêu chuẩn tối thiểu. Học nghệ thuật tự do thì không thể sợ đọc thuộc lòng, rất nhiều thứ đều cần thời gian. Ai lại muốn học cái sách giáo khoa nhàm chán đó chứ? Nhưng trong bối cảnh giáo dục định hướng thi, bạn không thể thay đổi môi trường, chỉ có thể thích ứng. Mặc dù thi đại học không phải là lối thoát duy nhất của cuộc sống, nhưng con đường này là chính bạn. Có thể nắm được phương hướng, không nhìn mặt, không dựa vào quan hệ, không dựa vào cha mẹ, cơ hội công bằng nhất để thay đổi vận mệnh. Đương nhiên Phó Văn Tĩnh có thể nhờ cha, nhưng có thể vào đại học, cô ấy sẽ có lựa chọn tốt hơn. Chú là chú nhỏ phải không? Bởi vì khi vừa ăn cơm, vợ đã nói với anh ấy rồi, lát nữa chú cô ấy sẽ mang theo em họ. Buổi trưa phải làm tôm hùm đất nhỏ. Còn bảo anh ấy đợi một lát để xử lý tôm hùm đất nhỏ. Chú đẹp trai, chị Đường Cẩm đâu? Hôm nay em nhặt được một thùng đầy tôm hùm đất nhỏ. Muốn nhanh chóng tìm chị Đường Cẩm khoe khoang một chút đây. Chị gái học trong nhà, không thể gọi chú, đây là chồng của chị Đường Cẩm, nên gọi là anh rể. Chú uống trà trước, tôi sẽ vào bếp xử lý tôm hùm đất. Được, cậu đi đi. Buổi trưa Đường Cẩm làm mấy món. Mộ Hằng lại lấy ra một chai rượu Mao Đài để giải trí cho chú. Mộ Hằng, cháu phải làm tốt hậu thuẫn của Tiểu Cẩm, hoàn toàn ủng hộ nó thi đại học. Cậu có biết cô bé đạt bao nhiêu điểm trong kỳ thi tái học không? 550 điểm, không cần học lại, có thể lên được đại học dễ dàng rồi. Nếu học lại thêm một năm nữa, năm nay có thể vào đại học Kinh Đại. Cậu cũng không thể trì hoãn. Đường Cẩm rốt cuộc là nhận được một nhà giáo dục mong đợi những học sinh giỏi. Lần trước chú mình khuyên ba mẹ như vậy, lần này lại đến làm công tác tư tưởng lên Mộ Hằng. Xem ra năm sau nếu không thi được lên Kinh Đại, người đầu tiên xin lỗi chính là người chú này. Hôm nay Phan Tĩnh và Phan Phong lại đến tặng đồ ăn cho cô ấy, lấy một giỏ trứng và một ít hàng núi. Gia đình này thật sự quá coi trọng tình nghĩa. Lúc đầu chỉ là giơ tay thôi, họ biết ơn. Cứ 3 đến 5 ngày đều sẽ gửi một ít thức ăn đến đây. Muốn từ chối cũng không từ chối được. Đã nói nhiều lần rồi, không cần gửi nữa, nhưng họ không nghe. Cùng là người với nhau sao lại khác nhau như vậy? Cô ấy lại nhớ đến Phan Kim Phượng ở cùng làng với bọn họ. Nhớ tới ngày đó cô ta hung hăng nhìn ánh mắt của mình. Cô ấy phải tìm việc cho người phụ nữ điên này, làm cho cô ta không có tâm tư nghĩ đến trả thù. Đúng lúc Phan Tĩnh và Phan Phong đến rồi, cô ấy lập tức có ý tưởng. Phan Tĩnh, Phan Phong, hai người giúp chị gái cùng nhau trừng phạt kẻ xấu được không? Trừng phạt kẻ xấu, em thích thế. Em muốn lớn lên để làm cảnh sát, bắt người xấu. Trừng phạt ai? Hai đứa trẻ của chúng em có thể giúp gì không? Chắc chắn có thể giúp. Hơn nữa việc này không phải hai người thì không được. Chị nói đi, chị ơi, làm thế nào để giúp? Chúng tôi lắng nghe chị. Muốn trừng phạt là Phan Kim Phượng. Hai em làm như thế này. Hai người đến gần nhà Phan Thiết Đản chú ý. Nếu thấy anh ta cố tình thảo luận về Phan Kim Phượng, chờ đợi bên cạnh lùm cây, cũng không biết chờ ai, sau đó lại vô tình gặp Phan Kim Phượng. Cùng một cách, nếu cả hai đều đi vào rừng, lập tức đi thông báo cho vợ của Phan Thiết Đản, Vương Đại Hiệp. Nếu họ không bị lừa, hai người lén theo dõi Phan Kim Phượng. Một khi phát hiện cô ta cùng Phan Thiết Đản đi rừng nhỏ, lập tức đi thông báo cho Vương Đại Hiệp. Em thích theo dõi kẻ xấu. Nhà Phan Kim Phượng đó sống cạnh nhà chúng em. Theo dõi cô ta rất đơn giản. Thật là trùng hợp, không ngờ nhà Phan Tĩnh lại sống cạnh nhà Phan Kim Phượng. Thật là trùng hợp. Ngay cả ngày hôm qua cũng đã giúp tôi. Phan Tĩnh biết ý của Đường Cẩm, chính là để Vương Đại Hiệp bắt hiện trường vụng trộm sao? Cậu bé có chút đỏ mặt lại nói ra một bí mật. Thực ra gần đây họ không còn chui trong rừng nữa. Phan Kim Phượng kia bây giờ chỉ có một mình ở nhà. Phan Thiết Đản vào buổi tối đã lén đến nhà cô ta mấy lần rồi. Má ơi, Phan Kim Phượng, đây là ly hôn rồi. Da mặt còn dày hơn chứ, gan cũng lớn hơn nhỉ. Ngay cả người đàn ông mình vụng trộm trực tiếp dẫn về nhà rồi. Vậy thì tốt hơn, cho dù họ làm trong rừng hay là ở nhà Phan Kim Phượng, chỉ cần nhìn thấy họ ở cùng nhau, các em lập tức đi thông báo cho Vương Đại Hiệp. Phan Tĩnh không phải nói Vương Đại Hiệp cao lớn, rất giỏi đánh nhau sao? Ngay cả Phan Thiết Đản cũng không đánh được cô ấy. Vậy thì để cô ấy đi đấu với Phan Kim Phượng. Tốt nhất là đánh nhau. Người phụ nữ điên đó không có thời gian để làm phiền bản thân mình nữa. Nếu cô ta không thay đổi thì khiến cô ta gặp rắc rối lần nữa. Cho cô ta vào cùng với ba anh trai nhỏ bé của cô ta ăn cơm tù. Chị Đường Cẩm, nhiệm vụ này giao cho em chắc chắn có thể hoàn thành. Chỉ còn 5 ngày nữa là đến ngày Quốc khánh. Đường Cẩm và Mộ Hằng lại ngồi lên chuyến tàu đến Kinh Đô. Đường Cẩm quyết định chạm đầu tiên đến tỉnh thành trước, để Mộ Hằng gặp bố mẹ mình trước. Lên tàu, hai người trực tiếp vào không gian. Chồng, tối qua em gọi điện về nhà. Bố mẹ nuôi em không muốn đến Kinh Đô tham dự đám cưới của chúng ta. Tại sao? Họ cảm thấy xấu hổ khi đối mặt với cha mẹ em, không thể đối mặt với cha mẹ ruột của em. Em khuyên họ thế nào cũng không từ bỏ. Vốn dĩ bố mẹ anh muốn đến làng Đường ra trước đám cưới, gặp họ nói gì cũng không cho đến.
Và bây giờ họ sẽ không đến dự đám cưới của chúng ta. Trong lòng em có chút khó chịu. Đường Cẩm thật ra cũng hiểu tâm trạng của họ. Dù sao cũng không phải nhặt con của người ta, mà là trộm con của người ta. Quên đi. Không đi thì không đi. Họ chắc chắn sẽ rất xấu hổ. Em cũng không muốn làm họ xấu hổ. Không thể ngẩng đầu trước mặt người khác. Đường Cẩm bỗng nhiên nhớ ra một vấn đề. Không thể không trêu chọc chồng đàn ông. Nếu mẹ anh không đề nghị tổ chức đám cưới, có phải anh chưa bao giờ nghĩ sẽ tổ chức đám cưới của chúng ta phải không? Có giấy đăng ký kết hôn là được rồi. Miễn là tình cảm của chúng ta tốt đẹp. Những cái khác đều là ảo. Anh không thể nói một lời tốt để dỗ dành em. Nói anh rất muốn tổ chức cho em một đám cưới lớn. Nói rồi có nghĩa gì? Anh chưa bao giờ nghĩ đến việc tổ chức đám cưới cho em. Nhưng anh đã nghĩ đến việc cho em mạng sống của anh. Anh ấy không giỏi nói chuyện ngọt ngào, nhưng anh ấy sẽ chứng minh anh ấy yêu cô ấy nhiều như thế nào. Mẹ, đây là Mộ Hằng, con rể của mẹ. Con Mộ Hằng là chồng của Tiểu Cẩm. Lâu như vậy mới đến thăm mẹ. Thật xấu hổ. Tiếng con rể này, Thẩm Đông Thanh cảm thấy ngọt ngào đến tận trái tim. Đúng là mẹ chồng nhìn con rể càng xem càng hài lòng. Bà ấy vội vàng cười nói không sao. Đến là được rồi, công việc của con rất bận mà. Mẹ có thể hiểu. Chị ơi, chị có mang theo tôm hùm đất không ạ? Em muốn ăn. Em cũng muốn ăn. Tỉnh thành đều không bán. Lần trước hai em đã ký hợp đồng với một bà nội trợ. Chị gái sao dám quên, mang theo rất nhiều. Thật sự tuyệt vời. Cảm ơn chị. Hai người đừng chỉ nghĩ đến việc ăn. Gọi anh rể đi. Anh rể, về nhà thôi. Mẹ làm đồ ăn ngon cho các con để chào đón con gái. Thẩm Đông Thanh cho bảo mẫu nghỉ phép rồi. Bà ấy làm mẹ nhiều năm như vậy, chưa bao giờ nấu một bữa ăn cho con gái. Nghĩ về thì cảm thấy tội lỗi. Hôm nay bà ấy quyết định tự nấu ăn. Tiểu Cẩm, đây là của hồi môn của bố mẹ dành cho con. Thẩm Đông Thanh cầm một quyển sổ tiết kiệm 5 vạn tệ đưa cho cô ấy. Mua 2 căn nhà ở thành phố Kinh Đô này, tổng cộng chỉ có 6 vạn tệ. 5 vạn tệ này có thể mua 2 tứ hợp viện ở thành phố Kinh Đô. Của hồi môn phong phú như vậy, đủ để thể hiện sức nặng của cô ấy trong lòng cha mẹ ruột. Lấy đi, đứa trẻ ngốc nghếch này. Cảm ơn mẹ. Và bộ đồ trang sức này là mẹ và bố con mua cho con ở cửa hàng bách hóa. Vài ngày nữa là sinh nhật lần thứ 19 của con. Là quà sinh nhật chúng ta tặng con. Đây là một bộ trang sức bằng vàng, kiểm tra trực quan cũng phải có hơn 40 gram. Nếu như ở thời đại của cô ấy, giá trị hơn 2 vạn tệ. Ngay cả trong thời đại này, ước tính cũng phải mang theo vài nghìn tệ. Cảm ơn mẹ. Nếu không nói, con suýt quên ngày sinh nhật Quốc Khánh của con. Ngày Quốc Khánh kết hôn được tổ chức cùng ngày. Nó giúp con rể mẹ tiết kiệm tiền, mỗi năm mua ít hơn một món quà. Vào buổi tối, Đường Bằng đã về, ông ấy đã lùi mấy bữa tiệc xã hội về rồi. Con gái đến là chuyện lớn nhất trong ngày của ông ấy. Bố chỉ có một yêu cầu với con, đối xử tốt với con gái bố. Con thề trên bộ quân phục này, cả đời sẽ tốt với Tiểu Cẩm. Cô ấy là cả cuộc đời của con, quan trọng hơn mạng sống của con. Bố tin con. Vợ ai đi lấy chai rượu Mao Đài đến đây, để anh và con rể uống 2 ly. Mộ Hằng mua cho bố một hộp Mao Đài nè. Con đi lấy. Được, đêm nay nhất định sẽ rất náo nhiệt, vui vẻ phi thường. Đường Cẩm và Mộ Hằng đến thành phố Kinh Đô, vẫn là Mục Thế Thâm đến đón bọn họ. Đường Cẩm thấy anh ta, hỏi về tình hình ngôi nhà. Mộ Thế Thâm nói với họ một đại khái, nói đã hẹn với chủ nhà rồi, sáng mai đi xem nhà. Ngày hôm sau Đường Cẩm 6 giờ sáng thức dậy, nghĩ đến hôm nay đi mua nhà. Đường Cẩm rất phấn khích. Hình như những người khác vẫn chưa dậy, chỉ có bảo mẫu trong bếp chuẩn bị nấu ăn. Lý Thẩm, hôm nay con sẽ chuẩn bị bữa sáng, nghỉ nửa ngày cho gì, quay lại vào buổi trưa à? Được rồi, cảm ơn thiếu phu nhân. Vậy buổi sáng tôi sẽ về nhà một chuyến. Đường Cẩm dùng chảo nấu từ không gian linh tuyền, trên que bột chiên nhỏ. Em gái à, đây không phải là chỗ ngồi đầy đủ mà em nói đâu chứ. Làm gì phải à, đây chỉ là món khai vị. Khi mua nhà xong, em sẽ đảm bảo là một bàn thức ăn thịnh soạn hơn. Cảm ơn anh. Ai muốn mua nhà? Bố, con và Mộ Hằng muốn mua nhà, để đại ca giúp tìm. Mua nhà làm gì? Mẹ chuẩn bị cho các con có phòng cưới, một căn hộ 3 phòng ngủ ngay trong khu phố của chúng ta. Mẹ còn muốn ăn xong, đưa con và Tiểu Hằng đi xem đây nè. 2 người kết hôn, sao bố mẹ không chuẩn bị nhà cho con? Làm sao bây giờ, còn mua nữa không? Bố mẹ chồng chuẩn bị cho chúng tôi có phòng cưới, nhưng ai mà chê nhiều nhà, không chỉ có 2 căn này. Sau này tôi còn muốn mua thêm mấy bộ tứ hợp viện nữa. Vì tiền đặt cọc đã được thanh toán rồi, chắc chắn muốn mua. Sự phát triển của đất nước sẽ ngày càng tốt hơn, nhà sau này cũng sẽ càng ngày càng đắt. Giờ đầu tư là hợp lý, đứa trẻ này rất sáng suốt. Tiền có đủ không? Nếu không đủ, hãy để mẹ con thêm một số tiền cho con. Đủ rồi, chúng con đã chuẩn bị đầy đủ rồi. Anh tặng miễn phí cho 2 em, không cần phải tự trả tiền mua. Anh rất có cố khí, đó không phải là kỹ năng của Tiểu Cẩm Mạnh sao? Có thể kiếm tiền. Từ Minh Châu hiện tại đối với cô con dâu này càng ngày càng hài lòng. Trước đây nhược điểm duy nhất là sinh ra ở nông thôn, không ngờ cha mẹ ruột lại ở tỉnh thành. Cha là thống đốc, mẹ là giáo sư đại học, hoàn toàn phù hợp với gia đình họ. Con trai út có tầm nhìn tốt, Tiểu Ảnh cũng tốt, bây giờ chỉ còn lại ông chủ này. Nghĩ tới đây bà ấy nhìn về phía Mộ Thế Thâm. Khi nào con sẽ tìm cho mẹ một người vợ? Con đã từ chối tất cả các cuộc hẹn hò mù quáng được. Con muốn chết một mình sao? Mộ Thế Thâm không ngờ anh ta nằm không cũng bị trúng đạn. Đây không phải là nói mua nhà mà phải không? Bỗng nhiên chuyển sang chuyện anh ta tìm vợ. Suy nghĩ này của mẹ cũng nhanh ghê vậy. Tiểu Hằng, em dâu, hai người ăn no chưa? Thời gian hẹn với chủ nhà sắp đến rồi.
Nói xong liền trốn tránh, là muốn đánh độc thân cả đời. Đừng lo lắng về nó nữa, em đã thông báo cho tất cả những người được mời trong đám cưới chưa? Đã thông báo rồi. Được rồi, anh cũng đi làm rồi, nghĩ lại xem còn có chuyện gì nữa. Cái này vừa cưới vợ vừa cưới con gái, là đại sự của gia đình chúng ta. Phải suy nghĩ cẩn thận, không thể sai lầm. Được, anh đi đi, em sẽ đi nói chuyện với mẹ chúng ta. Ngôi nhà có sân ở tầng 1 mà Mục Thế Thâm chọn cho, là viện phụ thuộc của một đơn vị nằm ở quận Tây Thành nhộn nhịp nhất. Trong lòng đất, vị trí tốt, đi ra ngoài đều là giới kinh doanh, các tiện nghi xung quanh cũng rất hoàn hảo. Chủ nhà là một phụ nữ mũm mĩm, con người cũng tốt bụng. Nói chuyện đúng phép, luôn khen ngợi ngôi nhà của gia đình cô ấy. Con trai tôi 7 năm thi vào đại học cảnh sát, năm nay chồng tôi được thăng chức, đổi một ngôi nhà lớn. Thầy bói nói ngôi nhà này có phong thủy tốt. Tiền vượng, người vượng, việc cũng vượng. Dì ơi, dì đã mang theo đầy đủ giấy tờ chưa? Giấy chứng nhận bất động sản có không? Vậy chúng ta đi làm thủ tục chuyển nhượng đi. Tôi lấy sổ tiết kiệm, bên trong vừa vặn là giá nhà, làm xong trực tiếp cho dì. Muốn hoàn tất thủ tục chuyển nhượng nhà, mấy người tới Tây Thành, con đường nhộn nhịp nhất khu vực. Đến cửa phòng trước, có hai người phụ nữ đang vui vẻ, thảo luận gì đó. Một phụ nữ trung niên, một phụ nữ trẻ. Xin lỗi, để các em chờ lâu rồi. Tương Hiểu Yến nghe có người nói chuyện, quay đầu nhìn thấy mấy người đi tới trước mặt bọn họ. Nụ cười trên khuôn mặt bỗng cứng đờ. Mộ Hằng, anh là Mộ Hằng phải không? Người này là bạn học trung học Mộ Hằng, Tưởng Hiểu Yến. Cô ta chính là năm đó trên đài phát thanh của trường, bị những người phụ nữ khác thầm mến Mộ Hằng bắt nạt, sau đó bị Mộ Hằng đề nghị đuổi học bạn học nữ buồn bã. Cậu chính là Mộ Hằng. Tao giết mày, giết ngàn đao, hại con gái tao thật thảm hại. Anh thả mẹ tôi ra. Cô Vương, có chuyện gì vậy? Chúng ta vào nói, đây là đường phố, đừng để ai chê cười. Người phụ nữ này là ai? Nhưng vừa rồi cũng nhìn thấy Mộ Hằng, nhìn vào mắt người phụ nữ đó, cô ta rõ ràng đang nhìn một người lạ. Vào phòng gì chứ? Đồ trái tim đen, buông bà đây ra. Hai người à? Nếu các người không thấy xấu hổ, vậy thì nói chuyện công khai. Các người là ai? Chồng tôi đã đắc tội với các người ở đâu? Chồng, người phụ nữ này là vợ của Mộ Hằng. Tôi thấy cô bị mù rồi đó. Tìm một người đàn ông độc ác như vậy sớm muộn gì cũng bị anh ta bỏ rơi. Người như cô sao lại nói chuyện như vậy? Nói ai mù? Các người là ai mà vô lý như vậy? Tôi đã báo cảnh sát, nhà chúng tôi không bán nữa. Tôi đã trả hết tiền đặt cọc rồi. Làm sao bà có thể rút lui? Và tiền đặt cọc tôi sẽ trả lại cho anh. Tôi không muốn làm ăn với những người có lòng dạ xấu xa. Một câu cứ một câu là lòng dạ đen tối. Nghe vậy, Đường Cẩm tức giận. Không bán cũng được, hoàn lại tiền đặt cọc chắc chắn không được. Bà Sáu phạm hợp đồng, phải bồi thường cho chúng tôi tiền 6 phạm hợp đồng. Cái gì mà tiền 6 phạm trong hợp đồng có ghi là nếu chúng ta từ chối, bạn có thể không hoàn lại tiền đặt cọc. Nếu bạn đổi ý, bạn phải bồi thường gấp 10 lần tiền phạt. Đây không phải là cướp tiền sao? Đưa tôi 1.000, chưa đầy 1 tháng sẽ là 10.000. Tiền tôi không thể trả được, không ra cũng có thể chuyển quyền sở hữu ngay bây giờ. Tất cả theo giá trên hợp đồng. Tôi đã nói rồi, không bán cho các người nữa. Cái gì cũng là bà nói là được à? Vậy còn cần hợp đồng làm gì? Hai cái, bà chỉ có thể chọn một cái. Hoặc là bồi thường thiệt hại đã thanh lý, hoặc là bán nhà. Tôi không chọn cả hai. Nhà là của tôi không thể làm chủ được nữa sao? Không có văn hóa thật đáng sợ. Nếu bà không bồi thường thiệt hại đã thanh lý, hẹn gặp bà ở tòa. Ha ha ha, cười chết mất rồi. Nhà tôi không muốn bán nữa. Còn phạm pháp nữa không? Bà không bán không phạm pháp. Bà có thể bồi thường thiệt hại đã thanh lý. Tôi không bồi thường thì sao? Cho tôi 1.000 muốn kiếm tôi 10.000 cửa cũng không có. Mộ Hằng cũng chưa từng thấy qua người vô lý như vậy. Anh ấy có thể nghĩ ra Đường Cẩm rất thích mặt tiền này. Nghĩ đến hai người phụ nữ này vì anh ấy không muốn bán nhà, thái độ muốn giải quyết vấn đề. Anh ấy lại mở miệng với Vương Hồng Anh. Bà vừa nãy vẫn chưa giải thích. Tại sao lại thù địch với tôi như vậy? Hình như chúng ta chưa từng gặp nhau. Và con gái bà, sao cô ta lại biết tên tôi? Ha ha, 3 năm trung học, cùng lớp 3 năm. Tôi đã yêu thầm anh ấy 3 năm, hắn còn không biết tôi là ai. Làm sao tôi có thể bị mù như vậy? Lúc đó đã tỏ tình với anh trước mặt mọi người, khiến tôi trông như sắp sửa bị phá hủy mọi thứ. Mẹ tôi nói không bán thì không bán. Thiên Vương lão tử đến cũng không bán, cô ta nói như vậy. Mộ Hằng nhớ ra rồi, bởi vì thời trung học, anh ấy đã từng làm hủy bỏ tư cách, chỉ có sa thải những học sinh đó. Không bán có thể, hoàn lại tiền đặt cọc đi. 1.000 tệ tiền bồi thường 6 phạm hợp đồng không cần nữa. Đường Cẩm mở miệng biết nói lý do không bán cho họ. Đường Cẩm bỗng nhiên buông bỏ, thay đổi góc nhìn. Nếu tôi là cô gái đó, tôi cũng sẽ hận Mộ Hằng. Tôi sẽ không bán nhà cho anh ta. Nói sao đây? Người phụ nữ này có chút vô tội. Những kẻ đã đánh cô ta nên bị sa thải. Cô ta bày tỏ trên đài phát thanh mặc dù ảnh hưởng không tốt, nhưng cũng không đến mức bị sa thải. Cho một hình phạt là được rồi. Tất nhiên, Đường Cẩm nhìn vấn đề từ góc độ của thế kỷ 21. Thời đại này tư tưởng bảo thủ, vấn đề phong cách đàn ông và phụ nữ được quản lý chặt chẽ. Cô gái này thật sự rất can đảm. Em dâu, tiền 6 phạm hợp đồng không cần nữa à? Không cần nữa. Chúng ta quay lại chỗ khác rồi đi thôi. Trên đường về, Mộ Hằng nhìn sắc mặt Đường Cẩm không tốt, cảm thấy hơi khó chịu. Nếu không phải vì anh phòng trước 2 tầng là đến tay rồi. Vợ, xin lỗi, anh có gì sai đâu. Em chỉ hơi thông cảm cho người phụ nữ đó, không muốn tranh cãi với họ nữa. Vợ anh tốt bụng hơn anh, lúc đó anh còn trẻ, dễ bốc đồng, thật sự không suy nghĩ kỹ, chỉ là không muốn bị ảnh hưởng bởi những chuyện phiền phức này. Hình phạt đối với họ thực sự hơi nặng. Quên đi, không nói chuyện này nữa. Đại ca, phòng trước này có lựa chọn nào không? Anh phát hiện ra tại sao em dâu lại thông minh như vậy, luôn theo kịp suy nghĩ của anh. Thảo nào mục tiêu kinh đại, em dâu không phải người bình thường, có thể nhận được lời khen ngợi của đại ca. Em được khen mà hoảng sợ đấy ạ.
Đại ca, bước tiếp theo chuẩn bị làm kinh doanh gì? Em mua cổ phần bất động sản thì sao? Không phải Trung ương vừa công bố cải cách hệ thống kinh tế sao? Có chính sách này hỗ trợ. Thời điểm tốt để bắt đầu kinh doanh bất động sản. Lời nói của Đường Cảnh khiến Mộ Thế Thâm cảm thấy vô cùng sốc. Bởi vì em dâu đã nghĩ đến cùng một điều với anh. Tiểu Hằng, em thật sự đã cưới được một người vợ giỏi. Nhà chúng ta lại thêm một thiên tài kinh doanh nữa. Đại ca, đây là đồng ý cho em đầu tư rồi. Tất nhiên là một gia đình. Em dâu có đầu óc kinh doanh như vậy. Có em tham gia, chẳng phải anh có thêm một người giúp đỡ tốt sao? Vậy là xong rồi, anh nhanh chóng thành lập công ty đi. Chúng ta không chỉ phát triển bán hàng, còn phải làm dịch vụ một cửa cho bất động sản. Đặt công ty bất động sản của chúng ta, tạo một tài sản thương hiệu nổi tiếng. Mộ Thế Thâm thật ra không ngờ tới Đường Cẩm lại có một gợi ý như vậy. Ý tưởng này thực sự tốt. Em dâu, em có thực sự lớn lên ở nông thôn không? Anh ơi, sao anh cứ hỏi những câu hỏi nhàm chán như vậy? Tiểu Cẩm thông minh thích học tập, cô ấy đọc rất nhiều sách. Đọc nhiều sách, thảo nào có kiến thức như vậy. Mấy người đến đường Thiên Kiều, đây cũng là một con phố thương mại. Đến đây không hẹn trước với chủ nhà. Em có thể nhìn vào bên trong từ cửa sổ kính trước. Diện tích này nhỏ hơn cái kia một chút. Tổng cộng 350 m² ở tầng trên và tầng dưới. Hơn nữa vị trí cũng không tốt như vậy. Vì vậy, anh đã đặt cọc cho cái nhà đó và không chọn nhà này. Em đi xem. Được, là nó. Anh liên hệ với chủ nhà vào buổi chiều đi. Chuyện nhà cửa đã được chọn, Mộ Hằng và Đường Cẩm đi xe, đi chụp ảnh cưới. Hai người, chụp ảnh nhà, chụp ảnh cưới, có thể chụp ngoại cảnh được không? Ảnh cưới chưa từng chụp ngoài trời. Những bức ảnh bình thường đã được chụp rồi. Ông chủ, chúng tôi không chỉ chụp một cái. Chụp thêm vài cái chụp ngoại cảnh cho anh thêm tiền thì sao? Ông chủ vừa nghe thêm tiền còn phải chụp thêm vài cái nữa. Đã muốn làm rồi. Vậy được, vốn là một cái trong nhà 10 đồng. Hoa chụp ngoại cảnh một tấm 15 đồng. Anh nói một cái 10 tệ là... Kích thước ảnh như thế nào? Bây giờ phổ biến kích thước 10 cm. Ông chủ còn có thể phóng to không? Còn phóng to nữa. Cô muốn đặt cỡ nào? 20 in nhân với 40 in. Sau đó làm thêm một cái 20 in nữa nhân với 50 in. 50 in cũng hơn 160 cm. Làm thành totter là vừa phải. Cô ơi, yêu cầu này của cô thật kỳ lạ. Phóng to là được, nhưng tối đa chỉ có thể đặt đến 45 in. Không thể lớn hơn nữa. Chưa có ai từng làm một bức ảnh lớn như vậy. Ông chủ cảm thấy thật sự đã gặp được khách hàng kỳ lạ. 45 in cũng được. Một cái lớn như vậy được 50 tệ. Ông chủ suy nghĩ nửa ngày, thấy mức giá này phù hợp hơn. Tiền không phải là vấn đề, nhất định phải giúp chúng tôi chụp đẹp hơn một chút. Chụp ảnh cưới xong, rồi trên đường về. Đây không phải là đường về nhà. Mê mơ, không phải. Vậy chúng ta đến đi đâu thì em sẽ biết. Còn không nói cho em biết, thật bí ẩn. Có phải là muốn cho em bất ngờ gì không? Có không? Người đàn ông thẳng thắn không biết lãng mạn này. Nhưng giác quan thứ 6 của phụ nữ nói với tôi, người đàn ông nhất định phải có quà tặng cho tôi. Quả nhiên, Phó Hằng đi đến khu vực bán vàng dừng lại. Đồng chí muốn mua vàng không? Mê mâng, mua một chiếc nhẫn. Người đàn ông này đã được khơi gợi rồi à? Thế mà có thể nghĩ đến việc tặng tôi một chiếc nhẫn. Em dâu, em thích cái nào? Đường Cẩm nhìn qua quầy. Phong cách của thời đại này thực sự rất ít. Rất nhiều trên đó đều có một bông hoa, trông rất quê mùa. Thực ra cô ấy không thích gì cả. Nhưng tâm ý này của đàn ông cô ấy không thể phụ lòng. Cô ấy chọn rất lâu. Cuối cùng, chọn một vòng tròn nhỏ nói, tôi muốn cái này. Người phục vụ nhìn cô ấy, chọn cái nhỏ nhất trên quầy. Sắc mặt rõ ràng không tốt như vừa rồi. Cái này quá mỏng, không đẹp. Đường Cẩm đang muốn đổi lại. Không ngờ Mộ Hằng lại mở miệng. Cái này nhỏ quá, chọn cái lớn đi. Chồng, em thích cái này. Vậy cái này, chỉ trong nháy mắt là ngày Quốc Khánh. Trong ngày Quốc Khánh này, cũng mở ra ngày cưới của Đường Cẩm và Mộ Hằng. Đương nhiên cũng là ngày cưới của Mục Ảnh và Lục Khởi Minh. Không biết là ai làm dò dỉ tin tức. Bí thư Đảng, cặp song sinh của ông ấy muốn ở khách sạn Kinh Đô. Tin tức về đám cưới, các tờ báo và đài phát thanh lớn tranh nhau đưa tin. Lúc đó làm cho thành phố đầy mưa gió. Muốn thấp kém cũng khó. Đường Cẩm, hoa và bóng bay trong hội trường đều là do chị sắp xếp. Mê mơn, thời gian eo hẹp nên sắp xếp đơn giản một chút. Ý tưởng của chị luôn mới lạ đến bất ngờ. Nói xong lại nhìn thấy Mộ Ảnh trang điểm xong. Chị trang điểm cho chị gái đẹp quá. Đó là chị dâu vốn đã vô cùng xinh đẹp. Cả hai miệng nhỏ của các em đều rất ngọt ngào. Đúng là chị em. Đám cưới bắt đầu ngay bây giờ. Tôi sẽ tự giới thiệu trước. Tôi là người tổ chức đám cưới hôm nay. Cô dâu đặt cho tôi một cái tên hay, gọi là MC. Tôi không biết điều đó có nghĩa là gì. Tất cả những gì tôi biết là hôm nay là đám cưới của người anh em. Bảo tôi làm gì tôi làm đấy. Đừng gọi tôi là MC. Tôi tên là Từ Mã Quang. Hôm nay tôi cũng phải tổ chức đám cưới của bạn tôi. Làm cho tốt nhất. Mã Quang nói xong khán giả bật cười. Bầu không khí rất tốt. Tôi biết hôm nay tất cả những người đến đều là những nhân vật to lớn của thành phố chúng ta. Tôi là một người nhỏ bé vô danh. Tôi may mắn được phát biểu trên sân khấu. Tôi đã quên mất tên mẹ tôi luôn rồi. Nhưng có một điều không thể quên, đó là đám cưới hôm nay. Một cặp song sinh được tổ chức cùng một lúc. Cặp song sinh, mẹ tôi mơ muốn tôi sinh đôi cho bà. Nhưng tôi còn không cưới được vợ. Hôm nay sẽ dính vào niềm vui của cặp song sinh lòng phượng. Nếu con cái nhà nào nhìn chúng tôi, lát nữa trực tiếp lên sân khấu. Hôm nay chúng ta cũng trực tiếp vào động phòng. Âm thanh Mã Quang lớn, biểu cảm kỳ lạ. Nói xong, tiếng cười của khán giả càng thêm nhiệt tình. Quay lại vấn đề, hôm nay cặp song sinh này, một người cưới một người gả. Vậy thì chúng ta sẽ cưới trước rồi gả sau. Dưới đây là chú rể của chúng tôi, Mộ Hằng. Mọi người có nhìn thấy vẻ mặt của chú rể không? Không thể chờ đợi để gặp cô dâu của mình.
Cô dâu của chúng ta xinh đẹp cỡ nào, làm cho chú rể lo lắng như vậy. Dưới đây là cô dâu hôm nay của chúng ta, Đường Cẩm. Âm nhạc vang lên, Đường Cẩm nắm tay cha Đường Bằng, chậm rãi bước lên thảm đỏ. Chỉ thấy cô ấy mặc váy cưới màu trắng, giống như một nàng tiên trong mơ đến với thế gian. Là nhà vô địch của thiết kế trang phục đó. Tôi đã thấy cô ấy ở cuộc thi trang phục. Tôi đã phỏng vấn cô ấy. Nhà vô địch, cô ấy tự thiết kế váy cưới à? Tôi chưa bao giờ thấy một chiếc váy cưới đẹp như vậy. Lát nữa phải phỏng vấn cô ấy. Dưới đài tiếng thảo luận, một cặp đôi không nghe thấy gì cả. Trong mắt họ chỉ có nhau. Hai mắt nhìn nhau, vô cùng tình cảm, quá khứ như một bộ phim. Mộ Hằng như kiến trên nồi nóng, không ngừng xoay vòng tròn. Anh ấy chưa bao giờ căng thẳng như vậy. Cảm giác bối rối này đáng sợ gấp mấy chục lần so với trên chiến trường. Thật là khó khăn quá. Tiểu Hằng, đừng chuyển nữa. Đầu bà chóng mặt. Con yên tâm đi, Tiểu Cẩm là người có phúc, chắc chắn sẽ sinh con bình an. Bà con nói đúng. Khi mẹ mới sinh ra con và Tiểu Ảnh, không phải cũng rất thuận lợi sao? Sinh rồi. Là một đôi song sinh. Mộ Hằng nghe vậy vô cùng vui vẻ, không nhìn đứa bé một cái liền đi thẳng đến phòng sinh. Vợ à, em vất vả rồi, sau này chúng ta không sinh nữa. Nói trước bước không qua. Năm nay em mới 20 tuổi. Hiện tại Đường Cẩm rất hài lòng, đã thi thành công vào kinh đại, sinh một cặp sinh đôi. Có một người chồng rất yêu cô ấy. Chồng, có anh thật tốt. Vợ, gặp được em mới là may mắn nhất đời này của anh. Chị họ, em đến rồi đây, mau cho em gặp Tiểu Hi Hi. Phó Văn Tĩnh chạy vào. Đúng vậy, Phó Văn Tĩnh cũng thi vào kinh đô. Mặc dù không được nhận vào kinh đại như chị họ, nhưng cũng không tệ. Đại học sư phạm kinh đô, cô ấy muốn làm giáo viên. Tên của cặp song sinh được công khai. Anh trai Mộ Vân Hàn, em gái Mộ Vân Hy. Phó Văn Tĩnh thích nhất là Mộ Vân Hy, bởi vì đứa nhóc sẽ cười với cô ấy, không giống như Mộ Vân Hàn, làm sao trêu cũng không cười. Tiểu Hy cười cho dì một cái. Thật kỳ lạ, họ là cặp song sinh, trông không giống chút nào. Vân Hàn trông giống như anh rể vậy. Theo nguyên tắc cho phép nên giống chị mới đúng, nhưng mà thằng nhóc lại đẻ ra như vậy, sẽ có lợi thế của tất cả mọi người, được đẻ ra như Họa Quốc vậy. Em nghĩ khi lớn lên có thể tham gia cuộc thi sắc đẹp, vô địch tuyệt đối. Đường Cẩm nhìn Phó Văn Tĩnh thích trẻ con như vậy, không nhịn được trêu đùa. Thích thì nhanh chóng tìm một người đàn ông tự sinh một đứa đi. Em cũng muốn, nhưng không có ai vừa ý cả. Bên cạnh đó, trường chúng em có sự mất cân bằng giữa nam và nữ, thịt nhiều sói ít. Nếu không em đến trường chị chọn nhỉ? Trường các chị đều là cấp bậc học bá, ít hoàn toàn cao. Khi nào chị đi học? Khi nào đi học? Đường Cẩm thật ra không muốn đi chút nào. Sinh viên tốt nghiệp kiếp trước đã đọc xong rồi, thật sự không cần phải đi học thêm 4 năm đại học nữa. Mục đích của cô ấy vào đại học chỉ là muốn khi cô ấy lên danh sách người giàu, chỉ là thêm thôi. Nhìn kỳ nghỉ đếm ngược, ngày nghỉ đẻ cũng sắp hết rồi, sau này sẽ rất bận rộn, chỉ nghĩ đến việc bắt đầu bận rộn thôi. Kẻ liều mạng đang đến. Nào, bông còn nhỏ của bác, để bác ôm. Mộ Thế Thâm còn chưa đến âm thanh đã lên tiếng. Âm thanh này khiến Phó Văn Tĩnh ôm tay Tiểu Hy run rẩy. Cô ấy vội nhìn qua. Phó Văn Tĩnh lại một lần nữa cảm thấy tim đập thình thịch. Mình nhất định là chúng ta rồi. Tại sao mỗi lần nhìn thấy anh ấy lại hoảng loạn? Lẽ nào mình thích kiểu này? Hi hi, bông còn nhỏ của bác, nghĩ đến bác không? Ánh mắt người đàn ông dịu dàng, khuôn mặt sủng ái nhìn đứa nhỏ trong vòng tay. Hào quang giống như người cha đó càng khiến anh ta quyến rũ hơn. Phó Văn Tĩnh không chỉ nhìn ngốc mắt, anh ấy đẹp trai quá. Nếu có con gái với anh ta, chắc chắn sẽ đẹp như Tiểu Hi Hi. Biểu cảm của cô ấy thật trùng hợp, tất cả đều rơi vào mắt Đường Cẩm. Đường Cẩm giảo hoạt cười, thảo nào Văn Tĩnh nói trường học không có ai. Hóa ra là có ý với Mộ Thế Thâm, nhà ở quận Nguyệt Vạn Hồ. Còn 3 tháng nữa là đến thời hạn giao nhà, đến lúc bước vào giai đoạn cải tạo. Bản vẽ của em đã vẽ xong chưa? Thời gian rất eo hẹp. Còn nữa, em nhận được chỉ đạo đến hiện trường, lại đến thúc giục Tiểu Cẩm làm việc. Cháu có thể làm việc một mình, Tiểu Cẩm còn phải cho 2 em bé bú nữa. Làm gì có thời gian làm việc? Mục Thế Thâm nhất thời không dám phản bác, khuôn mặt không biết phải làm sao. Phó Văn Tĩnh nhìn vẻ mặt buồn bực của hắn, không nhịn được cười thành tiếng. Mộ Thế Thâm ngẩng đầu lên, chỉ nhìn thấy một đôi môi hoa đào đẹp, mắt đầy ánh cười. 4 mắt nhìn nhau, Phó Văn Tĩnh không trốn. Cô ấy vừa tìm ra ý định của mình. Hắn là mẫu người cô ấy thích. Cô ấy phải dũng cảm theo đuổi tình yêu như Đường Cẩm. Em dâu, đưa bản vẽ cho anh. Phải nhanh tay để mua hàng đi mua nguyên liệu. Được, em sẽ đi lấy. Chi tiết và số lượng vật liệu cần mua em đã liệt kê cho anh rồi. Hi hi, chào bác đi, nói với bác. Chủ nhật tuần sau nếu rảnh lại đến thăm cháu nhé. Ý trong lời nói, Mộ Thế Thâm nghe hiểu rồi. Hắn biết chủ nhật hàng tuần Phó Văn Tĩnh sẽ đến. Sau khi Mộ Thế Thâm đi, Đường Cẩm đưa Phó Văn Tĩnh vào phòng ngủ của mình. Thì thầm, không có gì lạ khi trường học không tìm được người phù hợp. Đây là muốn lợi dụng chị làm chị dâu của chị. Em có thể gọi chị là chị họ, miễn là chị giúp em lừa anh ấy. Chị nói gọi thế nào thì gọi thế đó. Mộ Thế Thâm hơn em 9 tuổi. Sắp đến 30 rồi, có thể hơi già không? Già gì chứ, đấy gọi là trưởng thành. Em thích người trưởng thành. Đúng là trong mắt của người có tình yêu có khác. Chị giúp em, có thể nhờ bà nội ra tay, chắc chắn sẽ nhận được kết quả gấp đôi với một nửa nỗ lực. Đến năm 1990, năm nay Đường Cẩm 24 tuổi.
là năm đại vượng của cô ấy. Tháng 6 năm 4, cô ấy nhận được giấy chứng nhận tốt nghiệp của Kim Đại. Tháng 9 cùng năm, công ty sản xuất quần áo Phương Hoa của cô ấy được niêm yết. Tháng 10 cùng năm, cô ấy và Mộ Thế Thâm hợp tác thành lập tập đoàn bất động sản. Tháng 12 cùng năm, nhà hàng thịt nướng Càn Khôn phát triển thành chuỗi nhà hàng 5 sao quốc gia. Anh cưới của cô ấy và người chồng quân nhân của mình. 300 cửa hàng trực tiếp trên toàn quốc kinh doanh. Điều tuyệt vời nhất để chúc mừng là Đường Cẩm và Mộ Thế Thâm đồng thời nằm trong top 10 bảng xếp hạng người giàu nhất thế giới.